good afternoon everyone. Xin chào tất cả mọi người. Chào các bạn, everyone, right? Chào các bạn. Okay, xin chào everyone. Okay, and I'd like to thank you, MBA Vietnam, to invite me to be to have here in the big event for the body heat here. Lần đầu tiên tôi xin được gửi lời cảm ơn đến công ty MBA Việt Nam đã gửi lời mời đến tôi để tôi có cái cơ hội được đứng ở đây để được chia sẻ với các chị về body key trong một cái sự kiện đặc biệt này. Okay, and I'd like to thank Leo here and everyone for the MBA staff to take care of me and to bring me here. Và cũng muốn cảm ơn các bạn nhân viên của Amway cũng đã hỗ trợ tôi cũng như là chăm sóc tôi khi mà tôi đến đây. Okay, and please give a big applause to Leo and you and the MBA staff team for the big event here. Xin các bạn một tràng pháo tay cho các nhân viên của Amway. Okay, in Thailand when we give a big applause, it's louder and louder, okay, for the leaders. Nhưng mà tôi thấy rằng ở Thái Lan thì mọi người vỗ tay to hơn, ở Việt Nam thì sao? So it's like 50 people, but we can have more powerful like 5,000 people. Hãy để đến 50 người chúng ta mà chúng ta có sức mạnh, chúng ta có thể cổ vũ giống như 5.000 người được không các anh chị? That sounds more good. Okay, ổn hơn rồi. Alright, and I'd like to introduce myself. My name is Virapong, and my nickname is, in English we call Andy. Và tên của tôi ở tại Thái Lan, tên tiếng Thái Lan của tôi là Virapong, và tên tiếng Anh của tôi các bạn có thể gọi tôi là Andy. Okay, so you can call me Andy. It's easy. Và tên của tôi khi các bạn gọi tôi là Andy thì nó dễ dàng hơn. Okay, and here's my third time in Vietnam. Và đây là lần thứ 3 tôi đến Việt Nam. Okay, and the first time I've been here in the northern part. Lần đầu tiên thì tôi đến ở khu vực phía Bắc. How do you call that? The northern part, they have the tourist place. Yeah. Right over there. And for the ALS, the Amway Leadership Seminar. Và chúng tôi thì được đi ALS ở tại khu vực phía Bắc. Thực ra chúng tôi đã đi ở Vịnh Hạ Long. Around 6 years ago, I've been Khoảng there. 6 năm trước chúng tôi đến thăm Vịnh Hạ Long. And last 2 years, I've been here for the business with my friends. Và 3 năm trước thì tôi đến đây để xem tình hình kinh doanh ở tại Việt Nam cùng với người bạn của tôi. Okay, but then I go back to expand my business in Thailand. Và sau đó thì tôi quay lại và tôi tập trung vào kinh doanh ở tại Thái Lan, thị trường trong nước. I love Vietnamese food. I love Vietnamese people. They're very nice, very kind, always smile like Thai people. Và tôi cực kỳ là yêu thích đồ ăn cũng như con người Việt Nam, bởi vì các bạn rất là giống chúng tôi, các bạn luôn luôn tươi cười, chúng ta luôn luôn hạnh phúc, đúng không ạ? They're so friendly, just like I'm home. It's not that I'm foreigners, but just like when I meet all you guys, it's like I'm home because you just like Thai people. Và khi mà chúng ta có một không khí thân thiện, chúng ta luôn luôn vui cười với mọi người thì tôi luôn luôn cảm thấy là giống như được ở nhà vậy, đúng không các anh chị? Và đó là cái nét đẹp của tất cả chúng ta, những người Thái cũng như những người Việt Nam. Hãy tươi cười, hãy vỗ tay thật lớn được không ạ? Thank you, thank you. Thank you is mean cảm ơn. Okay, cảm ơn. Okay, thank you. Và còn lại là các anh chị Platinum, các anh chị Silver và các anh chị cấp độ khác. Yes, right? Yes, and my team, I try to motivate them that if they becomes a platinum this year, maybe 1 or 2 years, the next 1 or 2 years they can become emerald, and the next year become the diamond with the body key program. Và trong đội nhóm của tôi thì tôi luôn luôn nói với các bạn trong đội nhóm của tôi, đặc biệt là những thành viên mà đã đạt cấp độ Platinum, nếu như các bạn tập trung vào phát triển body key thì chỉ 1 năm cho đến 2 năm thôi, các bạn sẽ có thể đạt được những cấp độ cao hơn, Emerald hay Diamond với body key. Okay, and in Thailand, most of the leaders in Thailand, they focus a lot more on the body key, more than, I think in Thailand, more than 70 or 60% they focus on body key. Và hiện tại thì ngay tại một thị trường phát triển như Thái Lan thì tất cả các anh chị nhà phân phối đều đang hướng mắt và tập trung vào phát triển kinh doanh cùng body key. Và nếu như tôi nói không nhầm thì con số đang được khoảng 60 đến 70% số lượng nhà phân phối đều tập trung phát triển kinh doanh với body key. Right. Before this, my business, 60% is come from art history. Trước khi mà tôi sử dụng body key để xây dựng kinh doanh thì kinh doanh của tôi đến khoảng 60% đến từ doanh số từ artistry. Okay, but I don't drop the art history. I still
using the artistry, and I still focus on artistry, but I put more focus on the body key. Và tất nhiên thì với cái nỗ lực như vậy thì tôi không bỏ mặc artistry, tôi vẫn giữ cái kinh doanh của artistry của tôi rất tốt. Nhưng phần còn lại thì tất cả những cái phần mà tôi nỗ lực hơn cả đó là tập trung vào body key. Okay. For my team, I focus on the body key more than 80%. Và trong đội nhóm của tôi thì khoảng 80% cái nỗ lực của chúng tôi tập trung đó là tập trung cho body key. Toàn bộ đội nhóm. And my business volume, I checked from last year. I started my body key on June last year, 2016, and now it's June 2017. My business grew up more than 40%. Và đã tròn một năm kể mà khi mà tôi quyết định là tập trung kinh doanh với body key, đó là từ tháng 6 năm ngoái. Và tính đến tháng 6 năm nay, tình hình kinh doanh của tôi đã tăng trưởng 40% đến từ body key. My organization have more solid and stronger with body key. Và đến từ body key thì toàn bộ đội nhóm của tôi trở nên mạnh mẽ hơn, cũng như là mọi người đều chắc chắn hơn trong hoạt động kinh doanh. Okay, my team just one year, we have more than 30 pins silver up. Và chỉ sau vòng một năm khi mà tôi tập trung body key thì có 39 silver mới đến từ body key. New 6 platinum, 14 new founder platinum. Có 6 platinum mới và có 14 founder platinum mới. Okay, and this year the ALS for the New Zealand in Thailand, there will be for my group only around 2 buses. Và trong cái đợt mà đi ALS đợt này, khi mà chúng tôi đi New Zealand cùng với Thái Lan, thì riêng cái đội nhóm của tôi đến từ body key như vậy thì sẽ chiếm khoảng 2 cái xe buýt. Okay. So I think this section should help you to grow more business and more stronger and solid. Và do đó tôi hy vọng rằng là buổi chiều ngày hôm nay với những gì tôi chia sẻ có thể giúp các anh chị có thể cũng xây dựng hoạt động kinh doanh body key thành công và thành công hơn nữa. Okay, all right. And I will speak for 2 sections. The first section is that my journey with body key, and the second section is about how to be the professional in the mentor. Và ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn 2 chủ đề. Cái chủ đề đầu tiên đó là cái chặng đường body key của riêng bản thân tôi, và cái phần thứ hai đó là làm thế nào để trở thành một người the mentor thành công, một huấn luyện viên body key thành công. And if I have more time left, will be the extra section for the question and answer Q&A. Và nếu như mà chúng ta còn thời gian thì tôi rất sẵn lòng để có thể là tham gia một phần hỏi đáp với các bạn. Các bạn có bất cứ câu hỏi gì tôi sẵn sàng có thể trả lời giúp các bạn. Okay? Yes. Okay? Ok, sẵn sàng chưa ạ? Right. I just briefly summary for the total. I mean the figures from Thailand. That the last year, 2016, the Thailand revenue is 515 million US per year. Và tôi mới làm một số cái nhìn nhận lại về con số về tình hình kinh doanh trong năm vừa rồi của toàn bộ thị trường Thái Lan. Thì năm vừa rồi Thái Lan đạt cái tổng doanh số thị trường vào khoảng 517 triệu đô. Okay, and by the end of this fiscal year, it grew more than 10%. So it should be the total as 570 million US. Và trong năm nay thì thị trường Thái Lan đặt mục tiêu là tăng trưởng thêm 10% nữa, tức là sẽ đạt khoảng 570 triệu đô. Okay, and for the body key only, it grew more than 152%. Và riêng với kinh doanh body key thì trong một năm vừa qua đã tăng trưởng 152%. And the Nutrilite section only, it grew more than 30%. Và chỉ riêng với dòng sản phẩm của Nutrilite cũng đã tăng trưởng đến 30%. Out of 570 million US, the Nutrilite revenue only is grow from 200 million US to 260 million US. Và với khoảng hơn 500 triệu đô đến từ toàn bộ tổng doanh thu thì Nutrilite trong năm vừa rồi đạt doanh thu từ 200 triệu đô tăng lên thành 260 triệu đô. So it means that if we are professional in the Nutrilite and body key, your business can grow as the growth of the Nutrilite of the overall the Thailand country. So it means that you can grow up your business more than 30%. Và nếu như mà tất cả chúng ta đều có thể trở thành những chuyên gia Nutrilite và đặc biệt là những chuyên gia body key thì các anh chị có thể nhìn thấy tương lai của chúng ta, đó là dựa trên những con số đó, tình hình kinh doanh của các anh chị cũng sẽ có thể tăng trưởng 30% trên toàn bộ cái thị phần Nutrilite của chúng ta. Okay?
Alright, and let's see me. Okay, so now I try to introduce myself. This is me. Và đây là tôi. Cậu When I bé trong was, ảnh này. yeah, I have two brothers and one sister. Total together is 4. Gia đình My tôi có family. 4 người và tôi là cậu út. Ở đây tôi có 2 anh trai và một chị gái. This is my family business. We sell rice here and also the animal food. Và gia đình của tôi thì có kinh doanh, chúng tôi kinh doanh về gạo cũng như là một số thức ăn chăn nuôi cho động vật. Okay, and my parents, they do the business more than 50 years. Và với tình hình kinh doanh gia đình tôi thì cha mẹ tôi cũng đã xây dựng kinh doanh trong khoảng hơn 50 năm rồi. And now the business not in the Bangkok. Cha mẹ tôi thì sống ở vùng ngoại ô chứ không phải ở trong Bangkok. Okay, and another business is estate and road construction business. Và chúng tôi có một cái kinh doanh khác, đó là kinh doanh về bất động sản cũng như là kinh doanh xây dựng đường, xây dựng cầu đường. Right, more than 50 trucks and some caterpillars and everything to get the auction from the government. Và chúng tôi có khoảng hơn 50 xe tải, một loạt những cái đầu container và những cái xe máy xúc khác để có thể phục vụ công việc này. Okay, this is my parent business more than 30 years. Và đây là cái công việc kinh doanh của gia đình tôi về mặt bất động sản và cái xây dựng này trong khoảng 30 năm rồi. Okay, and another business is the pig farms. Và chúng tôi có một trang trại nuôi heo. More than 3,000 pigs in my parents' farm. Và với trang trại này thì có khoảng hơn 3.000 chú heo đang được nuôi ở đây. Including me, so it's 3,001 pigs. Và bao gồm cả tôi thì là 3.004 chú. Okay, and this is my background, my education background. I graduated from the finance and banking from Assumption University. It's the international college, in Thailand. Và tôi thì tốt nghiệp về ngành tài chính và ngân hàng tại một trường quốc tế ở tại Thái Lan rất là nổi tiếng. Then I I went to work as a financial officer, a credit officer in the bank company. Và sau đó thì tôi làm việc như là một nhân viên tín dụng ở ngân hàng tại Thái Lan. Yeah, for 1.5 years, and then I pursue on my study to the US. Và sau một năm rưỡi làm việc thì tôi tiếp tục học tiếp thạc sĩ ở tại Mỹ. I go for the MBA, master degree in Kansas. Và tôi học thạc sĩ về chuyên ngành tài chính ở tại Kansas ở Mỹ. Right, and about 2.5 years, and then I got back, and I work as a country manager for the computer games company. Và sau khoảng 2 năm rưỡi học tập ở tại thạc sĩ ở tại đó thì tôi quay trở về Thái Lan và tôi là tổng giám đốc của công ty về game nổi tiếng ở trên toàn cầu, gọi là EA Games. Okay, maybe some people may know or may used to play the games in my company. You know EA Sport? Các chị có biết công ty game EA không ạ? The Sim, something like that. Một số game rất nổi tiếng như The Sim hay FIFA là đến từ công ty game EA Sport này. Yes, I worked here for 7 years. Và tôi làm cái vị trí này khoảng 7 năm. And during I work here, I met Amway from my brother. Và trong cái thời gian mà tôi làm việc ở tại đây thì tôi bắt đầu làm quen với sản phẩm Amway và tôi biết được cơ hội kinh doanh Amway. Yes, and my salary, I can tell that is more than in Thailand is more than by now 40,000 per month US. Và lương của tôi vào thời điểm đấy thì nếu mà No, I'm sorry, 3,000 US. Yeah. Lương của tôi vào thời điểm hiện tại tại Thái Lan vào cái thời điểm đó thì là khoảng 3.000 đô một tháng. Yeah, 3,000 US, which quite a lot when I compare with my friends. Và khi đó là cái thời điểm đấy với cái đồng lương đó thì tôi đang có một thu nhập rất tốt so với công việc trước đây của tôi. At the time, I was only 24 years old. Vào cái thời điểm đó tôi mới chỉ có 24 tuổi thôi. And I run the business in this company. And this is my brother and my sister-in-law. They are my upline. Và đây là diamond tuyến trên của tôi, cũng đồng thời là anh trai và chị dâu của tôi, diamond upline của tôi luôn. My brother, he met Amway in US. Và người anh của tôi thì biết đến cơ hội kinh doanh Amway ở tại Mỹ. And he thought it's good for me, so he sponsored me. Và anh nghĩ đây là một cơ hội kinh doanh rất là tuyệt vời dành cho tôi, cho nên anh cũng đã bảo trợ tôi và hỗ trợ tôi trong hoạt động này. But at the time, I don't focus on the Amway because I love on my job that I have to carry part to go further and further in my job. Và vào cái thời điểm đó thì tôi thực sự là chưa quan tâm đến hoạt động kinh doanh này, bởi vì tôi vẫn còn rất nhiều cơ hội thăng tiến và phát triển trong cái cơ hội việc làm cũ của tôi. But after I worked for 3 years,
I know that I mean the staff, I mean I cannot take care of my whole family. Nhưng mà vào cái thời điểm đó thì tôi cảm thấy rằng là tôi không thể nào có đủ cái thời gian để có thể chăm sóc cho gia đình tôi với cái công việc hiện tại đó nữa. And as a salaryman, I cannot stop working. Và khi một công việc thì càng ngày càng nhiều hơn, đồng lương được trả cao hơn, thì tôi lại càng không thể dừng công việc của tôi lại được. Nó cứ cuốn tôi đi. Even though I got a lot of money but cannot stop working, that's not the life that I want. Mặc dù là tôi kiếm được càng ngày càng nhiều tiền hơn, nhưng mà tôi lại càng ngày càng có ít thời gian hơn, và đó không phải là cuộc sống, một cái cuộc đời mà tôi mong muốn. So after 3 months, I come to study more and more about Amway. Và vào thời điểm đó thì tôi đưa ra một quyết định, đó là tôi học Amway một cách nghiêm túc trong vòng 3 tháng. Okay, and 4 months I become 21%. Và chỉ sau 4 tháng tôi đạt 21%. Okay, and 10 months I become platinum. Sau 10 tháng thì tôi đạt platinum. And the next year I become founder platinum. Và sau đó 1 năm thì tôi trở thành founders platinum. And 3 years I become emerald. Sau 3 năm tôi trở thành emerald. Okay, and this is my upper line. Okay, their name is Virod and Siripan Bun Arya. They are FC member and crown ambassador. Let's give a big hand to them as well. Thank you. Và đây là tuyến trên của tôi, đó là FC member, crown ambassador Virod và Siripan. Và xin mượn các chị một tràng pháo tay để cảm ơn những người upline tuyệt vời của tôi. And my upline is FC member Aranong Sri Lankamano. Và trên nữa thì upline nữa của tôi đó là cô Aranong. Okay, and up is a full Hokkien, right? Và trên nữa thì là ngài Phu Hokkien. Okay, so I'm in the full Hokkien downline. Okay. Đó, tôi nằm trong tổ chức của Phu Hokkien nếu chúng ta nhìn cao hơn nữa. Okay, and this is me when I was 21%. Và đây là hình ảnh của tôi khi mà tôi đạt 21%. Yes, and this is my first year ALS trip with Disneyland. Và đây cũng là chuyến ALS đầu tiên của tôi khi mà tôi được đi đến I Disneyland. love travel. Tôi cực kỳ yêu thích du lịch các anh chị. And Amway give me everything that I want. Và từ đó thì tôi nhìn thấy rằng là cơ hội kinh doanh Amway là có thể mang đến tất cả những điều tuyệt vời nhất mà tôi có thể tìm kiếm. Money, Tiền bạc, time, thời gian, freedom, tự do, traveling, và du lịch tưởng thưởng. easy life, easy go. Và một cái công việc mà cực kỳ là làm cho tôi cảm thấy thoải mái. I can do anything, anytime that I want. Tôi có thể làm bất cứ khi nào, bất cứ lúc nào mà tôi mong muốn. With my salaryman cannot do it at all. Và vào cái thời điểm đó thì tất cả những công việc hiện tại của tôi nó không thể đáp ứng cho tôi cái nhu cầu đó được. That's why I choose Amway and I love Amway very much. Và đó là lý do mà vì sao tôi lựa chọn Amway và tôi yêu Amway, rất yêu Amway. Amway changed my life. Amway đã giúp cho tôi thay đổi cuộc sống của tôi. Okay, and Amway changed my body. Và Amway cũng giúp cho tôi thay đổi thân thể của tôi. Yeah, this is my wife, and her name is Khoản Tà. Đây là vợ của tôi và vợ của tôi tên là Khoản Tà. She's my upline. Và cô cũng là tuyến trên của tôi. Okay, when I join Amway, she is diamond. Khi mà tôi vào Amway thì cô đã là diamond rồi. Oh, okay. And I impressed with her very much. Và tôi cực kỳ ấn tượng với cô mỗi khi mà tôi gặp cô ấy. I think that Tôi nghĩ rằng she cannot be only my upline. Và tôi nghĩ rằng vào thời điểm đấy cô ấy không thể chỉ là tuyến trên của tôi được. She needs to be my wife. Cô ấy cần phải trở thành vợ của tôi. So Amway not only give me only the good opportunity, but the good wife as well. Do đó Amway không chỉ cho tôi một cơ hội kinh doanh tốt mà còn cho tôi một người vợ vô cùng tuyệt vời nữa. Okay. And after that, the next year, my business we have one emerald business and another one is diamond, right? The next year we become executive diamond. Vào thời điểm đó thì tôi đã là emerald, vợ của tôi là diamond, và sau 1 năm sau khi mà chúng tôi cưới nhau, chúng tôi trở thành EDC. Okay. And the following year we become double diamond. Và sau đó 1 năm tiếp theo chúng tôi trở thành double diamond. Okay. And this is me. Và đây là tôi vào thời điểm đó khi mà tôi đến double diamond. Các anh chị có nhận ra không ạ? They cannot recognize me. Oh, okay. Yeah, nobody can recognize me, even my friends. Thực ra không ai có thể nhìn vào hình ảnh này và đoán đây là tôi được, kể cả những người bạn thân của tôi. Even my parents. Kể cả cha mẹ của tôi không tin vào mắt mình luôn. Because I met my parents last year, and after only 6 months, when I get into the program, I get back to my hometown.
there's a surprise. What have I done? Bởi vì vào năm ngoái vào cái thời điểm trước khi mà tôi tham gia body key thì tôi có gặp cha mẹ tôi một lần. Sau đó thì tôi bẵng đi khoảng 6 tháng thì tôi không gặp họ. Thì cái lúc đó tôi đã hoàn thành chương trình body key rồi. Và sau 6 tháng quay lại họ thì họ hoàn toàn không nhận ra con trai của mình nữa. Yeah, they're joking me that do I go to Korea to do this surgery? Họ nói đùa với tôi rằng là liệu mày có phải là đi Hàn Quốc phẫu thuật này không? Yeah, but no, only body key can help you. Vâng, và chỉ có body key có thể giúp tôi làm được điều đó. This is my journey with the body key. Và đây là cái chặng đường của tôi với This is body me key. when I was 22 years old. Đây là khi mà tôi 22 tuổi My weight is 62. và 62 cân. And this is when I joined Amway. This is when I was 15%. Và đây là khi trong cái thời điểm mà tôi vào Amway rồi, tôi 25 tuổi. I was 25 years old and my weight is gained about 3 years Và up. sau 3 kg up. sau 3 năm thì tôi cũng tăng 3 cân, tôi tăng lên thành 65 cân. And this is when I was double diamond, you see. It's grow up every year. Not my pin, my weight. Và mà khi mà tôi trở thành double diamond thì các anh chị để ý không phải là cái sự thăng tiến về mặt danh hiệu mà sự thăng tiến về mặt cân nặng tiếp theo thôi. Yeah, so the next following year, when I was Và những năm tiếp 35, theo, 22 kgs. những năm tiếp theo khi mà tôi 35 tuổi, 72 cân. But at the time, I don't think I'm fat. Vào cái thời điểm đó thì tôi không nghĩ mình mập một chút nào. I'm still thinking I'm very handsome. Mà tôi vẫn nghĩ là tôi rất là đẹp trai, các chị đồng ý không ạ? Yeah, I cannot, I don't know myself that I'm fat. Somebody tell me I'm fat, I don't like them. Và khi một ai đó nói là tôi mập quá, tôi bảo là tôi không thích mấy cái anh này, tôi vẫn thấy tôi rất là đẹp trai, rất là tự tin. Yeah, I tell them I look good. Tôi nói với họ rằng tôi đẹp trai này cơ mà. I can't see myself. Bởi vì tôi không thể tự nhìn thấy bản thân mình, tôi không thể tự đánh So after the next year, when I was 37 years old, I was 74.5 kgs. Và vào càng ngày vào những năm về sau khi mà tôi 37 tuổi, tôi 74 kg rưỡi. That affected me a lot because my health was changed. Và vào thời điểm đó thì tôi bắt đầu nhìn thấy những cái tác động về mặt sức khỏe của tôi bởi vì I got some problem with my body. và tôi bắt đầu thấy rằng là tôi có một số vấn đề ở trong bản thân mình. My blood sugar is very high. Lúc đó thì lượng đường trong máu của tôi bắt đầu là tăng cao. My cholesterol is very high. Cholesterol trong máu thì cực kỳ cao. I love frying food. Và hồi đó tôi rất thích ăn những cái đồ chiên xào. Frying chicken, frying roll, dumpling, everything. Gà chiên rồi là há cảo chiên vân vân, tôi rất thích những cái món như vậy. Curry, oily stuff, I love it. Vào những cái thời điểm đó thì tôi thích ăn những đồ cay, cà ri vân vân. When we work very hard, we go sponsor, we do some house meeting at night time, 1 a.m. still eating. Và các bạn đều biết rằng là công việc kinh doanh Amway vào thời điểm đấy tôi cũng làm home party giống như các bạn, mời mọi người đến ăn uống và sau đấy thì ăn đêm và cứ thế là làm càng nhiều càng ăn nhiều. Yeah, because I enjoy eating. Bởi vì vào thời điểm đó thì tôi rất là thích ăn. That's why I was like this. Và vào thời điểm đó các anh chị có thể nhìn thấy là tại sao tôi lại có thân hình như thế. And I pursue on eating Và tôi tiếp tục theo đuổi cái con đường ăn uống như vậy. Tôi yêu until this. cho đến khi mà gương mặt của tôi như thế này. At this time, I don't know how much I weigh because I don't want to weigh myself. Và vào cái thời điểm này khi mà các anh chị nhìn mặt mũi của tôi như này thì bản thân tôi thậm chí tôi không nhớ cân nặng nữa, bởi vì cái thời điểm đấy tôi không muốn bước lên cái cân nữa. Yeah, it's too fat Bởi vì tôi đã quá mập rồi. and not handsome anymore. Và có lẽ không đẹp trai nữa rồi đúng không ạ? I can see myself. And this is me. When I feel very tired, I feel very bad with myself. So after that, the positive come in already. Và vào cái thời điểm đó thì đây là cái hành trình của tôi từ cái thời điểm mà tôi cảm thấy là bắt đầu không thoải mái nữa. I try many times. I try many ways to lose my weight. Và tôi bắt đầu thấy rằng là sức khỏe có vấn đề, và vào thời điểm đấy thì cái sản phẩm Positream nó được ra mắt. I cut out my dinner. I skip dinner. Và lúc đó thì tôi bắt đầu sử dụng sản phẩm đó là sản phẩm tiền thân của replacement, thì tôi dùng nó thay thế bữa tối. My weight get down around 2 or 4 kgs. Và vào thời điểm đó thì cái sản phẩm đó, riêng sản phẩm đó nó giúp tôi là giảm từ 4 đến 6 cân. After that, I cannot stop. I cannot skip dinner anymore. It's so stressed. Và do đó là sau cái thời điểm đó thì tôi bắt đầu thay đổi hoàn toàn cái thói quen của mình. Tôi không muốn ăn đồ ăn tối nữa mà tôi đã thay đổi hoàn toàn. Then they come back and eat dinner again. Then my weight is exploding. Nhưng mà sau một thời gian như vậy tôi lại quay trở lại ăn tối, và lúc đấy thì cân nặng của tôi lại bắt đầu tăng trở lại sau khi mà tôi đã giảm cân thành công. I and my wife, we bought
the running tracking meal. Và vợ của tôi và tôi thì mua một cái máy chạy về nhà để chúng ta tập chạy. Is there anyone used to try this? Có ai đã dùng cái máy đấy ở nhà chưa ạ? Okay, and I run for 2 months. Và tôi bắt đầu chạy và tập luyện trong vòng 2 tháng. Focus on it. But after that, I have no time. I'm so busy, so I can't do it every day. Nhưng mà sau cái thời gian đó thì chỉ sau 2 tháng tập luyện như vậy tôi cũng cảm thấy tôi không có đủ thời gian, không có đủ kiên nhẫn, cũng như không có đủ tính kỷ luật để tiếp tục nữa. Yes, after that, my weight is exploding again. Và sau đó thì cân nặng của tôi lại tiếp tục bùng nổ tiếp. Right. This is when I try to lose my weight with the positron and also try to running, skip my dinner. Và đây là cái thời điểm, cái hình ảnh mà tôi đã sử dụng cái sản phẩm Positron cũng như là sử dụng máy chạy rồi và đã giảm cân nhưng mà lại tăng cân trở lại, các anh chị có thể nhìn. Not successful. Không thành công lắm đúng không ạ? Not successful. And after the new program, the body key come in 2 years ago. Và sau đó thì chương trình Body Key chính thức được ra mắt khoảng 2 năm trước ở Thái Lan. But at that time, I don't have the full solution. Nhưng mà vào thời điểm đó chúng tôi chưa có đầy đủ cái bộ sản phẩm giải pháp quản lý cân nặng như hiện tại. No perfect program. Chưa có một cái chương trình hoàn hảo như bây giờ. Just eat by myself. Chỉ có ăn theo cái định lượng của mình thôi. Okay, but the weight I can lose around 9.5 kgs. Nhưng mà vào thời điểm đó thì tôi đã giảm được 9,5 kg. This is my first time with body key. Và đây mới là lần đầu tiên, cái trải nghiệm đầu tiên của tôi với Body Key vào thời điểm ra mắt đó. I can lose my weight, but my face still look fat. Và mặc dù thời điểm đó tôi đã giảm cân nhưng mà gương mặt của tôi thì trông vẫn rất là tròn, vẫn rất là mập đúng không ạ? Not looks healthy. Nhưng mà các anh chị có thể nhìn thấy khỏe mạnh hơn đúng không ạ? So I start the new program with the perfect solution from Amway Thailand. Do đó là sau đó thì chúng tôi mới chính thức đi vào một cái bộ sản phẩm kiểm soát cân nặng mà hoàn hảo như bây giờ ở Thái Lan. Not only the product, but they launching the program. Bởi vì lúc đó thì ở tại Thái Lan họ không chỉ tung ra sản phẩm mới nữa, mà họ tung ra một chương trình toàn diện. With also the exercising. Và với cả những cái bài tập, những chương trình luyện tập đi kèm nữa. Preventing from the yo-yo effect. Và nó giúp cho chúng ta ngăn được cái hiệu ứng yo-yo. Okay. Then I get into a program. I lose around 3.6 kg only, but my fat mass getting down 4.5 kg and my muscle mass getting up almost 1 kg. Và sau khi mà tôi tham gia vào thời điểm đấy thì mặc dù cân nặng của tôi giảm đi tiếp có 3,6 kg thôi, nhưng số lượng mỡ bên trong thì giảm đến 4,5 kg. Cái lượng cơ tôi tăng được khoảng gần 1 kg. And I look so healthy at this time. Và vào thời điểm này thì tôi đã trông rất là khỏe mạnh hơn rất nhiều rồi. Most people and most of my friends and more people around me cannot recognize me. Và vào cái thời điểm này thì đã không có nhiều người bạn của tôi có thể nhận ra tôi với cái sự thay đổi vô cùng lớn này. And this is my side picture. Và đây là cái hình ảnh chụp ở bên hông của tôi. Most of the Vietnamese they have the skinny fat. The program can help on the skinny fat. Và đây là cái hình ảnh khi mà tôi cũng đã giảm được cái lượng mỡ và lượng mỡ nội tạng bên trong. Bởi tôi biết được rằng là hiện tại vấn nạn ở Việt Nam hiện tại cũng có rất nhiều các anh chị gặp phải cái vấn đề gầy nhưng mà vẫn béo nữa ạ. Skinny fat. And before I start the program on the second time, I and my wife, we are the testimonial of the program. So we keep the statistic and we also take the picture every week. Also, we take the video every week. Và trước khi mà tôi tham gia vào chương trình Body Key lần thứ 2 thì vợ chồng của chúng tôi được lựa chọn trở thành đại sứ thương hiệu Body Key. Và vào thời điểm đó chúng tôi đã tìm ra một cái phương pháp để có thể giúp lưu giữ lại tất cả những cái số liệu của chúng tôi và chúng tôi theo sát tất cả những số liệu, những con số về cân nặng vân vân hàng tuần. To see the difference. Để có thể nhìn thấy cái sự thay đổi của mình theo hàng tuần. To know the obstacle and the challenges and the problem that we face during the 8 weeks program. Để có thể tìm ra được tất cả những cái gì khó khăn, những cái thử thách trong suốt 8 tuần, tức là 60 ngày thử thách. So that we can teach on my organization. Và sau đó thì khi mà bản thân tôi đã nhận ra thì tôi có thể dạy lại và chia sẻ lại với đội nhóm tuyến dưới của tôi. Here's the video. Và đây là một đoạn video để ghi lại quá trình đó. Okay. I recommend that if you don't start the program yet, if you do like this video, it should be very useful for you to show them after you finish the program, and then you can show them to your customer, to your downline. It will be the very, very good belief on them.
Và đây là cái lời khuyên của tôi, nếu như mà các anh chị trước đây đã hoặc là chưa từng tham dự chương trình Body Key, và nếu chúng ta sắp tham dự Body Key thì các anh chị có thể sử dụng cái cách này để các anh chị có thể ghi lại từng cái sự thay đổi bản thân của mình, và sau đó nó sẽ là những cái tư liệu cực kỳ đáng quý để các anh chị đi chia sẻ cho đội nhóm cũng như là những người khách hàng của mình, gia tăng niềm tin cho họ. Okay, let's see. Vâng, mời các anh chị chúng ta cùng xem. This is only my team name, it doesn't matter. In my team we call Body Fit. This is in my room. I was 62, right? Đây là tất cả những chỉ số ban đầu của tôi khi mà tôi 62,4 kg. And I measure my waist around 33 inches. Vòng bụng của tôi vào thời điểm đấy khoảng 32,3/4 inch. This is the first week. Đây là tuần đầu tiên. And second week. Đây là tuần thứ hai. Third week. Đây là tuần thứ ba. Fourth week. Đây là tuần thứ tư. And 8 weeks. Tuần thứ 8. Khác hẳn đúng không ạ? Tôi giải 3,6 3.6 kg. My muscle the same. lượng cơ giữ nguyên. My waist down by 4 inches. Vòng bụng thì giảm đi 4 inch, rất nhiều. So when I show this video to my friends, they believe it. No argument. Và khi mà tôi đưa ra những cái tư liệu, những cái hình ảnh này cho những người bạn của tôi, những người khách hàng của tôi, thì họ hoàn toàn tin tưởng và không có đưa ra bất cứ tranh luận nào được. Sometimes we do only the photo, we can do in the Photoshop. Bởi vì đôi khi là khi chúng ta đưa ra những cái hình ảnh thì họ sẽ nói là các bạn làm Photoshop. But video is exactly. Nhưng mà trong đoạn video thì nó là những cái dữ liệu. And this is the picture that I take every week. See? Và đây là những hình ảnh mà tôi chụp hàng tuần. From this fat man, right, till 8 weeks. Here. Từ cái tuần đầu tiên cho đến tuần thứ 8, hàng tuần tôi đều sẽ lưu lại như vậy. I recommend you to keep the track on the photo every week. Và tôi cũng đưa ra lời khuyên cho các bạn, nếu như các bạn thực sự muốn tham gia chương trình này và thực sự muốn làm thành công thì hãy chụp ảnh hàng tuần như vậy để lưu giữ lại thành một cái bộ profile của mình. This is the side picture. Đây là những hình ảnh ở phía bên hông. See that? From here, here, and here. Từ tuần đầu tiên cho đến tuần cuối cùng. When I told to my friends, they said that I'm breathing in. That's why it's gone. Và khi mà tôi nói với các bạn của tôi thì họ bảo là chắc là anh hóp bụng lại gì. Yeah, some people they don't believe me. They say I'm breathing in. Một số người không tin thì họ nói rằng là chắc là hóp bụng lại thôi. So we have to do the back picture as well. Do đó chúng ta sẽ chụp cả ảnh đằng sau lưng nữa. Because over here, the fat here, even though you breathe in, you cannot get rid of it. Bởi vì cái vùng mỡ mà ở phía sau eo của các anh chị, kể cả các anh chị có thể hít vào cũng không bao giờ biến mất đi. Right? But 8 weeks. Và sau đó 8 tuần họ sẽ nhìn thấy kết quả cực kỳ rõ ràng. 3 and 8 weeks, it's gone. Rất rõ ràng đó là vùng mỡ đằng sau eo đã hoàn toàn biến mất. So the program will get rid of all the fat that you hate. Và đó là chương trình mà đã giúp cho tôi là loại bỏ hoàn toàn cái lượng mỡ dư thừa của tôi cần thiết. And my face, because when the fat out, it cannot out from one part of your body. The whole body is all gone. Bởi vì đây là gương mặt của tôi và các chị có thể nhìn và tưởng tượng ra rằng khi mà chúng ta đốt cháy cái lượng mỡ thì giống như những bài học hôm qua của các anh chị ấy, nó sẽ không phải đốt cháy mỡ ở từng cái bộ phận cơ thể mà sẽ đốt cháy toàn bộ. So the fat under my face also have it. Do đó là cái lượng mỡ ở trên mặt của tôi cũng biến mất luôn. Right. So you can get V-shape by losing your weight. You can get the V-shape face. Do đó các anh chị có thể có cằm V-line sau khi mà các anh chị giảm cân cùng Body Key. Right. You see, first week, second week, and 8 weeks. Và đó là những hình ảnh sau 8 tuần của tôi. You can get a V-shape on that. And I compare the start and the 4 weeks. It's all changed a lot. Và đây là tuần đầu tiên với đến tuần thứ tư thay đổi cực kỳ nhiều. Okay. And I think that if you change only your eyeglasses, you change your hairstyle, people can notice that.
Và với tôi thì đôi khi là chúng ta thay đổi cái kính của chúng ta thay đổi kiểu tóc của mình thì sẽ có một số người nhận ra. Right? Have you ever changed your eyeglasses, your shirt, your hairstyle, and people notice that? Và có anh chị nào mà chúng ta đã thay đổi kiểu tóc, thay đổi là một số cách ăn mặc của mình và mọi người nhận ra cái sự thay đổi đó không ạ? But if you change your body, you change your face, and you look more healthy, people can exactly notice that. Nhưng mà khi mà một cái cực kỳ ấn tượng hơn đó là khi mà các anh chị thay đổi gương mặt các anh chị thay đổi cơ thể các anh chị và các anh chị có thấy cái sự khỏe mạnh trong người của mình thì cái điều đó là giúp cho mọi người dễ dàng nhận thấy nhất. So the business from Body Key will start from there. Và đó là cái lúc mà cái kinh doanh của Body Key của chúng ta chính thức bắt đầu. This is the statistic from Thailand. Đây là một số con số ở tại Thái Lan. Okay, and if there are 3 people, one of them is overweight. Và nếu mà chúng ta có 3 người bước vào trung tâm Amway tại Thái Lan thì có một người là đã quá cân, thừa cân. But in Thailand there are more than 70 million people. So it means that 24 million people are our customer. Và với cái tỷ lệ khoảng 30% như vậy thì chúng ta tính trên 30% doanh số Thái Lan thì số những người thừa cân tại Thái Lan là khoảng 24 triệu người. How many population in Vietnam? About nearly 90 million. 90 million. So I assume that 5 people, one is overweight. Và với dân số tại Việt Nam mà khoảng 90 triệu dân thì tôi cũng có thể mường tượng ra được rằng là có thể 5 người thì sẽ có thể có một người thừa cân. So more than 20 millions of Vietnamese that they are overweight. That's your market opportunity. Vậy chúng ta có thể hình dung là sẽ có khoảng 20 triệu người đang thừa cân và đó chính là cái tiềm năng của cơ hội kinh doanh này. Right? But Đó là tiềm năng của thị trường. But from the overall 90 million Vietnamese people, if we ask them, how many people wants to be more healthier and look more good? Và với 90 triệu dân của chúng ta, các anh chị hãy hình dung nếu như chúng ta đặt ra câu hỏi cho họ, có bao nhiêu người là muốn là trở nên là trông mình đẹp hơn, So it's not khỏe 20. hơn nữa. So it will be total 90 million people, right? Vậy thì có lẽ là cả 90 triệu người sẽ trả lời các anh chị rằng có, đúng không ạ? Right? So the market is very big. If you see this opportunity, this will bring you more focus. That's why we have to focus on the Nutrilite and also on the body heat. Và đó là lý do vì sao mà tất cả chúng ta đều cần phải tập trung vào Nutrilite và Body Key, bởi vì ai cũng mong muốn mình trẻ hơn, khỏe hơn và cái điều đó tức là cái tiềm năng kinh doanh của các anh chị là 90 triệu dân chứ không phải là 20 triệu nữa. And also another statistic is very good one. This changed my perspective. You can see this. This is the survey from the Global Weight Management Survey. If we approach people and we talk with customer or people, okay, about the business opportunity, only 5 to 8% they interest and want to listen to you for the business opportunity. But 92 to 95% not interested. They don't want to listen to business opportunity. Và đây là một cái khảo sát của Hiệp hội về kiểm soát cân nặng toàn cầu mà họ đưa ra vào năm 2011. Tức là khi mà các anh chị gặp những người bên ngoài và các anh chị hỏi họ rằng họ có quan tâm đến một cơ hội kinh doanh hay không, thì chỉ có 5% trong số người được hỏi, 5 đến 8% là họ trả lời họ có, còn lại đến 92 đến 95% là họ sẽ không quan tâm đến một cơ hội kinh doanh mà các anh chị đang đưa ra cho họ. But we change approaching. If we approaching and talk with them about how to be healthier and lose their weight, the interest is switching to 24%. Nhưng mà nếu những câu hỏi chúng ta đặt ra rằng là liệu các anh chị có muốn trẻ hơn và khỏe hơn, đẹp hơn hay không, thì lúc đó cái con số nó thay đổi hoàn toàn. Tức là 74% họ trả lời rằng là họ rất muốn cái điều đó và chỉ có 26% là không muốn mà thôi. Only 26% not interest. Chỉ có 26% là không muốn cái điều đó. So it means that if you approaching to sponsor people, if you start with a business opportunity, only 5% interest. But if you change your perspective, you're approaching the people to sponsor them, but you talk about the weight loss or the health opportunity first, you can not double. You can increase from 5% to 74%. So it means that more than 14 times. Và khi mà các anh chị có thể hình dung ở đây cũng chính là cái lúc mà tôi đã thay đổi góc nhìn về cơ hội kinh doanh của tôi trước đây khi mà tôi hoạt động kinh doanh này. Đó là nếu như mà chúng ta tiếp tục hỏi mọi người về việc là có quan tâm đến một cơ hội kinh doanh hay không, thì cái tỷ lệ mà các anh chị đạt được những câu trả lời là không nó rất là cao. Nhưng mà khi mà chúng ta thay đổi cách tiếp cận của chúng ta, thay đổi góc nhìn, chúng ta tiếp cận họ
bằng cách là đưa cho họ một cơ hội là họ có muốn giảm cân hay không, muốn khỏe hơn hay không, thì con số mà các anh chị đạt được từ 5% lên 74%, tức tăng khoảng 15 lần. So it's like a big opportunity. It's like the door for sponsoring is this size, but when you're approaching with the health and body key business, your door is open more for 14 doors of door. Các chị hãy hình dung rằng là nếu như một cái khe cửa hẹp của chúng ta để chúng ta tiếp cận mọi người bằng một cơ hội kinh doanh, nó chỉ hẹp như thế này, nhưng nếu mà chúng ta thay đổi cách tiếp cận như tôi vừa nói thì các anh chị có thêm khoảng 14 cái khe cửa tương tự như vậy, 14 cánh cửa được mở ra tiếp cho các anh chị. The key to the business is how to sponsor, how to bring people in our program, how to bring them to become our customer, how to turn them from customer into the IPO. Bởi vì cái điều quan trọng nhất trong hoạt động kinh doanh này đó là làm thế nào chúng ta có thể tuyển dụng được người mới, làm thế nào chúng ta có thêm người mới tham gia tổ chức của chúng ta, tham gia vào chương trình chúng ta sử dụng sản phẩm, đúng không ạ? The problem with the leader is that we don't know who that we want to sponsor. We don't have much more for the outsource. It's no resource at all. Bởi vì đôi khi chúng ta là những người lãnh đạo, chúng ta sẽ gặp phải cái vấn đề là chúng ta bị thiếu mất những cái tài nguyên bên ngoài. Đôi khi mà chúng ta đang đi và chúng ta tuyển dụng rồi và chúng ta thấy rằng là sẽ rất là khó để có thêm những người để các anh chị tuyển dụng, đúng không ạ? Chúng ta phải làm thêm những thị trường lạnh, vân vân. When I tell my downline to do the name list, they say that they talk the business already with this guy they talk already. I don't know what they how to talk with them anymore. But when I change their perspective to the health opportunity with body key, those list name, those prospect name, all of them can be all the customer and IPO. Và tôi làm cái điều này tương tự với cả hệ thống downline của tôi. Khi mà tôi nói họ là lên danh sách khách hàng đi, thì họ đều nói là khách hàng này tôi đã chia sẻ cơ hội kinh doanh rồi, họ sẽ không quan tâm nữa. Khi mà tôi nói với những người tuyến dưới của tôi là vậy thì thay đổi cách tiếp cận, liệu họ quan tâm đến giảm cân, liệu họ quan tâm đến sức khỏe hay không, thì tất cả những người này lại quay trở lại trở thành những khách hàng tiềm năng của chúng tôi. This is the big opportunity. Và đó là một cơ hội thực sự lớn in Thailand. Ở tại Thái Lan. And also this will become the very big opportunity in Vietnam too. Và chắc chắn rằng đây cũng sẽ là một cơ hội tuyệt vời ở tại Việt Nam dành cho tất cả các anh chị. Do you agree? Các chị có tin điều đó không? Yeah. I have my step to become success and grow the business with body key. Tôi có một số cái bước đi cũng như là một số cái quy trình để trở nên thành công. We have four steps. The first step is change yourselves. Cái step đầu tiên, cái bước đi đầu tiên mà chúng ta phải đặt ra đó là thay đổi bản thân của mình. The second step is change your friends. Cái thứ hai đó là thay đổi những người bạn xung quanh. Change your people around you. Thay đổi những người xung quanh của chúng ta. The third step is change your business. Cái điều thứ ba đó là thay đổi về hoạt động kinh doanh của mình. When you change yourselves, you got belief. Khi mà chúng ta thay đổi bản thân của mình và chúng ta sẽ nhận được cái sự tin tưởng từ bên ngoài. Is there anyone here get in the program and you success with yourselves already? Raise your hand. Có các anh chị nào mà chúng ta đã tham gia body key và chúng ta thực sự là đã thay đổi được bản thân mình không ạ? Có thể giơ tay. Anyone lose your weight more than 5 kgs? Có ai đã giảm được hơn 5 cân sau khi mà tham gia body key không? Okay. And people notice that you change. Và mọi người đều nhận ra rằng là các anh chị đã thay đổi. Có ai không? Not only you see yourself change, but you change until some people around you see that you are changed. Bởi vì cái điều quan trọng không phải là tự chúng ta nhìn thấy chúng ta thay đổi nữa, mà điều quan trọng hơn cả đó là tất cả mọi người đều nhận ra rằng các anh chị đã thay đổi. Raise your hand, please. Có thể đưa tay cho tôi nhìn được không? Có những ai đã nhận ra rằng các anh chị đã thay đổi sau khi mà các anh chị giảm cân. Okay. And this, you can change more. When you change more, you got more belief. Và khi mà chúng ta đã thay đổi được bản thân mình nhiều hơn thì các anh chị nhận được nhiều cái sự tin tưởng hơn. When you change little, I call it minor change. Khi mà chúng ta chỉ thay đổi một chút xíu thôi thì chúng ta gọi đó là một cái sự thay đổi nhỏ. It doesn't impact a lot. Nó không có tạo ra được một cái kết quả quá là lớn. You cannot build the momentum or the belief in your team. You cannot build the momentum and you cannot build the belief in your team. Và với những cái thay đổi nhỏ như vậy thì các anh chị không thể tạo ra được một cái đà hưng phấn hay một cái đà kinh doanh tăng trưởng cho đội nhóm của mình, cũng như là không tạo được ra cái niềm tin lớn. Please don't wait your downline to change, but you are the one who really need to change first. Bởi vì các anh chị không thể chờ tuyến dưới của các anh chị thay đổi được, mà các anh chị chính là những người phải thay đổi đầu tiên.
Even though you are diamond and above, you still need to change if you want to do the business with body key. Bởi vì kể cả các anh chị chúng ta đã là diamond trở lên rồi, nhưng mà nếu như các anh chị đang muốn xây dựng hoạt động kinh doanh với body key, các anh chị cần phải thay đổi chính mình. Change until people around you see you change. That's the key. Thay đổi cho đến khi nào mà những người xung quanh của tất cả chúng ta đều nhìn nhận và thấy được rằng là các anh chị đã thay đổi. Okay, and this is change your friends and your downline and your organization. Và cái thứ hai đó là thay đổi những người xung quanh của chúng ta, đó thay đổi những cái người bạn của chúng ta, thay đổi những người downline chúng ta, những người khách hàng xung quanh. And when you change your organization, your downline and your friends, your business will grow up automatically. Và khi mà chúng ta giúp được những người downline chúng ta, giúp được cho những người tuyến dưới, những người khách hàng chúng ta thay đổi, thì toàn bộ công việc kinh doanh này nó cũng thay đổi theo. And if your leg of downline can change, you can change their business. It means that leg will be more stronger and solid. Và với những chân downline của các anh chị, với những tuyến dưới các anh chị mà họ đã thay đổi và toàn bộ hệ thống kinh doanh thay đổi, họ sẽ trở nên vững mạnh hơn. And if you train them, your downline, to become the professional mentor, they will become the strong and solid legs for you. Và khi mà các anh chị hay là những người tuyến dưới các anh chị sẽ là những thế hệ body key the mentor tiếp theo sau các anh chị nữa, thì đây sẽ là những chân cực kỳ vững của các anh chị. So if you build more mentors, it means you build more legs. Bởi vì cái điều của tôi về cái kinh nghiệm của tôi đó là khi mà các anh chị có thêm mentor, tức là các anh chị đang có thêm chân của mình. 3 to become emerald, 6 to become diamond, 20 to become ba promise. mentor là emerald, 6 mentor là diamond, tương tự như các chân của các anh chị vậy. So the Thực sự final, trái. your life will be changed. Và khi mà chúng ta làm được điều đó thì cuộc sống của chúng ta sẽ thay đổi theo. This is my 4 step, easy step. Và đây là 4 cái bước về thành công của tôi với body key, 4 bước vô cùng đơn giản. Okay, so I go on detail. Okay. Và bây giờ tôi sẽ đi vào mặt chi tiết hơn. How to change yourselves? This one. This is me. Okay. At the first time with positive, remember? And then this is the first time with body key. This is first time with positive. First time with body key. Second time with body key with the exercise. Và đây chính là hình ảnh của tôi khi mà tôi thay đổi. Cái hình ảnh đầu tiên đó là khi mà tôi mới sử dụng sản phẩm thay thế bữa ăn Positrim. Cái hình ảnh thứ hai đó là khi mà tôi tham gia body key lần đầu tiên, chưa có tập luyện gì cả. Và với cái hình ảnh thứ ba đó là khi mà tôi đã tham gia body key và tập luyện một cách nghiêm túc để có thể đạt được cái mục tiêu của mình. Okay, and I changed my XL size to S size. Và tôi đổi từ size XL thành size S. Now I can wear now XS. Thậm chí bây giờ tôi còn có thể mặc được cả quần áo XS. My waist is now 28 inches. Bởi vì cái vòng eo của tôi bây giờ chỉ có 28 inch mà thôi. Tức là khoảng hơn 60. From XL size to XS boy. Từ XL chuyển thành XS, các anh chị có thể tin được không ạ? Yeah. You like it? Các anh chị thích không ạ? You can do it too. Bởi vì các anh chị cũng có thể làm được. Right? Bạn có thể làm được, right? Bạn có thể làm được. Yeah. You can do it because the very best product with body key. Bởi vì tất cả chúng ta đều có thể làm được, bởi vì chúng ta có một sản phẩm tuyệt vời, đó là body key. I have a good chance to talk with the research and development, the scientists from Nutrilite. Bởi vì tôi đã có cơ hội được làm việc với một số nhà khoa học ở tại Nutrilite. And I found the top secret. Và tôi tìm ra được một cái điều mà bí mật. Do you want to know the top secret with body key? Các anh chị có biết cái bí mật nằm trong body key là gì không ạ? Oh, if you want to know, give a big hand. Nếu mà chúng ta đều biết thì hãy vỗ tay như là 5.000 người các bạn. I'm not sure that this is a secret or not. I mean, I'm not sure that I can tell them or not, but I think I can tell them. Thực ra tôi nghĩ rằng đây là một cái điều bí mật và tôi không biết là họ đã biết được hay chưa. Tôi nghĩ rằng là đôi khi là tôi có thể chia sẻ lại cho họ nhé. Because it's my personal talk with the scientists from Nutrilite. Bởi vì đây là một số cái ý kiến chủ quan của tôi sau khi mà tôi được nghe chia sẻ về những cái bí mật sau Nutrilite. I asked that scientist the question that why the Positrim that Amway produces, why it does not successful as much as the body key. Và tôi hỏi ra cho những nhà khoa học ở tại Nutrilite, đó là cái dòng sản phẩm thay thế bữa ăn đầu tiên gọi là Positrim ấy, tại sao nó lại không được thành công như là body key? Yeah, I asked them that question and I got the answer, and the answer is very good one. Và tôi được nhận một câu trả lời rất là hay từ họ.
The scientists said that they know that the positron doesn't work, and there are a big difference between positron and the body heat. Họ nói với chúng tôi rằng là positron vào thời điểm đó thì nó không thực sự mang lại một cái hiệu quả quá lớn, và nó là sự thay đổi giữa positron đến body key là một cái bước ngoặt thay đổi vô cùng lớn. Before to get the body key, the marketing team, the global marketing team, they work with the scientist team. Và trước khi mà tung ra body key thì đội ngũ marketing team, tức là đội ngũ truyền thông tiếp thị ở tại thời điểm đó thì làm việc trực tiếp với các nhà khoa học. And the marketing team tell the scientist team that the positron doesn't work because of three things. Và những cái đội ngũ về mặt bộ phận marketing nói với các nhà khoa học đấy là positron không thành công bởi vì 3 điều. The first is that when you drink positron, you are not full. Cái điều đầu tiên đó là khi mà các bạn uống positron thì các bạn không cảm thấy no. You can stay around 2 to 3 hours only. Các bạn chỉ có thể chịu được khoảng 2 đến 3 tiếng đồng hồ là cùng. That's why if you are not feel full, people when they take it, they have to take some other food. Bởi vì khi mà chúng ta không có cảm giác no thì rõ ràng là họ sẽ phải ăn thêm những cái khác nữa để tạo được cảm giác no. The second is the positron. They bring more gassy in your stomach. Cái thứ hai nữa là đó là sản phẩm positron thì mang lại nhiều cái khí đầy hơi ở trong bụng của chúng ta. The third is the tasting. It's not global tasting. Not so yummy. Và cái thứ ba nữa đó là về cái hương vị của sản phẩm positron vào thời điểm đó thì nó phù hợp ở trên toàn cầu. Nó if không you drink more than 1 or 2 months or 1 or 2 years, we feel boring with positron. Bởi vì khi mà chúng ta uống cái dòng sản phẩm cũ positron chỉ trong vòng 1-2 tháng thôi, cùng lắm mà kéo dài được 1 năm thì cái vị của nó đã mất chán rồi. So there are three keys important the changes. Vậy thì đó chính là 3 cái điều thay đổi mà Body Key đã giúp thay đổi so với dòng sản phẩm positron. So the testing they use some how do you call it, the food science and to test to the people that the body key test is very yummy, and all over the world they love and they like it, they taste it first. Do đó cái điều mà những nhà khoa học họ đã tạo ra sự thay đổi ở tại Body Key đó là cái điều đầu tiên, đó là họ làm việc với tất cả những cái đầu bếp, những cái người mà chuyên nếm thử đồ ăn ấy, là nếm thử cái hương vị của Body Key này nó có đạt được một cái hương vị mà giúp cho toàn cầu đều cảm nhận được và đều cảm thấy ngon hay không. And for the gassy, they change some formula from the body key, from the positron to body key to not bring more gassy. Cái thứ hai nữa là về put more fiber. Cái thứ hai nữa là về cái cảm giác mà đầy hơi thì sản phẩm Body Key đã hoàn toàn biến mất cái điều đó và giúp cho chúng ta gia tăng thêm nhiều chất xơ hơn. And the first one is a very big issue. When you drink positron, you feel empty. You feel not so full. Và cái điều quan trọng nhất mà tôi vừa nói đó là khi mà chúng ta uống dòng sản phẩm cũ positron ấy, thì nó không làm cho chúng ta có cảm giác no. So the scientists they try to search for the new formula, so they get the special fiber that not be the ingredient in the multi fiber or the fiber that we have in the tablet. Do đó là các nhà khoa học họ đã làm một cái việc, một cái thay đổi công thức cực kỳ lớn, đó là họ tìm ra một cái loại một loại chất xơ khác và thậm chí không có trong sản phẩm chất xơ của chúng ta hiện tại để đặt vào trong meal replacement. It's special formula. There is no written down in the box or the ingredient. Đó là một công thức bí mật mà không được viết vào bên trong cái công thức mà được ghi trên nhãn. And when you drink the body key, you can stay longer, more than 4 hours. Do đó là khi mà chúng ta uống dòng sản phẩm meal replacement, chúng ta có cảm giác no nhiều hơn đến hơn 4 tiếng. That's why when you feel very full after you drink one bag of the body key plus protein, right? You feel very full and you can stay longer, more than 4 hours. Then the next one, you feel very yummy and you're not boring drinking the body key anymore. Do đó là 3 cái điều mà thay đổi quan trọng như vậy đã giúp cho chúng ta khi mà chúng ta uống dòng sản phẩm Body Key của chúng ta kết hợp với cả protein thì có cảm giác no hơn, và quan trọng hơn là chúng ta cảm nhận nó ngon hơn nữa và no lâu hơn. And this will bring the best to the lowest calorie in the world. Và điều đó nó giúp mang lại cái điều tốt nhất cho một cái dòng sản phẩm mang lại cái hiệu quả về low calories. 113 kilocalories. Bởi vì Body Key chúng ta chỉ có 130 kilocalories mà thôi. Because normal meal should be around 500 or 600 kilocalories. Bởi vì một cái khẩu phần ăn thông thường nó đã là 500 đến 600 kilocalories rồi. So when you get the deficit,
the big deficit of the calories means that you can lose your weight very easy. Do đó khi mà chúng ta có một cái lượng calories đầu vào thấp như vậy thì có thể giúp cho các anh chị chúng ta giảm cân thành công hơn. Yes, one meal of the body heat replacement meal equal to the nutrition including 6 dishes of this. Bởi vì chỉ với một gói sản phẩm Body King Meal Replacement thôi thì cái số dinh dưỡng mang lại cho tất cả chúng ta nhiều bằng 6 cái đĩa ở dưới này. If you eat totally over all these 6 dishes, you gain around 1,500 kilocalories. Bởi vì nếu như mà các anh chị ăn đầy đủ 6 cái món ăn ở trên cái dĩa này ấy, thì nó sẽ là 1.500 kilocalories, nhưng nó mới chỉ mang lại giá trị dinh dưỡng bằng một gói meal replacement mà thôi. But only with one meal of body key, you are only 130 kilocalories. Và với meal replacement như vậy thì chỉ mang đến 130 kilocalories. But the perfect nutrition. Nhưng mà lại mang lại một cái hiệu quả dinh dưỡng hoàn hảo. This is the key. You have to have the sufficient nutrition. Đây là cái điều quan trọng nhất, bởi vì tất cả những bữa ăn chúng ta đều cần được bổ sung thêm. Otherwise, you will get the yo-yo effect. Bởi vì nếu mà chúng ta không bổ sung dinh dưỡng, chúng ta sẽ lại gặp phải cái hiệu ứng yo-yo. And if we compare, in Thailand, it's around 3 US dollar per meal. Và khi mà chúng ta so sánh ra cái mức giá ở Thái Lan thì một cái gói này sẽ chỉ có khoảng 3 đô. But the meal in the normal meal, if you eat the very good meal, is around $10. Nhưng mà với một cái bữa ăn thông thường, với một bữa ăn đầy đủ thì nó sẽ khoảng là 10 đô la tại Thái Lan. So when the people get into a program, they don't invest more money. They just switch from the money that they have to buy the good meal, switching to the replacement meal with body. Do đó với những người mà tham gia chương trình Body Key và những khách hàng của tôi, thực ra là chúng ta đang giúp cho họ tiết kiệm tiền, vì họ chuyển từ việc là họ mua những cái đồ ăn ở bên ngoài rất là nhiều đồ ăn và quay trở lại uống một cái đồ ăn mang lại giá trị dinh dưỡng hoàn hảo hơn. So the people can lose their weight, save money, and more healthy. Vậy thì cái điều mà giá trị cộng hưởng dành cho các người khách hàng của chúng ta khi mà tham gia Body Key là gì? Cái thứ nhất đó là họ có một thân hình đẹp hơn. Cái thứ hai, họ có một giá trị dinh dưỡng tốt hơn, một cái giải pháp hoàn hảo hơn. Và cái thứ ba là họ tiết kiệm được tiền bạc của họ. If you can communicate this to your downline, they will know it, and they will love to change to try on the body. Bởi vì đây là một trong những yếu tố quan trọng mà chúng ta cần phải truyền thông và giúp cho những tuyến dưới, những người khách hàng của chúng ta, họ cần phải hiểu ba cái yếu tố, ba cái giá trị chúng ta mang lại cho họ. First, sufficient nutrition. Cái thứ nhất đó là giá trị về mặt dinh dưỡng đầy đủ. Second, deficit calorie. It means that you can lose their weight. Cái thứ hai đó là lượng calories đầu vào thấp hơn so với những cái bữa ăn thông thường của And họ. the last one, save money. Và cái thứ ba đó giúp cho họ tiết kiệm tiền bạc của họ. These are three key things that you have to communicate to your downline. Đây là ba yếu tố vô cùng quan trọng để giúp cho các anh chị chúng ta truyền thông. Okay, and during when they lose their weight, there's some nutrition that they need more. Và khi mà rõ ràng là khi mà các anh chị chúng ta giảm cân thì có những cái vitamin và khoáng chất chúng ta dinh dưỡng ta cần phải có thêm. That's why we have to apply the double eggs in the morning and the dinner time. Do đó chúng ta luôn luôn cần 2 khẩu phần double eggs một ngày, buổi sáng và buổi Is it tối. the same here? Yeah. Okay. And also the omega 3. Và tại Thái Lan thì chúng tôi hay nói thêm về là sử dụng thêm cả omega 3 nữa. Because during the program, we have to skip some oily food. We have to not eat too much oily. Bởi vì đôi khi trong quá trình mà giảm cân thì chúng ta không có dám ăn nhiều những cái đồ mà mang đến chất béo hay là có dầu mỡ. We cancel the bad oil, but we eat the good oil, omega 3. Do đó chúng ta có thể tránh những cái sản phẩm chất béo mà không có hại và chúng ta quay trở lại và sử dụng chất béo có lợi từ omega 3. So we still need the omega 3. And this is, you don't have it yet, so I skip it, it's fine. And for the calorie, do you have it here? Yes. The carb block? The carb block we have. Yeah, okay. The carb block we also put into the program during the lunch time. Và sau đó thì với bản thân đội nhóm của tôi, với kinh nghiệm chúng tôi luôn luôn cho họ sử dụng thêm, những khách hàng của tôi sử dụng thêm sản phẩm carb blocker. So that we recommend them to take the carb blocks because when you take like the rice, noodles, or some sweetening things, right? Your blood sugar, the sugar doesn't get into your blood so fast.
Đây là một cái cách để giúp cho chúng ta khi mà sử dụng những sản phẩm này thì sẽ giúp hạn chế cái lượng chất tinh bột hay là chất đường và không làm cho nó hấp thụ vào trong máu của chúng ta một cách nhanh như bình thường. Okay. Giúp ngăn chặn. If you get to your blood slowly, that's why your body does not collect them as a fat into your body. Do đó khi mà chúng ta có thể ngăn chặn được cái lượng chất tinh bột hay chất bột đường ở trong máu chúng ta hay nó thẩm thấu chậm hơn thì nó giúp cho cơ thể chúng ta không nhận biết rằng đây là một cái yếu tố gây nên làm béo. And the CLA help you to maintain your muscle mass. Và một cái sản phẩm khác mà tại Thái Lan đã có đó là cái sản phẩm mà giúp là chúng ta giữ cơ, tăng cơ. Okay. And this is the key for change yourselves. Và đó là tất cả những cái yếu tố mà giúp cho chúng ta thay đổi bản thân của mình. Đơn giản như vậy thôi. My first time, 2 years ago, when I launching the body key program, it's my fault with me and my wife that I let my downline, my platinum, my emerald, they do the program by themselves, and me and my wife doesn't get to the program. Và 2 năm trước vào cái thời điểm mà tôi tham gia chương trình Body Key lần đầu tiên thì tôi và vợ tôi đã mắc phải một cái sai lầm vô cùng lớn. Đó chúng tôi tự để cho những người Platinum Emerald tuyến dưới chúng tôi họ tự tham gia vào chương trình này mà chúng tôi không phải là những người mà thay đổi đầu tiên và giúp cho họ hiểu cái chương trình này. It's my fault that I don't join that program. Đó cũng là cái lỗi của tôi khi mà tôi không thực sự là tham gia vào chương trình này vào cái thời điểm đầu tiên. So I analyze that why it doesn't work. Và tôi bắt đầu phân tích rằng là lý do tại vì sao mà cái việc mà chúng ta để cho tuyến dưới chúng ta tự tham gia chương trình mà không có sự giúp đỡ chúng ta nó làm cho cái công việc chúng ta nó không hiệu quả. The problem is when my downline, the platinum. Vậy thì vấn đề ở đây đó là cái người tuyến dưới của tôi, cái người tuyến dưới Platinum của tôi. When they face some problem, khi mà họ gặp phải những cái vấn đề, they think that it's very difficult to do the business with body key. Họ bắt đầu nhìn ra rằng là làm body key thật là khó. The attitude to solve the problem is not good. Và lúc đó thì cái thái độ của họ để họ có thể giải quyết vấn đề này nó không được tốt. When they see things difficult, they give up. Và khi mà họ nhìn thấy cái việc mà làm kinh doanh body key và làm những cái vấn đề này nó quá rắc rối và phức tạp và khó khăn như vậy thì họ từ bỏ. But we are diamond. Nhưng mà chúng ta là diamond. The attitude to the problem is when we face a problem, we try to find a solution, how to get rid, how to solve that problem and go through on. Và một thái độ của một diamond thì lại hoàn toàn khác. Đó là khi mà chúng ta gặp phải vấn đề thì chúng ta cố gắng tìm ra giải pháp, chúng ta cố gắng làm thế nào có thể giải quyết được. Is that right? Có đúng không ạ các anh chị diamond? Yeah. So it's mean that if you want to focus on it, everyone, especially the big leader, you have to be the one to change yourselves. Do đó để có thể trở thành những nhà lãnh đạo thực thụ thì bản thân các anh chị chúng ta phải là những người thay đổi đầu tiên, phải là những người thay đổi trước nhất. Otherwise, you don't know the real problem. Bởi vì nếu không các anh chị sẽ không biết được cái vấn đề thực sự mà nó có khả năng xảy ra đến với tuyến dưới chúng ta, khách hàng của chúng ta là gì. Otherwise, you cannot help your downline to solve this problem. Và sau đó các anh chị cũng sẽ không thể đưa ra được những cái giải pháp để có thể hỗ trợ cho tuyến dưới của mình được. But if you get into the field, nhưng mà khi mà các anh chị thực sự là tham gia và trải nghiệm, các anh chị ra mặt trận, you will know the problem. Các anh chị sẽ biết được rằng cái vấn đề bên ngoài thị trường đang là cái gì. And your winning attitude will solve the problem for you and help your downline to solve the problem. Và với thái độ của các anh chị khi mà chúng ta nhìn nhận một cách chủ động như vậy thì các anh chị sẽ có hướng giải quyết và từ đó các anh chị có hướng giải quyết dành cho tuyến dưới của mình luôn. Okay? Được không ạ? And the second one is change your friends. Cái thứ hai đó là giúp cho những người bạn của chúng ta thay đổi. My best friend is my wife. Người bạn thân nhất của tôi, người bạn tốt nhất của tôi đó là vợ tôi. Because if I change only myself and my wife, my partner doesn't change, my downline doesn't believe. Bởi vì nếu mà chỉ mỗi bản thân tôi thay đổi mà cái người bạn tuyệt vời nhất bên cạnh tôi hàng ngày không thay đổi được thì không ai tin tưởng tôi kể cả tuyến dưới của tôi. If I look good, my wife still fat. When we both go to see downline, how come? You're good but you're still fat. Bởi vì khi mà tôi trở nên đẹp trai hơn nhưng mà vợ của tôi thì vẫn mập và khi cả hai chúng tôi cùng bước đến để hỗ trợ tuyến dưới, ai còn tin vào cặp đôi này, đúng không ạ? Right? Yeah. Phải không ạ? Right? Exactly right. So you have to change you and your partner. Do đó các anh chị cần phải giúp đỡ những người xung quanh, các anh chị cũng thay đổi cùng với chúng ta. My wife, she lost her weight on the first one, 13 kgs. Do đó lần đầu tiên khi vợ tôi tham gia body key thì cô ấy giảm 13 cân. From this to this. Từ một người phụ nữ bên trái lại trở thành một người phụ nữ đẹp hơn And bên the phải. second program, from this
By now, until this. Và đây là toàn bộ quá trình thay đổi của vợ tôi từ vịt hóa thiên Nga, đúng không ạ? Almost 15 kgs. Khoảng 16 kg đã được giảm. So when we both change, Và khi mà cả hai chúng tôi đều thay đổi được, downline, no questions. và bắt đầu là những người ở bên dưới chúng ta họ bắt đầu có những câu hỏi. Customer, no questions. Tức là những người bên dưới họ sẽ không có một câu hỏi gì được đặt ra nữa. Khách hàng không biết là đặt câu hỏi gì chúng tôi nữa. Only ask, how can you do that? Họ chỉ có thể đặt ra một câu hỏi duy nhất, làm thế nào mà bạn làm được như vậy? Okay? So it's the key that you and your partner should change both. Và đó thực sự là cái chìa khóa quan This trọng is nhất. two years ago, my wife. Đây là 2 năm trước hình ảnh của vợ Northern tôi. part of Thailand. And now, she's a testimonial, the brand ambassador of Body Key in Amway Thailand as Và well. bây giờ thì cô đã trở thành là đại sứ thương hiệu của Body Key tại Thái Lan. Chỉ 2 năm trước rồi. And this is me and my wife in Prague. You're going to Prague for the diamond invitation, Và right? đây là hình ảnh của hai vợ chồng tôi ở tại Praha, và đây cũng là điểm đến Praha mà các chị Diamond sẽ đi năm nay, đúng không ạ? Yeah, like an uncle and auntie. Như là một cô ông chú ông bác ở đấy, đúng không ạ? Yeah, Ông chú bà gì ở đấy? 50 years old man, something Khoảng like 50 that. tuổi thì đấy, đúng không ạ? But now we change to this. Nhưng bây giờ chúng tôi hoàn toàn thay đổi. It changed. Pictures bring more belief. Bởi vì hình ảnh nó mang đến nhiều niềm tin hơn. Not only minor change, but major change. Và không chỉ những thay đổi nhỏ, mà những thay đổi vô cùng lớn để giúp cho tất cả mọi người đều nhận ra được. And this is my friends of my downline. Và đây là người bạn của tuyến dưới của tôi. See, from 83 now to 22. Từ 83 xuống còn 72 kg. And if you on the good program and everything is controlled on the key factors, I'll tell you more how many factors that you should be in control during the program. Và khi mà chúng ta làm tốt và chúng ta kiểm soát được một số cái yếu tố quan trọng trong chương trình này, một lát nữa tôi sẽ chia sẻ với các bạn về những yếu tố đó. Khi mà chúng ta kiểm soát được những yếu tố đó thì các anh chị còn có thể đạt được kết quả tốt hơn. When you lose your weight, khi mà chúng ta giảm cân, if it's the right way, you feel your face will more healthy. và khi mà chúng ta giảm cân được thì cái điều đầu tiên đó là gương mặt của chúng ta sẽ nhìn thấy được rằng là tươi sáng và khỏe mạnh hơn. Now he lost around 16 kgs. Và bây giờ thì người bạn này đã giảm được khoảng 16 kg rồi. Everyone looks younger. Và tất cả mọi người đều nhìn thấy rằng là họ trẻ trung hơn. Face look healthier. Và cũng như là trông khỏe mạnh hơn rất nhiều. And everyone in this world love this. Và ai cũng thích cái hình ảnh mà sau khi mà họ đã giảm cân. Younger, healthier. Trẻ hơn, khỏe hơn. Có ai không muốn điều đó không ạ? Right? Younger, healthier. Trẻ hơn và khỏe hơn. Who love this? Younger, healthier. Vậy thì ai yêu thích là trẻ hơn, khỏe hơn có thể giơ tay được không ạ? Younger, healthier. Vừa trẻ vừa khỏe. Right. Đúng không ạ? Right. And everyone can do it. Và ai cũng có thể làm được. This is my stranger. Và đây là một cái người lạ mà tôi gặp ở bên ngoài. I become the phyto powder ambassador for Amway Thailand. Tôi là đại sứ thương hiệu của Phyto Powder tại Thái Lan. And Amway rent the location of these two people house. Và Amway thì đến để thuê căn nhà của hai người này để quay video. To shoot the video for phyto powder. Để quay video về Phyto Powder, họ thuê nhà của hai người này. And these two owner of the house, they asked me and my wife that why you change a lot. Và hai cái người chủ nhà này thì họ mới đặt ra câu hỏi tôi làm thế nào mà anh có thể thay đổi được quá nhiều như vậy. So I tell them the program. Then both of them becomes my customer. Và sau đó thì tôi chia sẻ với họ về chương trình Body Key và cả hai đều trở thành khách hàng của tôi. Strangers, but become customer. Từ một người lạ trở thành khách hàng của chúng ta. Because of our changes. Bởi vì cái sự thay đổi đến từ chính các anh chị và họ nhận ra. Now this guy, he lost more than 12 kgs. And his wife lost more than 13 kgs. Và bây giờ thì cái người đàn ông này thì đã giảm khoảng 12 kg và vợ của anh giảm khoảng 13 kg. Change. Đó là một cái sự thay đổi vô cùng lớn. And this is my downline son. Và đây là con trai của tuyến dưới của tôi. He's only 22 years old. Anh mới chỉ có 22 tuổi thôi. Drinking alcohol. Drink alcohol. Uống rất là nhiều đồ có cồn. But two programs,
he lose more than 20 kgs. Nhưng mà sau khi tham gia Body Key, hai cái chương trình Body Key giảm 20.5 To this, bây giờ trở thành một con người hoàn toàn khác. change a lot. Đã thay đổi hoàn toàn khác. When you do the major change, you will hear the word from your friends. Wow. Bởi vì khi mà chúng ta làm được những sự thay đổi lớn như vậy, thay đổi toàn diện như vậy, thì cái điều đầu tiên mà các anh chị nghe thấy từ những người xung quanh đó là wow. If people say wow, it means you change. Và khi mà mọi người nói với các anh chị là wow, lúc đó tức là các anh chị đã thay đổi thành công. Right. You see, the present picture is this one. Và các anh chị nhìn đây là cái hình ảnh người áo đỏ, là cái hình ảnh mà cập nhật hình ảnh hiện tại. Wow. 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 Looks younger. Trông trẻ trung hơn và đúng tuổi hơn, đúng không? This one is my wife, sister-in-law. Và đây là người em dâu của vợ tôi. She loves the Starbucks Frappuccino with whipped cream. Cô rất là yêu thích Starbucks, những cái đồ uống Frappuccino với cả rất nhiều kem. Every evening. Tối nào cũng uống như vậy. Until 83 kg. Cho đến khi cô đạt được cân nặng là 83 kg. By now she changed to this. Và bây giờ cô chỉ còn 59.7 kg. Giảm 23,3 kg. Wow. Wow. And by now, this one. Và bây giờ là hình ảnh của cô hiện tại. And this is her daughter. Và đây là con gái của cô ấy. Her daughter. 94 kg. 94 kg. 146 cm high. Cao 1m46 thôi. Wow. Very short. Wow. Very fat. Yeah. But now she changed. Nhưng mà bây giờ cô ấy, đây là hình ảnh mới của cô ấy. New body. Hoàn toàn mới. Wow. Wow. See? Here, two pictures compare. Đây là hình ảnh hai mẹ con trước đây và bây giờ. Mother and daughter. Okay, very changes. And this is bring the very impact. This guy, 128 cm height. Và anh chàng này thì khoảng cao hơn 1m6. 122 kg. Nhưng mà 122 kg. He is a chef. Anh ấy là một đầu bếp. Chef, a food maker. Okay. And now he changed to this. Và bây giờ thì anh đã thay đổi hoàn toàn, trở thành một người mới như thế này. 38 kg. And the present picture is this one. Và Wow. đây là hình ảnh hiện tại. Wow không ạ? Wow lớn được không ạ? Looks younger, looks healthier. Trẻ hơn và khỏe hơn, phải không ạ? Right. If you do like this and you change people around you, change your organization to be wow, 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 it means that your business will be wow. Và khi mà chúng ta làm được những cái chuỗi thay đổi về bản thân, thay đổi những người xung quanh chúng ta, các bạn sẽ nhận được những series wow, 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 wow. Và lúc đó công việc kinh doanh của chúng ta cũng sẽ wow. Right? So wow is the key. Do đó wow là cái yếu tố quan trọng, đúng không ạ? This is 4XL. Và đây là một người phụ nữ mặc size 4XL. 105 kg. 105 kg. Right. And from 4XL, Từ now 4XL, she can lose more than 46 kg. giảm 46 kg. Wow. And this is this one 1 year and 2 months. 1 năm 2 tháng, giảm 46 kg. 1 year and 2 months. This lady, 4 program. Sau khi trải qua 4 chương trình Body Key làm liên tục. One program 8 weeks. You cannot one program you cannot lose your weight more than 10% of your weight. Bởi vì tất cả chúng ta đều biết được rằng đó là tinh hoa khoa học của chúng ta từ Body Key, đó là sau 8 tuần chúng ta không thể giảm quá 10% cái trọng lượng cơ thể được, đúng không ạ? Okay, that's the key point. If you lose more than that, your liver will functional heavily, and it will impact to your liver. Bởi vì tất cả chúng ta đều cần phải hiểu được rằng khi mà chúng ta ép cân quá nhiều thì bắt đầu cái chức năng gan chúng ta có vấn đề. Họ sẽ không, cái chức năng gan không thể làm việc Step by step. Do đó chúng ta làm từng bước một mà thôi. And by now, this lady changed to become this. Và bây giờ là hình ảnh mới nhất của cô ấy. Từ một người phụ nữ mặc size 4XL. 40 kg. Change. Yeah. So if this lady can do it, so you guys in here, everybody, you can do it. Do đó với những người này họ có thể làm được, các anh chị có thể làm được với khách hàng của mình và mình, đúng không ạ?
Bạn có thể làm được, hả? Right? Yeah, you can do it too. This is wow. This is the obesity already. Và cái người này là cái người mà quá là béo phì rồi. 170 kgs. 173 kg. It's not normal situation. Đây không phải là một vấn đề thông thường nữa rồi. No hope. Không có một hy vọng nào nữa rồi. But we try on the program. Nhưng mà chúng tôi đã cố gắng để giúp cho anh ấy trải nghiệm chương trình của chúng ta. By now, one program he can lose more than 20 kgs. Và sau một chương trình đầu tiên thì giảm 20 kg. The fat here gone. Toàn bộ cái phần mỡ ở phía trước thì đã biến mất. 20 kgs over here on the belly here. Gone. Hoàn toàn 20 kg này đến từ 20 kg mỡ. Even the surgery from the doctor cannot do it. Kể cả khi chúng ta đi phẫu thuật mà cắt bỏ cái vùng mỡ không làm được điều này. But the body key is better than the doctor's surgery. Nhưng mà body key thì còn tốt hơn cả phẫu thuật thẩm mỹ, phải không ạ? Change. See that? Khi mà nhìn ngang hoàn toàn thay đổi, phải không ạ? And when the liver and the inside organ work properly and functional better, you see the face is more brighter. Và khi mà những chức năng ở bên trong như chức năng gan, chức năng nội tạng mà làm việc bình thường hơn, tốt hơn, khi mà họ giảm được cân thì các anh chị cũng có thể thấy được gương mặt của họ sáng lạng hơn, phải không ạ? Your face will look more shiny, brighter. Bởi vì chắc chắn là gương mặt của các bạn sẽ trông sáng bóng hơn, sáng hơn. Right. And this family, Đây là toàn bộ của gia đình. Their family business is the liquor and alcohol. Đây là một gia đình mà gia đình của họ bán những cái đồ uống có cồn. Okay. And this guy is a platinum in my downline. Và cái anh ở bên góc trái này thì là một platinum tuyến dưới của tôi. He drink liquor and alcohol more than 30 years. Anh ấy đã uống những đồ uống có cồn khoảng hơn 20 năm liên tục rồi. Every evening. Tối nào cũng uống. Never skip. Chưa bao giờ bỏ một bữa nào. Never stop. Chưa bao giờ dừng lại cho đến khi until they have the liver disease. Cho đến khi mà anh gặp vấn đề về gan. Not become cancer yet. Nó chưa trở thành là ung thư gan. Become the disease. Nhưng mà nó đã trở thành một cái bệnh về gan rồi, viêm and sơ gan. After this program, you see the eyes look so sick. Đầu tiên đó là cái bức ảnh đầu tiên, các anh chị có thể nhìn vào mắt của họ thấy là rất là mệt. The first program. Sau chương trình đầu tiên. And the second program. Sau chương trình thứ hai. More stronger. Chắc chắn là trông khỏe mạnh hơn rất nhiều. And the whole family. Và toàn bộ gia đình, đây là hình ảnh mới. They changed for the whole family. Họ đã thay đổi toàn bộ cả gia đình. Before this, they have the problem. This my downline and his wife never talk to each other. Bởi trước đây trước khi mà họ tham gia chương trình giảm cân này, hai người tuyến dưới của tôi này mặc dù là vợ chồng nhưng họ không nói chuyện được với nhau. Because every night this guy will go to see his friend for the party and drink alcohol. Bởi vì tối nào người chồng cũng phải đi nhậu cả. So the body key doesn't bring out only the good health but the good family. Do đó body key không chỉ mang lại một cái hiệu quả, một cái kết quả về sức khỏe tốt hơn mà còn mang lại một gia đình hạnh phúc hơn. They come to exercise together every evening. Do đó họ tiếp tục tập luyện cùng với nhau ở tại nhà vào mỗi buổi tối. The atmosphere in the family is a lot better and better. Không khí gia đình trở nên tuyệt vời hơn, hạnh phúc hơn rất nhiều. And the healthy is more better and better for the whole family. Do đó là tất cả gia đình đều trở nên khỏe hơn, hạnh phúc hơn. This guy is the executive board of the big company in Thailand. Và một cái người cái anh chàng ở trong ảnh này thì là một trong những giám đốc cấp cao của một công ty rất lớn tại Thái Lan. Let you guess how old is he? Các bạn có thể đoán được anh này bao nhiêu tuổi không ạ? Các anh bên ngoài cùng có phải 60, around 50, around 50, 60, something like that. But he's about my age. Nhưng mà anh ấy chỉ ở khoảng độ tuổi của tôi, khoảng 40. He works very hard. Anh ấy làm việc cực kỳ là chăm chỉ. His business is a beer company. Bởi vì công việc kinh doanh của anh là một công ty bia rất lớn. Singha beer. Các bạn biết cái bia Singha không? Singha beer. Nhãn hiệu bia Singha rất nổi tiếng. Yeah, he works with this company, and he take care of 19 countries all over Asia. Và anh ấy làm và anh quản lý khoảng 19 đất nước ở xung quanh châu Á cho thị trường bia của Singha. Always drink beer. Luôn luôn là phải uống bia thay nước. So until he has a problem with his liver as well. Cho đến khi mà anh cũng gặp phải vấn đề về gan. Okay, this is the healthy check.
from the hospital in Thailand. Đây là một số cái thông số của anh ấy mà bệnh viện gửi đến. If you can tell the cholesterol, triglyceride, okay, HDL, and also the liver. Actually, the liver, I can see here. Tất cả các vấn đề, tất cả các chỉ số thì đều rất là tệ. The value they call SGOT. Một cái chỉ số về gan trong những cái báo cáo khi mà chúng ta làm sinh hóa, SDOT gì đó. Normal people should be around 45. Không có nhiều người mà đạt đến cái con số mà lên đến 4. But this guy 45. 511. Nhưng mà cái người này khoảng hơn 500, tức là gấp khoảng 10 lần con số. Almost died as liver cancer. Gần như là có thể là. But after getting to this program, gần như có thể ra đi. He changed, become this. Nhưng mà sau khi mà tham gia Body Key, anh ấy đã trở thành một người mới như thế này. He said that he has a new life. Và anh ấy nói là anh đã có một cuộc đời mới. The doctor said that he cannot survive more than 1 year. Bởi bác sĩ nói với anh ấy rằng là anh không, với cái chỉ số này anh không thể sống thêm hơn 1 năm được. But after getting to program only 8 weeks. Nhưng mà sau khi trải qua chương trình 8 tuần, now he becomes normal people. Và anh bây giờ đã trở thành một người hoàn toàn bình thường, sức khỏe bình thường. So he changed health. Do đó là anh đã thay đổi hoàn toàn sức khỏe của anh. And this guy, we try to sponsor them for the business opportunity, and he also reject. Và lúc đầu thì tôi đưa ra cho anh một cái cơ hội kinh doanh Amway mà anh ấy đã từ chối. Because his job, he got paid more than 10,000 US per month. Bởi vì lương của anh đã có khoảng hơn 10.000 đô một tháng rồi, rất là cao rồi. He see that Amway is very slow money. Và anh ấy nói rằng là Amway thì kiếm tiền rất là chậm. Small money. Tiền thì cũng ít nữa. But after he changed himself, nhưng mà sau khi mà anh thay đổi được chính bản thân anh, he feel that his friends work very hard and doesn't take care of their health. If he introduce this program to his friends, và anh ấy nhìn nhận ra rằng là bản thân anh ấy cũng như tất cả những người nhân viên xung quanh đang làm việc là quá là khổ cực, quá chăm chỉ và không có thời gian để chăm sóc chính bản thân mình. Do đó anh quyết định là cũng thay đổi toàn bộ cuộc đời. He can help his friends to have more good health. Do đó anh mong muốn là đem lại một cuộc đời mới dành cho những người bạn xung quanh của anh ấy, giống như việc anh đã thay đổi. From his big change, only 1 month, there are more than 14 people of his friends get into a program and he becomes 21% on the first month. Và do đó chỉ sau 1 tháng sau khi mà anh làm thành công này thì có 14 người bạn của anh cũng tham gia vào chương trình này và làm thành công, và tháng đầu tiên anh đạt 21% luôn. Yeah, and this year he qualified platinum already. And also will qualify founder platinum, the new founder platinum in my downline. Do đó năm nay anh đã trở thành tuyến dưới của tôi, đã trở thành platinum mới và kết thúc năm nay sẽ có thể trở thành founders platinum. Because of the body key program. Chỉ bởi vì body key. Yeah, you can change it. And this is my sister-in-law moms. Và đây là mẹ của em dâu tôi. Okay, my sister-in-law mom. She is 70 years old. Cô đã 70 tuổi rồi. Some people ask that if they are too old, can they get into a program? Can. Bởi vì rất nhiều người hỏi rằng là cái độ tuổi của tôi đã lớn rồi, tôi có thể tham gia chương trình này được không? This is 70 years old and get into a program, she lose more than 5 kgs. Nhưng mà rõ ràng là với một người phụ nữ 70 tuổi khi mà tham gia chương trình này vẫn có thể tham gia được và vẫn có thể giảm được 5 kg. And the good thing is that now this is more healthier. Và đây là cái hình ảnh hiện tại của cô, một người phụ nữ 70 tuổi, trông khỏe mạnh hơn rất nhiều. 10 years. So the market is very big. Do đó chúng ta có thể nhìn thấy thị trường chúng ta tiềm năng vô cùng lớn. Doesn't matter how old are you. Nó không quá quan trọng là các anh chị bao nhiêu tuổi. And the problem of my sister-in-law mom, the cholesterol is over 200 more than 10 years. Ngoài ra người phụ nữ này, mẹ của em dâu của tôi thì còn có vấn đề nữa, đó là cái cholesterol trong máu rất là cao, 243 chỉ số rất là cao. But after getting through the program, the cholesterol dropped down to 190. Nhưng mà sau đó thì cholesterol đã giảm xuống còn 190 sau khi mà tham gia body key. So I recommend 243 xuống 190. if you want
to recheck for yourself. You can test your blood first before getting to the program, and after the program, you check your blood test again. Do đó So lời that you khuyên can của see tôi đó là the trước khi mà result. các bạn tham gia vào chương trình Body Key, chúng ta nên làm xét nghiệm sinh hóa máu. Sau đó sau khi chúng ta kết thúc chương trình, chúng ta làm lại để chúng ta nhìn thấy tất cả những sự thay đổi cả về bên ngoài và bên trong của chúng ta. Because this will be the scientific result. Bởi vì đây là những con số khoa học nói cho chúng ta. So that the people they can believe in it 100%. Và từ đó tất cả mọi người đều có thể tin tưởng 100% vào những And điều the đó. triglyceride dropped down from 118 to 71. Và đây là chỉ số triglyceride. From here, 118 dropped down to 71. Đó là cái gì? Yeah, triglyceride, right? Chỉ số mỡ xấu cũng giảm từ 118 xuống 71. Yeah. People who love sweetie things, Những ai mà thích ăn đồ ngọt you get more high đều triglycerides. gặp phải cái vấn đề này. Yeah, Chỉ số and mỡ this xấu. dropped down a lot. Và chỉ số này cũng giảm rất nhiều sau chương trình Body Key. And the LDL cholesterol, the bad cholesterol, dropped down from 162 to 124. Và chỉ số LDL tức là những cái cholesterol xấu thì cũng giảm từ 162 xuống 124. All the good results. Tất cả đều là những chỉ số vô cùng tốt sau khi tham gia chương trình. Most of the people will get the good result. Và ai cũng đạt được những kết quả tốt như vậy. Also do the side plank. Thậm chí còn làm cả side plank, một cái động tác rất là khó như thế này. Crunching, planking. Làm plank giống như các anh chị làm sáng nay không ạ? Exercise. 70 tuổi. If 70 years old can do it, so you can do it too. Nếu một phụ nữ 70 tuổi làm được, các anh chị có thể làm được không ạ? Yeah. Is there anyone here older than 70? Có ai ở đây hơn 70 tuổi không ạ? No, so you can do it. Do đó tất cả chúng ta đều có thể làm được. This is another one, 57 years old. Đây là một người phụ nữ 57 tuổi, một trường hợp khác. Her husband died because of the blood clot and the heart attack Chồng của cô ấy ra đi bởi vì bị đau tim 2 years ago. 2 năm trước. And then she feels suppressed Và sau đó thì cô ấy cảm thấy rất là thất vọng. and doesn't take care of herself Do đó cô không quan tâm đến bản thân mình nhiều nữa. until her nephew is my downline. Cho đến khi mà cháu của cô ấy là một người tuyến dưới của tôi. Get into the program and lost more than 10 kgs. Và cái người cháu của cô ấy tham gia vào chương trình Body Key và giảm khoảng 10 kg. And my downline, her nephew, go to see his aunt. So his aunt get into the program. Và sau đó thì người cháu khi mà đến thăm cô thì cũng đưa được cô tham gia vào chương trình này. After 2 months, Và chỉ sau 2 tháng, change. cô cũng đã thay đổi hoàn toàn. Change. Now she lost more than 10 kgs. Bây giờ thì cô đã giảm hơn 10 kg rồi. And this is the picture of her before getting to the program. Đây là cái hình ảnh của cô trước khi mà tham gia vào Body Key. After her husband died, Sau khi mà chồng của cô mất, no hope. không có một cái hy vọng, một niềm tin nào. Let herself. Chỉ có cứ để thả trôi mà Doesn't thôi. take care anything. But after finish the program, this is the wow one. Nhưng mà đây là hình ảnh mà tất cả chúng ta phải wow. Wow. Looks younger, Trẻ hơn không ạ? looks healthier. Khỏe hơn không ạ? That's the key. Younger. Đó là key trong Body Key. Sexier. Yeah. Oh, that's for you. Yeah. And cholesterol from 200 something dropped down to only 100 something. Triglycerides 222 dropped down to 90. And this lady, she has the diabetes. Và tất cả các anh chị đều có thể nhìn thấy những chỉ số đều thay đổi rất là tốt. Và đặc biệt là người phụ nữ này thì bị The đái tháo blood đường nữa. sugar should not over 120. She is over 180. But after the program, the blood sugar 125. Và với những người tiểu đường thì cái chỉ số đường trong máu thì không vượt quá là 120. Và trước đây thì có 181 và sau chương trình này thì cô còn có 125 mà thôi. So the key, change yourselves. Vậy thì cái điều quan trọng nhất đó là thay đổi bản thân của chính mình. Change your friends, your downlines, your organization. Sau đó giúp những người khác thay đổi và chúng ta thay đổi toàn bộ tổ chức của Change chúng your ta. wife, your husband. Thay đổi người chồng, người vợ của chúng ta. Change your family. Thay đổi toàn bộ gia đình của chúng ta, giúp cho họ thay đổi trở nên tốt hơn. Don't start too far. Đừng có bắt đầu một cách quá xa. Start closer. Bắt đầu với những người xung quanh chúng ta, gần gũi chúng ta. You surround people. Những người ngay ở xung quanh chúng ta mà thôi. Step by step. Từng bước một. Some people they don't fat.
Một số người thì họ không bị béo phì. Most Vietnamese skinny fat. Tôi nghĩ rằng là một số người này cũng giống như người Việt Nam chúng ta, đó là tình trạng về skinny fat. Get to the course only 1 month. Và họ tham gia vào chương trình có 1 tháng. One month, she lost more than 1.7 kg, but the shaping is changed. Họ giảm có 1,7 kg thôi, nhưng mà toàn bộ thân thể các anh chị có thể thấy đây là một sự thay đổi cực kỳ lớn, đúng không ạ? Plus exercise. Đây là cái chương trình mà cần phải có chế độ luyện tập nữa. Now she's like this. Và bây giờ là hình ảnh của cô ấy. So it doesn't mean that you have to be fat to get into this program. Do đó rõ ràng là không phải là các anh chị cần phải tìm những khách hàng béo phì có gặp vấn đề, đúng không ạ? Everyone can get to the program. You can be more look good and your shape is a lot better. Bởi vì thậm chí ai cũng có thể tham gia vào chương trình này, bởi vì tất cả mọi người đều trông trẻ hơn và khỏe mạnh hơn. The guy can have a six pack. Và những anh em của chúng ta, những người đàn ông thì có thể có can have the S 6 múi. Lady can have the S curve. Và các chị em phụ nữ thì cũng có thể có cơ bụng rất là đẹp. More sexy. This is my brother. Đây là người anh của tôi. This is my upline. Đây là tuyến trên của tôi, anh trai của tôi đấy. He is a basketball player. Anh ấy là một người chơi bóng rổ. And the sportman after stops exercise for more than 10 years also gain weight. Và với một người mà đã từng chơi thể thao rất là tốt như anh ấy, nhưng mà chỉ có dừng sau một vài năm thì nó đã thay đổi. 2 months. Nhưng mà chỉ sau 2 tháng body key thì lại quay trở lại. Now my upline. Và đây là hình ảnh anh trai tôi bây giờ, tuyến trên của tôi bây giờ. More handsome. Đẹp trai hơn rất nhiều. This guy loves to eat a lot, skinny fat. Và anh chàng này cũng thích ăn rất nhiều, cũng gặp vấn đề skinny fat. 3 kg. Chỉ có giảm 3 kg thôi. But the muscle is up. Nhưng mà toàn bộ cơ đã được nhìn rõ hơn và thay đổi toàn thân. This guy pay a lot of money for the membership to the gym. Và anh này thì là người mà trả rất nhiều tiền để đi tập gym. And also pay for the personal trainer. Và cũng trả rất nhiều tiền để có những huấn luyện viên cá nhân. He pay more than 3,000 US dollar. Anh ấy trả tính ra khoảng hơn 3.000 đô cho những chương trình như vậy. And the program from the gym 1 year. Và cái chương trình tập luyện gym như thế thì có 1 năm. This is the result from 1 year and 3,000 US dollar. Và đây là cái kết quả của đi tập gym sau 1 năm và với 3.000 đô. Doesn't change a lot. Cũng không có thay đổi quá nhiều. But after he get to our program, nhưng mà sau khi mà tham gia vào chương trình body key của chúng tôi, it will leave your fat out. Toàn bộ mỡ trong cơ thể được đẩy ra ngoài. And now the wow picture is this one. Và đây là cái hình ảnh của wow nhất này. Hình ảnh của anh đầu tiên, hình ảnh của anh đi tập gym. Và sau đó hình ảnh của anh với body key. So some people that they go to the gym, no need to go there. Get to the program, leave the fat out, and your muscle you inside can show up. Vậy thì rõ ràng là với những người mà đang đi tập gym hiện tại đã yêu thích sức khỏe rồi, họ có thể tham gia chương trình của các anh chị, thì body key có thể làm tốt hơn như vậy nữa. This is the doctor degree from Japan. The doctor degree from Japan, my downline. Và đây là một anh tiến sĩ mà tuyến dưới của tôi. He lost only almost 2 kg only. Anh giảm có 1,9 kg. But the fat down more than 3.3 kg. Nhưng mà lượng mỡ thì giảm đến hơn 3 kg. The muscle up more than 1.5 kg. Nhưng mà cơ thì tăng được 1,5 kg. Looks more stronger. Do đó trông anh ấy khỏe mạnh hơn hẳn. Solid, stronger, healthier. Người cứng cỏi hơn hẳn và khỏe mạnh hơn. See, now more handsome. Và bây giờ là hình ảnh đẹp hơn, đẹp trai hơn rất nhiều. So not only the fat, but everyone that want to. Do đó không chỉ là những người mà mập, những người béo, đúng không ạ? This guy is always go to the gyms, but don't stop eating. Nhưng mà đây cũng là một cái hình ảnh một anh mà suốt ngày đi tập gym nhưng mà không get into the program 2 months. Sau khi mà tham gia 2 tháng, leave your fat out. Toàn bộ lượng mỡ được đốt. And this lady, not too fat, but after getting to the program, she changed. Now like this. Đây là những người phụ nữ mà sau khi tham gia chương trình của tôi, cô không phải là cái người bắt đầu khi mà cô quá mập, đúng không ạ? Nhưng bây giờ thì đã quyến rũ rất nhiều. This lady, the weight only 46. When she get to the program 1 month, the weight dropped down to 44. Sau 2 tháng thì cô giảm 2 kg. And now she built more muscle. Now the weight gained more 2 kg, but the chamber is more stronger. Và cô quay trở lại cân nặng cũ là 46 kg, nhưng mà nhìn hai hình ảnh hoàn So toàn the khác nhau. key, we have to drop down the fat from 24.9 to 22 only. Do đó vấn đề đầu tiên đó là làm sao để có thể là triệt tiêu lượng mỡ thừa. Muscle. Và sau đó tăng cái lượng cơ lên. Doesn't care about the weight.
Đừng có suy nghĩ quá nhiều về cân nặng. Drop down your fat. Increase your muscle. Cái điều đầu tiên đó là làm thế nào để loại bỏ hết mỡ thừa và sau đó tăng cơ. Doesn't care the weight. Đừng lo lắng quá nhiều về cân nặng vào thời điểm này. Your health, your shape will be more healthier. Và lúc đó thì vóc dáng chúng ta chắc chắn trông sẽ khỏe mạnh hơn. Someone that they are the newly mom. Và thậm chí với những người mà vừa mới có bầu mới sau sinh. She get pregnant for 6 months. Và cô ấy có. But the fat's still there. Cô đã sau khi cô sinh xong khoảng 6 tháng rồi nhưng mà vẫn rất nhiều mỡ ở bụng. But after getting through the program, she lost more than almost 9 kgs. Và sau chương trình này cô giảm khoảng gần 9 kg. We decided the program for newly mom. Và chúng tôi có những cái chương trình dành riêng cho những bà mẹ sau sinh. From this belly to this. Từ cái vòng eo như này thành một vòng eo ở bên tay phải, các anh chị có thể nhìn thấy. This is the animal doctor. Và đây là một bác sĩ thú y. Okay, and when she works, she eat a lot. Khi mà cô làm việc, cô ăn rất nhiều. The newly mom. Cũng là một người vừa mới sinh con. Change. Và sau đó cô đã thay đổi toàn diện. Change. Thay đổi toàn diện khi mà chúng ta nhìn phía đằng sau đúng không? Now the result is this. Đây là hình ảnh bây giờ của cô. So everyone can change. Vậy thì tất cả chúng ta đều có thể thay đổi. So when you change yourself, change your friends, your business will be growing automatically. Và đó là sau khi chúng ta làm được hai yếu tố đầu tiên, thay đổi bản thân mình và giúp cho những người xung quanh thay đổi, thì công việc kinh doanh chúng ta cũng sẽ thay đổi theo. This is my sister, brother. Và đây là anh của chị tôi. Okay, and she see me and my wife change. Và anh ấy nhìn thấy tôi và vợ của tôi đã thay đổi rồi. We try to sponsor them into the Amway business, but he always reject. Trước đây khi mà tôi chia sẻ cơ hội kinh doanh Amway để giúp cho anh tham gia vào kinh doanh này thì anh luôn luôn từ chối. Even though we are double diamond. Mặc dù chúng ta đã là double diamond rồi, mời anh vào tham gia kinh doanh vẫn từ chối. We cannot sponsor them to do the business. Chúng tôi không thể nào mà tuyển anh vào, bảo trợ anh vào để kinh doanh. But after we change, nhưng mà sau khi chúng tôi thay đổi with the body key, với body key, he jumped into business because of the body key. He changed himself, and last 2 months he become silver, new silver. Tự anh ấy sau khi mà anh ấy nhìn thấy chúng tôi thay đổi, tự anh ấy muốn tham gia vào công việc kinh doanh này, tự anh muốn cũng thay đổi bản thân và anh đã trở thành một silver mới với body We key. tried to sponsor them for more than 10 years, but reject. Chúng tôi đã cố gắng để có thể bảo trợ anh ấy khoảng hơn 10 năm qua nhưng mà đều bị từ chối. With body key, no need to sponsor. They ask us how to lose their weight. Nhưng mà với body key thì chúng tôi không phải đi hỏi anh là có muốn tham gia vào nữa không, mà tự anh đến nói chúng tôi là anh ấy muốn tham gia thông qua body key. Change. Đó là những sự thay đổi. See? Change. The belly is gone. And now, mỡ vùng bụng đã thay đổi toàn bộ, đúng không ạ? gone. He loves to drink alcohol every evening as well. Và anh này cũng rất là thích nhậu, rất là thích uống đồ uống cồn rượu bia. Now is this more handsome. Và đây là hình ảnh đẹp trai hơn bây giờ. This is my new leg. Và đây là một nhánh mới của tôi. This year, my new leg. Yeah. Năm nay là một nhánh mới của tôi đấy. And this is another new leg of my front line. Và đây cũng là một nhánh mới của tôi ở He is front line. my wife friends. Và anh ấy là bạn của vợ tôi. The elementary friends. Một người bạn ở từ thời cấp 1. Long time no see, more than 20 years. Khoảng 20 năm không gặp nhau rồi. But he see in the live friend group. Nhưng mà sau khi mà các bạn ấy cùng nhìn trên cái nhóm bạn ở trên cái group chat live. After see our change. Sau khi mà nhìn chúng tôi thay đổi. Because my wife never be, she fat for all her life. My wife. Bởi vì vợ của tôi thì béo từ bé đến lớn, mập từ bé đến lớn. But after her change, sau khi cô thay đổi, her friend asked how to do that. Do đó là khi mà cô thay đổi được thì bạn của cô chủ động hỏi là làm thế nào để làm được như vậy. We sponsor them with body key. Và sau đó thì chúng tôi bảo trợ họ bằng body key. After that, change. Và sau đó anh cũng thay đổi. Now become 15%. Và bây giờ trở thành 15% của chúng tôi. Get into the business as well. Bắt đầu tham gia công việc kinh doanh. This is also the elementary school of my wife. Và đây cũng là những người bạn cấp 1 của vợ tôi. See the result change of me and my wife. Nhìn thấy kết quả của chúng tôi. Now become 9%. Và bây giờ trở thành 9% của chúng tôi. Get into the program. Tiếp tục tham gia vào chương trình giảm. And he lost more than almost 7 kgs. Anh ấy giảm 6,5 kg. The business change. Và điều đó thì giúp cho công việc kinh doanh của các anh chị thay đổi theo. This lady joined Amway almost 19 years ago. Bạn nữ thì đã từng tham gia Amway 19 năm trước rồi.
and become 21%, đã trở thành 21% rồi. and drop down, Và sau đó thì không có làm nữa, tụt đi. and quit for more than 10 years. Và sau đó thì không làm Amway trong khoảng 10 năm rồi, từ bỏ Amway. And she came again 5 years ago. Và sau đó thì khoảng 5 năm gần đây thì cô quay trở lại. Become 12% and then quit again. Sau đó trở thành 12% và lại tiếp tục từ bỏ. 2 times already. Đã từ bỏ 2 lần rồi. So, but me and my wife, we love her and her family a lot. Nhưng mà tôi và vợ tôi thì rất là yêu quý gia đình của cô ấy và cô ấy. We keep relation every year, every month. Chúng tôi vẫn giữ mối quan hệ để có thể tiếp tục liên lạc với cô ấy hàng tháng, hàng năm. Until she sees some changes from me and my wife. Cho đến khi mà cô ấy là những người mà nhận ra cái sự thay đổi của tôi và vợ tôi. So she get into the program and she changed. Và sau đó cô tham gia chương trình này và cô cũng thay đổi luôn. One son, one daughter. Cô đã có một người con trai, một người con gái rồi. And lean a lot. Và bây giờ thì trông trẻ hơn rất nhiều. And with this body heat program, she's my new frontline, the new silver of my frontline this year. Và với Body Key thì cô cũng là một silver mới trong một nhánh của tôi trong năm nay. She will be platinum this year. Và cô sẽ trở thành platinum trong năm nay. Because of body key. Chỉ bởi vì Body Key. It changed the business. Đã giúp thay đổi con người và từ đó thay đổi công việc kinh doanh. Change myself. Thay đổi chính bản thân mình. Change my friends. Thay đổi những người xung quanh mình. Change the business. Và sau đó thay đổi công việc kinh doanh, kết quả kinh doanh của mình. Now it is. Đây là hình ảnh của cô ấy, những người bạn của tôi. And this one also changed. Rất nhiều người tôi đã giúp họ thay đổi. This is a new platinum. My Và họ daughter. trở thành platinum mới của tôi, downline của tôi. This guy also the new platinum this year. Now he become this. Changed a lot. Yeah. And this is 21%. 6 months consecutive. Now almost 9 months already. Và sau khi mà tham gia Body Key thì anh ấy đạt 6 tháng liền đạt 21% luôn. And the whole family come into the business. Và toàn bộ gia đình cùng tham gia vào công việc kinh doanh. Platinum. This lady used to work Amway 10 years ago. She joined Amway 10 years ago and then quit. Cô gái này thì cũng đã tham gia Amway 10 năm trước và sau đó cũng không có làm nữa. She thought that Amway is good but difficult. Cô nghĩ rằng là Amway thì rất tốt nhưng mà rất khó làm. But with this program, she changed herself. Nhưng mà với chương trình này thì cô thay đổi được cô ấy. This year she become new founder platinum. Và năm nay cô trở thành founder platinum mới của tôi. And go to the New Zealand. Và sẽ đi New Zealand cùng với tôi. This year. And this is her customer. And she also has her downline become the new silver last month. Và cô cũng giúp cho những người tuyến dưới của cô trở thành silver trong tháng vừa rồi cũng qua Body Key. New platinum and new founder platinum the same year. Và cô trở thành new platinum mới và founder platinum mới trong cùng một năm. Strong and solid. Rất là vững chắc cái công việc kinh doanh của cô. This lady become the new founder platinum as well. Cô này cũng trở thành founder platinum mới. And she had 2 legs. Và cô có 2 nhánh ở bên dưới. One new silver and one new platinum. Cũng là một silver mới và một platinum mới cũng từ Body Key. This is new platinum. Đây cũng là platinum mới của tôi. This is new silver. Đây là silver mới của tôi. And the business is growing. Và toàn bộ công việc kinh doanh của chúng tôi tiếp tục tăng trưởng. Also, when you approach them with body key, other products, please don't forget it. Nhưng mà khi mà tất cả chúng ta tập trung và chia sẻ với họ về Body Key thì cũng đừng quên những dòng sản phẩm khác của chúng ta. When they love Nutrilite, they love body key. Khi mà họ đã yêu Nutrilite, yêu Body Key rồi, It's easy to penetrate to other products. thì họ dễ dàng là có thể tiếp cận đến những sản phẩm khác của chúng ta nữa. So they have to drink more water, right? Họ uống nhiều nước hơn đúng không ạ? So we demonstrate more e-spring. Do đó chúng tôi lại tiếp tục minh họa e-spring. Right? This guy, we demonstrate this me. Demonstrate e-spring. And anything we can get into their house. Do đó với tất cả những mọi thứ chúng tôi đều có thể là giúp cho họ tiếp cận. And the business volume is growing a lot and a lot. Và do đó là công việc kinh doanh càng ngày phát triển càng tốt hơn. So the key is change your sales, change your friends, change your business, and then you change your life. Vậy thì đây chính là 4 cái bước cực kỳ quan trọng: thay đổi bản thân mình, thay đổi những người xung quanh của mình, thay đổi toàn bộ công việc kinh doanh của mình và cuối cùng thay đổi cuộc đời của mình. The last part of this section, I just like to let you see your future because this is my life.
that be changed by Amway. Và đây là cái phần cuối trong cái phần mà tôi chia sẻ trong phần đầu tiên này. Thì đây là toàn bộ những cái mà các anh chị có thể nhìn thấy rằng là Amway đã giúp tôi thay đổi cuộc đời của tôi như thế nào. With Amway 17 years, I travel more than 53 countries, 90 cities, 6 continents. Và khi mà tôi làm Amway 17 năm thì tôi đã đi được 53 nước, 90 thành phố cũng như là 6 châu lục. And if this is, thank you. And if it's my present, then it will be your future. Và nếu đây là hiện tại của tôi thì đó chính là tương lai của các anh chị. So let's enjoy. Do đó tất cả chúng ta hãy cùng yêu thích tất cả những gì mà Amway mang lại cho chúng ta. Đây là những trải nghiệm của tôi cùng với Amway. Okay. Alright. That's a video. Yeah. Hold on now. Okay. Cho tiếng các bạn.ในตัวตอนทุกคนยังมีความกลัวดีหรือชั่วมันอยู่ที่ตัวเรื่อยไปประสบการณ์มันทำให้ไกลจากข้างในบางถึงที่หมายบางไปไม่รอดฉันคือคนที่รักมีฟังเริ่มกับมันต้องคุกคามตลอดดังเวลาที่ไม่มีท่าเทียมทอดจนแล้วไปถึงฝั่งท้องทะเลสุดตะวันใครจะหวังใครจะรักทุกเทไปให้สุดตัวไม่ต้องกลัวไม่ได้พักยังแผ่นดินแห่งความรักที่แค่คิดยังไม่เคยที่ได้มีฝันที่นั้นฉันจะไปที่ได้มีรักที่นั้นฉันจะมาแม้ต้องต้องเจ็บอะไรอย่างไรก็แรงกล้าขนาดคนอย่างฉันไม่มีใคร
So the key is change yourselves, change your friends, change your business, and then change your life. Vậy If I đó can là do it, 4 điều quan trọng, đúng không ạ? yeah. If I can do it, I believe that you guys in Vietnam can do it. Bởi vì nếu như bản thân chúng tôi làm được thì chúng tôi hoàn toàn tin tưởng tất cả các anh chị cũng sẽ có thể làm được. If Thailand can do, why not Vietnam? Nếu Thái Lan có thể làm được, tại sao Việt Nam không? Right? Đúng không ạ? Right? Đúng không ạ? You are the first. I heard that you are the first leader group to be selected on to this program. So if you fail, the rest fail. Bởi vì chúng tôi biết được rằng Amway Việt Nam đặt rất nhiều niềm tin vào các anh chị. Các anh chị chính là những nhóm nhà phân phối đầu tiên được lựa chọn và tham gia vào chương trình trong năm nay, là những Body Key The Mentor thế hệ đầu tiên. Vậy thì nếu các anh chị là những người không thành công trong chương trình này thì toàn bộ chương trình cũng sẽ không thành công. But if you success, Nhưng nếu như các anh chị là người thành công, you will become the history of Vietnamese IBO. các anh chị sẽ nằm trong lịch sử phát triển của những nhà phân phối đầu tiên xây dựng hoạt động kinh doanh này thành công với Amway Việt Nam. You will be the legend leader Các anh chị sẽ là những huyền thoại, những lãnh đạo huyền thoại to bring more and move up the new high pin sẽ mang đến nhiều danh hiệu hơn nữa đến với Amway Việt Nam and grow up your business. và tiếp tục tăng trưởng hoạt động kinh doanh của tất cả các anh chị. And your organization, your downline, will believe in you. Và toàn bộ hệ thống của các anh chị, toàn bộ tuyến dưới các anh chị sẽ có một niềm tin tuyệt đối vào tất cả chúng ta. Because you are the true, real leaders. Bởi vì tất cả các anh chị chính là những lãnh đạo tuyệt vời nhất. If I can do it, you can do it too. Bởi vì nếu tôi có thể làm được hết thì các anh chị có thể làm được. Một tràng pháo tay thật lớn cho diễn giả chúng ta được không ạ? Double Diamond Verapol. Tuyệt vời không ạ? Và chúng ta mới chỉ xong phần đầu tiên về phần diễn giả và chia sẻ với các anh chị. Bây giờ chúng ta sẽ có một phần team break và một phần thứ hai mà diễn giả Verapol có thể chia sẻ với các anh chị cũng rất quan trọng. Đó là làm thế nào để có thể trở thành những mentor của Body Key, được không ạ? Bây giờ chúng ta sẽ có rồi đúng không ạ? So you can lose your weight now. Và chắc chắn là chúng ta có thể giảm cân một cách rất hiệu quả. That's why you're trying to change yourselves, right? Và đó là lý do vì sao tất cả chúng ta cùng tham gia thử thách đó. Okay. The second section is how to be the professional mentor. Và cái chủ đề thứ hai mà tôi muốn chia sẻ với các anh chị ngày hôm nay đó là làm thế nào để có thể trở thành một người mentor thành công. Okay. Before I tell about this, I just got the update figure from Amway Thailand. Và trước khi mà tôi đến với phần này thì tôi mới có một cái thông tin, một cái chỉ số mà muốn cập nhật với các anh chị về Amway Thái Lan. I sent a message to us from the Amway staff and she sent me back. Và tôi vừa mới gửi tin nhắn để hỏi nhân viên Amway Thái Lan bên đó và bạn ấy vừa trả lời tôi xong. About the Body Key sales volume. Về cái doanh số về Body Key tại Thái Lan. Okay. During the launching 2 years ago, Trong thời gian mà chúng tôi ra mắt sản phẩm từ 2 năm trước, the monthly sales revenue is around $700,000 US. mỗi tháng của chúng ta bán được cái doanh số Body Key vào khoảng 700.000 đô. After the program, the Body Key, the mentor that you enjoy here, Nhưng mà sau khi mà chúng ta có chương trình Body Key The Mentor là chương trình mà giống như các bạn đang tham gia ở đây, Amway Thái Lan làm chương trình đó 6 tháng liền. the sales volume jumped up to 3 million US per month. Và cái doanh số quay trở lên trở thành 3 triệu đô la một tháng. So you can not double, you can multiply 4 times of the Body Key in Amway Vietnam. Do đó doanh số chúng ta tạo ra sau khi mà chúng ta có những nhà phân phối thành công, những giờ mentor thành công, đó là doanh số sẽ tăng lên đến gấp 4 lần. 4 times. 4 lần các anh chị. And the update is last 3 months, the average of the sales volume of Body Key not 3 million anymore. It jumped to 6 million per month. Và chỉ trong 3 tháng gần đây thôi thì cái doanh số trung bình của Body Key bán hàng tháng nó không dừng con số 3 triệu đô nữa mà đã là 6 triệu đô một tháng, tức là gấp đôi tiếp rồi. Wow. So it jumped from the launching 10 times. Và từ cái thời điểm mà ra mắt cho đến bây giờ thì đã tăng đến 10 lần. So that's why it's very important for your team and your leaders to get into the Body Key, the mentor here. It will be the big impact to your team and your country.
Và bởi vì đó là lý do vì sao mà chương trình Body Key The Mentor quan trọng. Đó là lý do vì sao tất cả các anh chị ở đây quan trọng. Và cái điều quan trọng hơn nữa đó là tất cả những thành viên trong đội nhóm các anh chị, những tuyến dưới các anh chị, họ cũng cần phải trở thành The Mentor để tất cả chúng ta kinh doanh thành công. Right? So if Amway Thailand can do, why not? Vậy thì nếu như Amway Thái Lan có thể làm được, tại sao chúng ta lại không làm được, đúng không ạ? Right. Okay. Now I summarize all the key of success of the body key. Và bây Okay. giờ tôi xin tóm lược lại vậy. First is the belief. Những sự thành công của Body Key đến từ đâu? Cái thứ nhất đó là về niềm tin. This is the key. That's why I try to recommend you guys and your leaders in your team to coordinate and change the whole team of your organization. Bởi vì cái niềm tin vô cùng quan trọng của đó, lý do vì sao mà trong phần đầu tiên tôi nói đi nói lại về việc chúng ta phải thay đổi bản thân và thay đổi toàn bộ những người xung quanh của chúng ta. Because you will believe not only yourselves, Bởi vì tất cả chúng ta sẽ không chỉ tin tưởng, không chỉ có cái niềm tin ở bản thân của chúng ta, but you and your organization will believe in the program. mà tất cả mọi người, tất cả chúng ta đều tin tưởng vào chương trình này, chương trình Body Key. Okay? Not only the product, but the whole program. Bởi vì không chỉ là về sản phẩm nữa mà là toàn bộ chương trình quản kiểm soát cân nặng toàn diện này. Before this, my downline, someone do some things, someone have another program, have some other special program. It's more variety of the direction, so it's confused downline. Bởi vì trước đây khi mà tất cả downline của tôi, những người tuyến dưới của tôi, mỗi người họ làm một chương trình, họ nghĩ ra chương trình này họ làm, họ nghĩ chương trình kia họ làm, và mỗi người họ đi một hướng, và từ đó thì nó làm cho mọi người là bắt đầu cảm thấy bối rối. So you as a leader of your organization, you have to you have to have a meeting with your leaders that which direction will be the best direction and use only one formula, one program. Vậy thì là một người lãnh đạo, đặc biệt là một người lãnh đạo mà để có thể thành công thì tất cả chúng ta cần phải họp lại với tất cả những người tuyến dưới chúng ta, và chúng ta cùng đưa ra một mục tiêu, cùng đưa ra một hướng đi để tất cả chúng ta cùng thống nhất và tập trung vào điều đó. And they do the same direction. Và từ đó tất cả chúng ta có cùng một định hướng, cùng một chiến lược. After 1 month or 2 months change, Và sau đó có thể là 1-2 tháng sau chúng ta cùng thay đổi. they change themselves. Và lúc đó thì họ cũng đã thay đổi được rồi. But because of the same program. Nhưng mà tất cả chúng ta cùng thay đổi với nhau, nhưng mà đến từ một chương trình, So một hướng đi duy nhất. you and your downline and your organization will believe in the program. Và từ đó khi mà tất cả chúng ta thay đổi, tất cả chúng ta có cùng một định hướng, chúng ta có niềm tin vào chương trình này. This will impact. Và cái điều đó nó sẽ mang đến cái tầm ảnh hưởng vô cùng lớn. Okay, this is the key one. Và đó là một cái yếu tố đầu tiên Okay. cực kỳ quan trọng. And the objective of the program that I set on my own is first, we have to reduce fat percentage. Cái điều quan trọng thứ hai đó là cái mục tiêu của chúng ta khi mà chúng ta tham gia chương trình này, thì đây là cái chia sẻ cá nhân của chúng tôi có 3 cái mục tiêu quan trọng. Cái thứ nhất đó là mục tiêu đó là giảm phần trăm mỡ trong cơ thể. Second, we have to maintain muscle or increase muscle. Cái thứ hai đó là ít nhất là chúng ta giữ được cái khối lượng cơ và tăng cường cơ của chúng ta. And third, weight decrease, lost your weight. Và cuối cùng thì mới là mục tiêu về việc giảm cân. But I put this at the third one. Nhưng mà cái việc giảm cân này tôi đặt vào cái mục tiêu thứ ba, tức là mục tiêu thấp nhất. The bad things in your body is fat. Bởi vì cái điều mà xấu, cái điều tệ nhất ở trong cơ thể của chúng ta đó là mỡ. So if your program can get rid of the fat, everything in your body will have only the good things. Và do đó là nếu như mà tất cả thông qua chương trình này mà cái điều chúng ta làm được đó là làm giảm đi toàn bộ mỡ, tức là làm biến mất đi những cái đã xấu rồi, thì tất cả chúng ta sẽ chỉ có thể đẹp lên và tốt lên thôi. That's why 70% come from the eating habit. Do đó là 70% cái thành công nó đến từ cái thói quen ăn uống. 30% come from exercise and lifestyle. Và 30% còn lại nó đến từ phong cách sống, rồi cách luyện tập và các hoạt động vân vân. So if you design the meal and the program very good and properly, your fat will be decreased, totally change. Do đó nếu mà chúng ta có thể thiết kế những bữa ăn, những cái chương trình để chúng ta có thể ăn uống trong cái chế độ này, thì rõ ràng chúng ta cũng đã có thể đóng góp một phần rất quan trọng vào việc là đốt đi hết cái lượng mỡ, từ bỏ đi cái lượng mỡ thừa. Okay. So that is my direction. Okay. So the same direction means this.
three key main objectives. Và các anh chị còn nhớ khi mà chúng tôi nói về cái việc là downline của tôi và tôi cùng phải có cùng một định hướng không ạ? Thì đây chính là định hướng của chúng tôi, đây là 3 định hướng quan trọng nhất của đội nhóm chúng tôi và tất cả chúng tôi đi. And how to achieve that objective? We have 5 factors. Vậy thì làm sao để có thể đạt được những cái định hướng đó, những cái mục tiêu tối quan trọng đó thì chúng tôi lại có 5 cái yếu tố. First, they have to have sufficient protein. Cái yếu tố đầu tiên đó là họ cần phải có đầy đủ protein. Because during the program, when you lost your weight, your energy, it will take the calories from your muscle. It means that your muscle will be gone as well. Bởi vì thông qua những chương trình giảm cân thông thường thì bởi vì qua cái việc giảm cân ấy, thì cái năng lượng dự trữ thường đến lấy từ cơ của các anh chị và do đó làm cho các anh chị yếu đi. If you intake only the normal rate of the protein is not enough. Do đó nếu như mà chúng ta chỉ có nạp vào cái lượng protein thông thường, những cái loại protein bình thường thì nó sẽ không đủ cho cái việc của chúng ta duy trì năng lượng như vậy. The sufficient one will be 1.3 grams times your weight. Vậy thì với chúng tôi thì một cái chế độ protein mà nó đầy đủ thì nó bằng cái công thức nó tính là bằng 1,2 gram nhân với số cân nặng của chúng ta. For the normal people, 0.821 grams times your weight. Normal people. Với một người bình thường thì cái chỉ số sẽ là 1,8 gram nhân với cân nặng. During the weight loss program, you have to be 1.2 grams times your weight. Nhưng mà trong một cái chế độ mà chúng ta muốn giảm cân ấy, thì cái lượng protein mà chúng ta cần nạp vào đó là 1,2 gram nhân với số cân nặng của chúng ta. But some for the building muscle, the muscle man, they take more than 1.6 until 2.0 times their weight. Và với những người mà đang tập trung vào mục tiêu muốn tăng cơ và muốn tập để tăng cơ nhiều hơn thì cái lượng protein nó sẽ ở công thức vào khoảng 1,6 cho đến 2,0 gram nhân với cân nặng. So 1.2 grams is more sufficient enough. Do đó cái số mà ở đây dành cho những người giảm cân nó 1,2 gram nhân với cân nặng thì nó đã là đầy đủ Suppose về your protein. weight is 60, so your protein will be 1.2 times 60 grams, so you need 72 grams of the protein. Vậy thì với một cái công thức ở đây chúng ta có thể thấy với một người A nặng 60 kg khi mà họ trong chế độ giảm cân thì cái số lượng protein mà họ cần đó là 72 gram. So if you use 72 grams divided by 8 grams of the one scoop of protein, so you need 9 grams. Yeah, 9 scoop. Yeah, you need 9 scoop. Và khi mà với 72 gram này chúng ta chia theo cái chế độ theo muỗng protein của chúng ta, tức là mỗi muỗng được 8 gram thì có thể chúng ta sẽ cần là 9 muỗng Per day. mỗi ngày. Per day. Otherwise you look pale. Bởi vì nếu không thì chúng ta sẽ trông khá là héo hon. And not sufficient protein, you look not healthy. Bởi vì lúc đó thì khi mà chúng ta không có đủ protein là lúc mà chúng ta trông không được khỏe mạnh. And your skin will be like wrinkles. Và lúc đó thì da của chúng ta cũng sẽ bị nhăn nheo một chút. Okay, this is very important. Bởi vì đây là một điều rất là quan trọng. Okay. Second factor is the daily calorie control. Cái yếu tố thứ hai đó là cái yếu tố về quản lý về cái calorie hàng ngày. When you go into the body composition, right? You know that how much your BMI is, right? Khi mà chúng ta làm những cái phân tích về cấu trúc cơ thể, chúng ta sẽ biết được là cái chỉ số BMI của chúng ta là như thế nào, đúng không? During the lost weight program, you have to eat total calorie BMR plus activity minus 300. Vậy thì trong cái chế độ giảm cân của chúng ta thì cái lượng calorie đầu vào mà chúng ta có thể quản lý được nó sẽ bằng tổng cái số lượng là BMI, tức là chỉ số chuyển hóa cơ thể của chúng ta trừ đi 300. Or you can make it easy, BMR minus 300 is fine. Đó, tức là BMI là chúng ta lấy chỉ số chuyển hóa cơ thể của chúng ta trừ đi 300. And if you get 7,000 calories, you will lose weight 1 kg. Understand that? It means that if your body will need calorie, at least is a BMR, right? And the total calorie that you control each day. Okay, you control them, the control calorie BMR. Suppose my BMR is 1,500. So the control calorie per day that I can take 1,500 minus 300. So it's around 1,200 that I can take each day.
Và anh nói rằng là cái chỉ số chuyển hóa cơ thể chúng ta đều có thể đo, chúng ta đều có thể biết được là chỉ số là bao nhiêu. Và lấy ví dụ của bản thân của anh ấy là chỉ số chuyển hóa cơ thể của anh là 1.500 kcal. Thì cái chỉ số kcal mà chúng ta cần phải quản lý hàng ngày ấy thì nó sẽ bằng cái chỉ số chuyển hóa cơ thể chúng ta trừ đi 300. Tức là 1.500 trừ 300 là 1.200 kcal. Đấy là cái mà chúng ta phải quản lý hàng ngày. Đấy là đối với anh ấy. So I deficit 300 plus activity around maybe 200. So each day I deficit 500 kilocalorie. So 2 weeks I can lose my weight 1 kg. Và với những công thức như vậy và với khi mà chúng ta có thể quản lý cái lượng kilocalo như vậy kết hợp với cả những các hoạt động tập luyện nữa thì đây là cái tổng số kilocalo mà tôi có thể quản lý, hay nói cách khác là tôi có thể triệt tiêu được dựa bằng cái việc mà chúng tôi quản lý một cách rất là sát sao như vậy. Thì một tuần nó sẽ là khoảng 7.000 kilocalorie và nó bằng với khoảng 1 kg mà ta có thể giảm đi. Understand that? Do they confuse? Can you show the calculate? Can you show the calculate the total? No. BMR minus 300. Give me show. So each day you will get calorie deficit 300. Yeah, calorie intake. Calorie intake. Tức là đây là khi mà chúng ta quản lý cái lượng calorie đầu vào của chúng ta, tức là chúng ta nạp vào ấy, thì nó bằng chỉ số BMI chúng ta trừ đi 300. Suppose, for example, my BMR is 1,500. Ví dụ như là chỉ số chuyển hóa cơ thể của tôi là 1.500. If I intake 1,500, my body, my weight will be the same. Khi mà tôi ăn vào cái lượng kilocalo nó bằng đúng cái chỉ số chuyển hóa cơ thể của tôi thì tức là cân nặng của tôi nó không thay đổi gì cả. So I control the calorie that I can take per day, not 1,500. It should be below 1,500. So I set up at 300. Do đó tôi mới quyết định rằng là để tôi có thể quản lý, bởi vì tôi đang cần kiểm soát cân nặng của tôi là giảm cân. Do đó tôi không thể ăn được vào cái số lượng kilocalo nó bằng đúng cái BMI của tôi, bởi vì cái điều đấy nó không giúp thay đổi cái gì. Và tôi quyết định rằng là tôi giảm đi 300 kilocalo so với cái BMI của tôi và nó sẽ giúp cho tôi giảm cân đi. Okay. And the average activities per day, you walk, you meeting, you running, you go there and anywhere is minus for activity for more 200. Và sau đó thì đây mới chỉ là cái lượng kilocalo đầu vào mà chúng ta có thể quản lý được bằng cách là chúng ta giảm đi so với chỉ số chuyển hóa cơ thể của ta. Đó là cái chúng ta nạp vào. Bên cạnh đấy cộng vào với cái việc mà chúng ta tập luyện hàng ngày nữa, nó có thể đốt được thêm. Tôi lấy ví dụ là 200 kilocalo nữa, tức là tổng cái số mà chúng ta có thể quản lý được và giảm đi so với cái chỉ số chuyển hóa cơ thể là 500. Okay, so one day, each day you get deficit 500. Do đó là mỗi ngày chúng ta đã có một cái lượng 500 là chúng ta có thể giảm bớt so với cái chỉ số chuyển hóa cơ thể của chúng ta. 14 days, 2 weeks, you get 7,000 calorie deficit. Vậy thì sau 2 tuần, tức là 500 kilocalo mà chúng ta có thể quản lý, chúng ta sẽ giảm bớt đi thông qua hoạt động ăn uống và luyện tập chúng ta. 2 weeks, you can get rid of là 7.000 1 kg of fat. Và 7.000 kilocalo này nó ngang bằng với 1 kg mỡ là chúng ta đã có thể giảm đi sau 2 tuần. Of fat, not the weight, fat. Bởi vì đây là cái liên quan đến mỡ chứ không phải là về cân nặng. Fat mass, this is fat mass. Đây là khối mỡ. Okay, and suppose this one, right? Suppose my BMI is 1,500. Daily calorie control calories 1,100 minus 300, so 1,200. Okay. And the third one is sufficient water. The water. You have to drink more water. Cái thứ ba đó là chúng ta sẽ cần phải có đầy đủ nước, tức là chúng ta sẽ uống rất là nhiều nước. Usually, if your weight is not more than 80 kgs, you need around 2 to 3 liters per day. Thông thường thì với những anh chị mà cái số cân nặng mà chưa vượt quá 80 kg thì cái lượng nước mà chúng ta cần phải nạp hàng ngày là từ 2 đến 3 lít nước. For my experience, when you take more protein, và trong cái kinh nghiệm của tôi, khi mà chúng ta uống nhiều protein hơn, you feel thirsty. Thì các bạn sẽ cảm thấy khát nước hơn. You need more water. Lúc đó thì bạn cần uống nhiều nước hơn. Because water
will be the solution that brings the protein and amino acid into your cells. Bởi vì lúc đó thì nước sẽ giúp cho các anh chị mang những cái axit amin và protein đến các cơ quan khác ở trong cơ thể. Okay? Please drink more water during the program. Do đó trong suốt cái chương trình Body Key của chúng ta, khi mà chúng ta tư vấn ấy, thì nên yêu cầu mọi người là uống nhiều nước. At least ít nhất là từ 2 đến 3 lít. But the best 3 liters. Do đó là cái tốt nhất sẽ là vào khoảng 3 lít. Okay? This is the 3 factors. The fourth factor is exercise. Cái yếu tố thứ tư mà chúng ta cần phải kiểm soát đó là yếu tố về mặt bài tập luyện. I focus on the weight training. Tôi thì tập trung vào cái huấn luyện về mặt training rồi. The weight training. Weight training is mean deadlift weighting, body weight. Yeah, you can call that. The resistance training. Sẽ tập trung vào một số cái bài hoạt động là căng cơ cũng như là đẩy một số tạ. Okay. The weight training is mean that you lift up. Một số bài weight training ở đây tức là các bài tập thì có thể là đẩy tạ, like squat, hoặc có thể là squat giống như chúng ta vẫn tập các buổi sáng. planking, có thể là plank, okay, crunching, có thể là crunching, một số bài tập. Yeah, the body weight one. Because when you do the weight training, the exercises, there are 4 types of exercise. Okay. Sẽ có 4 cái thể loại. Is that 4 types of exercise? Yeah, 4 sẽ có 4 bài tập. In the exercises, we have 4 types of exercise. But the one that stimulate and build more muscle is the body weight or the weight training exercise. Chúng ta có 4 cái loại bài tập, nhưng mà những cái bài tập để giúp cho chúng ta tăng cơ hiệu quả nhất thì đó là những cái bài tập mà liên quan đến tập đẩy tạ hoặc đẩy máy. Okay, I explain it to you later. And the fifth one is sleep. You have to sleep at least 6 hours. Và cái yếu tố thứ 5 mà chúng ta cần phải kiểm soát đó là về giấc ngủ, tức là chúng ta cần phải ngủ ít nhất là 6 tiếng một ngày. The best time is from the 10 p.m. to 2 a.m. Và cái thời điểm mà ngủ mà mang lại hiệu quả cao nhất sẽ là từ khoảng 10 giờ tối đến 2 giờ đêm. This will have to stimulate the growth hormone to release perfectly. Bởi vì cái thời điểm đó nó sẽ giúp cho chúng ta mang đến những cái hormone tăng trưởng hiệu quả nhất. This will stimulate you to have the very good on the metabolic rate. Và nó sẽ giúp cho chúng ta là tăng cường cái chỉ số chuyển hóa cơ thể. And this is 5 key that I check weekly with my customer. Và đây là 5 cái yếu tố mà tôi luôn luôn là kiểm soát cũng như là tôi luôn luôn là theo sát với các khách hàng của tôi. This is the 5 checklist. If they follow this, the result will be awesome. Đây là 5 cái danh sách mà tôi luôn đảm bảo rằng nếu khách hàng của tôi có thể tham gia và theo sát đối với họ thì kết quả của họ chắc chắn là sẽ vô cùng tuyệt vời. If they take not sufficient protein, the weight will lose more, but they're healthy, not look so good. Bởi vì nếu như mà họ, ví dụ như là họ không có ăn đủ protein thì thực ra là cân nặng của họ có thể giảm hơn nữa, nhưng mà họ chắc chắn sẽ trông rất là mệt mỏi và không có đủ sức khỏe. And for the daily control, if they take more than 1,200 or BMR, they eat only BMR equal or minus 100, the weight will drop down very slow, too slow. Và với ví dụ như là với cái việc mà chúng ta kiểm soát cái kilocalorie đầu vào, mà ví dụ như thay vì là việc họ giảm 300 so với chỉ số chuyển hóa cơ thể, họ chỉ giảm 100 chẳng hạn, thì cân nặng nó cũng có thể vẫn sẽ giảm nhưng nó sẽ giảm chậm hơn. From my experience that I take care more than 1,000 people. Và với kinh nghiệm của tôi thì tôi đã chăm sóc khoảng 1.000 khách hàng rồi. 300 is the best. Vậy thì khoảng 300 là cái yếu tố mà tôi thấy là thành công nhất theo kinh nghiệm của tôi. And the water important. Và do đó đến cái tiếp theo là nước vô cùng quan trọng. The way of drinking water is also important. Và cách uống nước cũng rất là quan trọng. Please don't drink the whole liter in one time. Và chúng ta không cần phải uống 1 lít cùng một lúc. You should have a bottle, and when you do anything, you just drink it. Và chúng ta chỉ cần có một cái chai nước bên cạnh, và mỗi khi mà chúng ta làm thì chúng ta cứ uống từng ngụm một. More often is better. Bởi vì khi mà chúng ta uống thường xuyên thì nó sẽ xây dựng thói quen nó tốt hơn. Okay. And the exercise at least 5 days. Và cái cuối cùng yếu tố về luyện tập đó là cố gắng duy trì để có thể có được một chế độ luyện tập khoảng 5 ngày.
And trong you can tuần. rest maybe one day, 5 to 6 days, rest one day. Nếu chúng ta có thể tập 5 đến 6 ngày những bài tập cơ bản như vậy, chúng ta có thể nghỉ một ngày. And sleep hour should be around this. At least not more than midnight. Và đây là cái yếu tố về ngủ rất là quan trọng. Chúng ta cố gắng là không thức đêm, không thức quá nửa đêm. Otherwise your body clock will be confused. Bởi nếu không thì đồng hồ sinh học của chúng ta cũng sẽ rất là bối rối và nó không chạy, nó sẽ loạn nhịp. And your growth hormone doesn't release good. So Và cái hormone tăng trưởng và sản sinh ra nó cũng sẽ không được tốt như trong cái thời điểm từ 10 giờ đến 2 giờ đêm. so your metabolism will be dropped down. Do đó là cái cơ chế sự trao đổi chất của các anh chị cũng sẽ bị giảm xuống. Okay, so this is the 5 keys that my team use this direction the same. Do đó đây cũng là 5 cái yếu tố mà toàn bộ hệ thống của chúng tôi cũng đi theo cùng một cái định hướng này. We test this more than 1 year. Và chúng tôi đã kiểm tra cũng như là chúng tôi đã chạy thử trong khoảng 1 năm. And this is the best solution for my team. Và đối với tôi về cái kinh nghiệm chúng tôi có thể chia sẻ thì đây có thể là một cái giải pháp tốt nhất cho hệ thống của tôi. Okay, it's the best solution for my team. And I think that I can share and you can try and I think it's the best. Bởi vì đối với tôi thì đây là từ kinh nghiệm của tôi thì đây là những cái kết quả rất là tốt dựa trên những yếu tố này, và tôi muốn chia sẻ với các bạn, và nếu các bạn có muốn thử thì các bạn cũng có thể làm thử và chúng ta cùng nhìn kết quả. Okay, and Amway Thailand also follow this type. Bởi vì Amway Thái Lan đưa ra một công thức y hệt như thế này. And our program is 8 weeks. Và chương trình của chúng tôi đó là 8 tuần. Week 1 and week 2 we call speed period. Cái tuần thứ nhất và tuần thứ hai chúng tôi gọi là cái giai đoạn giống như là rất là nhanh. Week 3 to week 4 we call it maintain period. Cái giai đoạn thứ ba và thứ tư đó là cái giai đoạn mà giữ. Week 5 to week 6 we call speed period again. Come back to speed period. Cái giai đoạn tuần thứ 5 và tuần thứ 6 nó lại quay trở lại cái giai đoạn tăng tốc, tức là tăng nhanh. And then week 7 and 8 we come back to maintain period again. Và sau đó đến tuần thứ 7 và tuần thứ 8 thì lại đến giai đoạn giữ lại. We switch every 2 weeks. Và chúng ta cứ thay đổi cái cường độ như vậy mỗi 2 tuần. Okay, what's the difference between the speed period and maintain period? Vậy thì cái giai đoạn mà tăng tốc nhanh và cái giai đoạn mà giữ lại như vậy thì nó có cái điểm gì khác biệt? The speed period. Cái thứ nhất đó là giai đoạn tăng tốc. We take body key with protein, with double X, with omega 3, breakfast and dinner. Giai đoạn tăng tốc này thì đội nhóm của chúng tôi dùng theo dạng là chúng tôi sẽ uống những cái sản phẩm này vào bữa sáng và bữa tối, bao gồm là meal replacement, on plant protein, double X và omega 3 thay cho bữa sáng và bữa tối. Breakfast and dinner, 2 meals with body key. Tức là sẽ thay 2 bữa với body key. And for lunch, you can eat anything. Skip your oily food. Và trong bữa trưa thì có thể ăn những cái thứ gì mà bạn muốn, và đặc biệt là tránh những cái thực phẩm có dầu mỡ. Total calorie, BMR minus 300. Và cái lượng, tức là cái bữa trưa như vậy thì cũng lưu ý đó là cái năng lượng mà các bạn nạp vào nó bằng chỉ số BMR trừ đi 300. Okay. For the protein, it depends how rich they are. Bởi vì với cái lượng protein thì nó còn tùy thuộc vào là cân nặng của họ như thế You nào. have to calculate for personalized. Bởi vì các bạn sẽ cần phải có thể là đo lường cái lượng protein dựa vào cái cá nhân cơ thể của họ để đưa ra một cái số cá nhân Someone hóa. take 2 scoop per meal, someone take 3 scoop per meal. Có thể có một vài người thì sẽ là 2 muỗng một bữa hoặc là 2 muỗng một bữa, tùy vào cái thể chất của họ. Okay. And then for the maintain period, week 3 and week 4. Và trong cái giai đoạn mà tuần thứ 3, tuần thứ 4 là cái giai đoạn chúng tôi gọi là giữ lại. You take breakfast and lunch normally. Thì chúng ta ăn bữa sáng và bữa trưa bình thường. You take breakfast and lunch normally. But the dinner, we take the body key with the Nutrilite. Và sau đó thì chúng ta sẽ thay cái bữa tối với Nutrilite, với cái set Nutrilite này. Before this, we take only body key with meal for the whole 8 weeks. Before this, 1.5 years ago. Vào cái thời điểm mà chúng tôi ra mắt Nutrilite Body Key vào thời điểm đầu tiên thì chúng tôi cũng chưa được học quá là kỹ. Chúng tôi chỉ có thay meal replacement cho bữa tối thôi. Your weight loss but too slow. Thì mình vẫn có thể giảm cân nhưng mà cái giai đoạn nó sẽ bị chậm hơn. So I try 2 meals 2 weeks and then 1 meals 2 weeks. Do đó là chúng tôi mới làm theo dạng là 2 tuần như vậy, thì 2 tuần đầu tiên đó là thay 2 bữa, 2 tuần tiếp theo là thay 1 bữa. It's a lot faster.
and sufficient nutrition. Và thì theo chúng tôi thấy kinh nghiệm của chúng tôi thì nó có thể là giúp cho chúng ta có cái hiệu quả tốt hơn. So when you come back to weeks 5 and 6, it will be the speed period again. Và đến 2 tuần tiếp theo là tuần thứ 5 và tuần thứ sau, tuần thứ 5 và tuần thứ 6 sẽ là giai đoạn tăng tốc tiếp. And after week 7 and 8, it come back to maintain period again. Và sau đó đến 2 tuần cuối cùng thì lại quay lại cái giai đoạn là giữ cân. This is the planned meal each week for the same direction. This is the meal that we design for people to use the same direction. Đây là cái thiết kế bữa ăn của chúng tôi dành cho những đối tượng mà cần giảm cân, và tất cả chúng tôi đều làm theo cùng một định hướng như thế này. And when you test this and it works, it means you will believe in the program. Và khi mà tất cả đội nhóm của tôi có thể làm được điều này và nó làm được, tức là nó hiệu quả, thì tất cả mọi người đều tin tưởng vào chương trình. And if the program works, you test by yourselves. Và sau khi mà đã tin tưởng vào chương trình rồi thì tất cả chúng ta tin tưởng vào bản thân. You will believe in yourselves. Chúng ta sẽ tin tưởng vào chính bản thân của mình. That if you can do it, others can do it. Bởi vì nếu như chúng ta có thể làm được thì những người khác cũng có thể làm được. That's why I keep the statistic that I tell you. Đó là lý do vì sao mà tôi lưu lại tất cả những cái thông tin của tôi khi mà tôi tham gia giảm cân, theo như các chị nhìn ở cái video đó. In Thailand, they have the Tanita, the body composition measurement. In here, I asked Leo that they have it, that you have to step on it, and they with electric, right? And you hold hands, two hands, right? I go there, and before I get into the program, and this is after the program, my weight lost 3.8 kg fat mass, and my fat percentage dropped down from 19.7, dropped down to 14.1, and my muscle up by 0.9 kg, and my metabolic age down from 32 to 26. Và ở tại Thái Lan thì chúng tôi có sử dụng một công cụ mà để đo được cái chỉ số chuyển hóa, chỉ số cơ mỡ của chúng ta, gọi là máy Tanita. Thì tôi đã hỏi tại Amway Việt Nam thì các bạn đang dùng cái máy Omron, thì nó dùng cùng một cơ chế như vậy. Thì đây là một số kết quả từ máy Tanita tại Thái Lan của chúng tôi khi mà chúng tôi tham gia chương trình này. Thì tôi từ 62,1 kg tôi giảm xuống còn 59,3. Cái tỷ lệ phần trăm mỡ giảm từ 19% xuống 14%, và cơ thì là từ 47,3 tăng lên thành 48,2, và đặc biệt là cái tuổi cơ thể thì từ 32 giảm xuống 26. Okay, so the before after is very important. Bởi vì do đó là lý do vì sao mà cái chỉ số trước và sau cực kỳ quan trọng. The first before after, the first one is photo and video. Cái yếu tố quan trọng đầu tiên cho những cái việc mà chúng ta so sánh kết quả trước và sau, điều đầu tiên đó là về cái video của các anh chị. The second is the blood test. Cái thứ hai đó là về cái chỉ số sinh hóa máu. The third one here, the Tanita or Omron. Cái thứ ba đó là kết quả này, đó là kết quả về chỉ số khối cơ mỡ, khối cơ thể của chúng ta. Okay, so you have to be very focused on this. Do đó tất cả chúng ta, nếu chúng ta muốn làm nghiêm túc thì chúng ta cần phải tập trung rất nhiều vào đây. And these three results, the before after, will be the belief to your team and your customer. Và khi mà chúng ta có thể làm tốt được ba cái yếu tố trước sau như vậy, từ video cho đến đo sinh hóa máu cho đến đo cái này, thì tất cả chúng ta sẽ có niềm tin. The Tanita, they have one key is here. They call it the level of metabolism ability. Ở trong cái máy Tanita thì nó có một cái phần nữa, đó là về cái the level of metabolism ability. Chỉ số chuyển hóa. Chỉ số chuyển hóa. It's difficult, huh? Từ cấp độ chuyển hóa. Okay, this one. Before, my level is 9, but after is 13. It means that metabolism increase. Trước đây thì cái chỉ số chuyển hóa của tôi chỉ ở điểm 9 I can eat more, but don't get fat anymore. Trước đây chỉ số chuyển hóa của tôi là 9, nhưng bây giờ chỉ số chuyển hóa của tôi tăng lên là thành 13. Tức là cái việc mà tôi có ăn nhiều hơn bây giờ, tôi cũng sẽ không lo ngại về việc là tôi sẽ bị béo lên. Okay, this to prove that tức là when chuyển you hóa get hiệu out quả of the hơn. program, you cannot get fat anymore. Do đó nếu như mà chúng ta làm được cái chương trình này một cách nghiêm túc như vậy thì chúng ta sẽ có thể thấy được rằng là cái hiệu ứng yo-yo nó không quay trở lại với mình. And this is my blood test. Và đây là cái chỉ số sinh hóa máu của tôi. My blood test before and after. Đây là cái chỉ số trước và sau. Here.
Before is 99, my glucose. Đầu tiên là glucose After is là 99, giảm xuống 87. Before cholesterol, 190. After 2 months, 164. Triglyceride drop down. LDL drop down. HDL up. Hàng loạt các chỉ số giảm xuống, chỉ có một chỉ số bị tăng lên một chút xíu. Tức là cái cholesterol tốt thì tăng. From the hospital is very good to refer. Do đó đây là một cái yếu tố, đây là một cái kết quả đến từ bệnh viện mà rất là tốt để chúng ta có thể đem ra tham khảo. I show you what I do. Đây là những cái mà tôi đã làm. Okay, and if you follow, it's very good and it's very impact. Do đó nếu như các bạn cũng có thể làm được như vậy thì đây là cái kinh nghiệm tôi có thể chia sẻ, this mang lại is hiệu the quả rất picture tốt. when I get to a program and after. Đây là những cái bức hình mà trước và sau của tôi khi mà tôi tham gia sau 2 tháng. You can take picture half body and the whole body. Cách mà các anh chị chụp ảnh thì các anh chị cũng có thể chụp bán thân và các anh chị có thể chụp toàn thân. Front, side, back. Chúng ta có thể chụp trước, chụp ngang và chụp phía đằng sau. Okay. Nó sẽ hiệu quả. Important. Rất là quan trọng. This is some people they have some curious of questions that after get out of program there will be the yo-yo effect. Và sẽ có rất nhiều người mà họ quay trở lại họ hỏi cái câu hỏi rằng là vậy thì sau khi mà kết thúc chương trình họ có gặp phải cái yo-yo effect nữa hay không? So after I get out of program on August last year. Và sau khi mà tôi kết thúc cái chương trình vào tháng 8 năm ngoái, 6 months later, 6 tháng sau, no yo-yo. Thì không xảy ra bất cứ cái trường hợp là yo-yo. This is me. After 6 months, stronger and stronger. Mà thậm Now chí còn mạnh mẽ hơn. more stronger. Và bây giờ còn mạnh mẽ hơn cả trên hình. So you cannot get back to be a fat man anymore. Do đó là gần như là bạn sẽ không quay trở lại trở thành một cái anh chàng mập như trước đây nữa. See? This, now I eat the same. Only on the breakfast I take body heat. Bây giờ thì cái chế độ ăn của tôi thì tôi thay bữa sáng bằng body key, còn lại các bữa khác thì tôi giữ giống như trước đây tôi ăn. I just told Leo that I never take breakfast for more than 20 years. Và tôi đã nói với cả bạn Dương ở đây khi mà gặp tôi đó là tôi không ăn bữa sáng trong suốt 20 Just năm. drink coffee and maybe some bread. Chỉ có ăn một vài mẩu bánh mì với cả một chút cà phê. 20 years. But after 20 năm. I joined the body key program, I love body key. I take the breakfast as the breakfast menu. Do đó sau khi mà tôi tham gia body key thì tôi rất là yêu body key và tôi dùng body key thay thế cho bữa sáng của tôi, thay đổi cái thói quen 20 năm. Because breakfast like a king. Bởi vì ăn sáng giống như vua đúng không ạ? And the rest I eat everything. Và sau đó thì về những cái bữa ăn khác thì tôi ăn như bình thường. Just like I take lunch with Leo, I eat everything. Tôi đã ăn trưa với cả ban giám đốc ở đây thì tôi đã ăn đầy đủ các You can món eat không vấn đề. anything now. Yeah. Except a car, a plane, okay, cannot. Tôi chỉ không ăn được ô tô hay là máy bay thôi, còn các món khác tôi ăn rất bình thường. Okay, you can eat anything. And this will confirm that no yo-yo effect if you get on the right direction. Do đó nếu như mà tất cả chúng ta đi cùng một định hướng, chúng ta làm theo đúng bài bản thì sẽ không gặp phải cái hiệu ứng yo-yo. And when you get to this step, it takes around 2 months to get the belief in your team. It will be the impact. Và sau đó thì đến 2 tháng sau 60 ngày thì chúng ta sẽ thấy được rằng là chúng ta có thêm niềm tin từ đội nhóm. You have a meeting with your team and everybody of your leader get into the program together. Until 2 months, you change, your downline change. That's called a belief. Và khi mà chúng ta hình dung lại, đó là ngay từ cái buổi họp đầu tiên các anh chị họp là tất cả các lãnh đạo các anh chị, tất cả mọi người đều cam kết đi cùng một định hướng, tham gia vào chương trình này. Sau đó tất cả mọi người cùng thay đổi. Các bạn giúp cho họ thay đổi và sau đó là toàn bộ mọi người là cùng tin tưởng lẫn nhau. Thì điều đó nó mang lại niềm tin lớn nhất. If you get to this point, your body key business will start. Và khi mà các bạn đã đi được qua 3 bước này thì công việc và hoạt động kinh doanh của các bạn với body key mới chính thức bắt đầu. Okay. By now, this is the body key challenge that we have the own competition. I set up my own competition. Và với body key thì hiện tại trong đội nhóm chúng tôi tự tạo ra những thử thách bên trong đội nhóm. The first time, more than 484 people would join. Cái thử thách đầu tiên mà chúng tôi tạo ra thì có khoảng 484 người cùng tham gia. The second time, now more than 200 join. Cái lần thứ hai thì có khoảng là hơn 200 người tham So gia. more than 700.
More than 700 people joined the challenge. Do đó tổng hai thử thách lại là chúng ta có khoảng hơn 700 người cùng tham gia vào thử thách. Include my downline customer. By now, total people that get into my program in my organization more than 1,000 people. Bao gồm cả những khách hàng của tuyến dưới của tôi thì toàn bộ hệ thống của tôi cho đến nay những người đã tham gia chương trình Body Key, tham gia những thử thách chúng tôi tạo ra là khoảng hơn 1.000 người chỉ sau 1 năm. This we have the exercise program. Và đây là những cái chương trình của chúng tôi cùng nhau tập luyện ở tại văn phòng. My downline are the physical trainer and we tell them to train how to exercise the body weight 15 to 30 minutes. Chúng tôi chính là những người mà huấn luyện viên cá nhân để có thể chia sẻ những khách hàng, những người bạn chúng tôi, những người tuyến dưới làm thế nào để luyện tập đúng cách, những bài tập đơn giản để có thể tập luyện 15-30 phút mỗi ngày. To build the muscle. Để có giúp họ có thể tăng khối lượng cơ. This is me and my wife. Đây là tôi và vợ tôi trên hình. Yeah. We just took this picture last week. Và chúng tôi mới chụp cái tấm hình này tuần trước thôi. Because we just start the challenge competition last week, the second time. Bởi vì chúng tôi vừa mới tạo ra cái thử thách mà các anh chị vừa thấy 152 người tham dự là vừa mới tuần trước. Từ sau một tuần đã hơn 100 người tham dự. Okay. The second is change. Cái đầu tiên đó là niềm tin, sự tin tưởng. Cái thứ hai đó là sự thay đổi. When your key leader change, khi mà những lãnh đạo của các anh chị, những lãnh đạo chủ chốt của các anh chị họ có thể thay đổi, your leader's business will change. và lúc đó thì công việc kinh doanh của những người lãnh đạo chủ chốt này cũng thay đổi theo. This is my nephew. Đây là người cháu của tôi. Now she become gold producer from Body Key. Bây giờ đã trở thành gold sau khi mà làm Body Key. She still study in the university. Bởi vì ở tại Thái Lan thì cô ấy vẫn là một sinh viên. Thái Lan thì cho phép như vậy. But can have more than 1,000 US dollar per month. Nhưng mà đã kiếm được thu nhập khoảng hơn 1.000 đô một tháng đều đặn. From Amway. Từ Amway. And this is my wife, nephew. Và đây là cháu My vợ wife, của tôi. niece, my wife niece. Cháu gái bên She vợ changed. cũng đã thay đổi. Now she becomes the silver. Và trở thành silver mới. And this is the money that began from around 2,000 per month. Và đây là cái sao kê của cô ấy, bây giờ cô có thu nhập khoảng hơn 2.000 đô. This is new silver. Những silver mới. This is a new legs, my new silver. Chân mới của This tôi is luôn. new gold. She Đây is là gold mới của tôi. she is a model. Đây là một người mẫu. Not fat, but skinny fat. She Không changed không and bị have mập more nhưng mà lại bị slimmer. skinny fat, và sau khi tham gia Body Key cũng đã thay đổi được. This month will qualify new platinum. Và tháng này cũng sẽ đạt là platinum mới. Okay, this is also new platinum. Đây cũng là platinum mới của tôi. This one is a soldier in the southern part of Thailand. Và anh này thì là một When người he changed, quân đội. looks younger. Và bây giờ thì anh đã hoàn toàn thay đổi. Now he becomes the new founder platinum this year. Và bây giờ trở thành một founders platinum mới. Change, this is called change. Và cái điều này chúng ta gọi đó là sự thay đổi. Stronger and solid. Thay đổi một cách And this is new mạnh platinum. mẽ. This is new platinum. Những platinum mới. This is new platinum. Platinum mới tiếp. New platinum. New platinum. This guy also new founder platinum. Và đây cũng là founders platinum Yeah, mới. he works here. You know this one? Singhai. This one logo. Anh làm tại nhãn bia Singham như The thế rồi. beer. New founder platinum. And this is only new platinum just half year this year. Và mới chỉ đấy là cái kết quả sau khi chúng tôi làm Body Key từ tháng 6 đến tháng 2, tức là hơn 6 tháng. Và đây là những cái gương mặt những người mà đã đạt. When you believe, you change your business. And then you as a leader, you have a big impact to yourself. You have to do a lot of work. Hard working is important for you. Your action will be the results from your belief. Do đó sau khi đã tin tưởng, đã thay đổi vậy thì chúng ta sẽ hành động như thế nào? Cái hành động sẽ là yếu tố quan trọng tiếp theo của một người lãnh đạo. I have a meeting for my downline in Chiang Mai, northern part of Thailand. Tôi có những cái buổi họp, hội họp với cả đội nhóm tôi tại Chiang Mai. I set up the OPP for Body Key. Và tôi tự tạo ra những chương trình OPP chia sẻ cơ hội kinh doanh bằng Body Key. Yeah, 3 times already. Và bây giờ tôi đã làm được 3 cái chương trình như vậy. Each time, not many, but around 50, 60 people join. Và mỗi chương trình như vậy thì khoảng 50, 60 người tham gia. And we teach them how to exercise. Và sau đó chúng tôi cũng dạy họ làm thế nào để có thể luyện tập. We teach them how to exercise. This is in Bangkok. Và đây là tại văn phòng của tôi tại Bangkok. This is my center. My center. Đây là văn phòng Diamond của tôi. My own center. And this is it's our sponsoring. The new sponsoring
Đây là những người mới chúng tôi bảo trợ bằng body key. Yep. And this is all the cases that we go and we follow up each week. Và cứ mỗi tuần như vậy chúng tôi lại tìm ra những khách hàng mới, chúng tôi lại chia sẻ nhiều hơn ở body key. Yeah. Without body key, no more business. Bởi vì đối với chúng tôi bây giờ nếu như không có body key thì sẽ không có công việc kinh doanh này. This is only 2 months that we go out and do Amway business. Và đây mới thực sự là 2 tháng liên tục mà chúng tôi đi ra ngoài thị trường, chúng tôi làm Amway một cách tuyệt vời nhất. This is my new downline, new 15%. Và đây là cái tuyến dưới mới của tôi, tuyến dưới 15% của tôi. From this to this. Cứ thay đổi dần dần và trở thành một con người mới. And now he become 15%. Và bây giờ là 15%. And I train him to become the mentor. Và tôi cũng huấn luyện anh ấy để anh trở thành the mentor trong nhóm của tôi. Now he can become the professional mentor. Và bây giờ anh đã có thể trở thành những mentor chuyên nghiệp của body key. He can talk about the program. He go to measure by using the arm rod, or you can use the in-body band. It's fine. Anh có thể tư vấn một cách hoàn hảo về chương trình này cũng như là cân đo chia sẻ với khách hàng. His customer. Đây là những người khách hàng của anh. Only 5 weeks he can take care and go on. Và sau khi mà anh đã trở thành những người mentor thì anh giúp khách hàng hoàn toàn thay đổi luôn. You see, change 5 weeks only, 6 kg already. Đây những sự thay đổi của tuyến dưới của khách hàng của tuyến dưới của tôi. This is take care by my downline. Bởi vì đây là những người mà được tuyến dưới của tôi chăm sóc, những thế hệ mentor tiếp theo của tôi. To prove that we teach them, we train them to become the professional mentor already or not. Vậy thì cái điều này chứng minh được rằng là tôi đã có thể huấn luyện cho họ trở thành những thế hệ mentor tiếp theo, có thể làm được giống như tôi, nhân bản cái công việc này hay chưa, đúng không ạ? The result is shown. Và cái kết quả nó cho thấy được giúp cho các anh chị trả lời câu hỏi đó. Everyone that he take care is all fat gone. Tất cả những người mà tuyến dưới của tôi, những thế hệ mentor tiếp theo chăm sóc đều có thể mang this is cái my real niece, Và đây là cháu gái của tôi. I try to sponsor her for more than 5 years. Tôi đã cố gắng bảo trợ cô ấy trong suốt 5 năm qua. She said that Amway is good but not for her. Cô nói rằng là Amway rất tốt nhưng mà không dành cho cô ấy. Work for me but not for her. Nó chỉ giúp cho anh có thể làm việc hiệu quả thôi, nhưng mà không phải cho cô ấy. One day, I saw that she has fat, so I sent my niece picture. Và sau đó thì đến một ngày tôi phát hiện ra là cô ấy có những cái khối mỡ, bắt đầu hình thành những khối mỡ. And she saw the wow picture. Và sau đó thì cô bắt đầu nhìn thấy những cái hình ảnh wow giống như tôi vừa chia sẻ với các anh. So we go to meet her and then we tell them the story how to make it. Và sau đó thì tôi đến gặp cô ấy và giúp cho cô tìm được giải pháp làm thế nào có thể giải quyết được cái vấn đề của cô ấy. Now she turned from customer become IBO. Và bây giờ thì cô bắt đầu từ một người khách hàng trở thành một nhà phân phối. Now she become new frontline 9%. Và trở thành một nhánh mới 9% của tôi. Without body key, I cannot sponsor her. Và nếu mà không có body key, tôi thậm chí không có thể bảo trợ cô ấy được. More opportunity. Và rõ ràng chúng ta có thêm quá nhiều cơ hội, phải không ạ? From my experience, 10 customer from body key. Từ kinh nghiệm của tôi, từ những gì mà tôi nhìn thấy đó là 10 khách hàng từ body key. You can turn the customer into the IBO around 2 to 3%. Và các bạn có thể là từ 10 người khách hàng như vậy thì có đến 2 đến 3 người sẽ trở thành nhà phân phối của chúng ta. 10 customer becomes IBO 2 to 3%. Từ 10 người khách hàng thì sẽ có đến 2 đến 3 nhà phân phối. Tức là họ sẽ ký thẻ 2 đến 3 người. But the rest that they get into the program. Nhưng mà tất cả những người còn lại mặc dù là không có ký thẻ 7 to 8 nhưng vẫn tiếp tục là tham gia chương trình này. 7 to 8 customer. They becomes the very big royalty products of the Nutrilite. 6 đến 7 người còn lại họ trở thành những người khách hàng cực kỳ trung thành với Nutrilite. I check my record for the standing order program SOP. Và chúng tôi thì kiểm tra lại những cái thông tin của chúng tôi khi mà chúng tôi tham gia chương trình đặt hàng thường xuyên SOP giống ở Việt Nam. Before the program, my SOP program only 100 set only. Trước khi mà chúng tôi làm những chương trình body key này và trước khi chúng tôi tiếp cận khách hàng body key thì cái số lượng set về SOP chúng tôi có hàng tháng chỉ khoảng 100 cái bộ như vậy thôi. But by now, my SOP program, the record shows last month 384 SOP. Nhưng mà cho đến bây giờ khi chúng tôi vừa kiểm tra những tháng gần đây thì là 384 đơn hàng SOP hàng tháng. Tiếp tục như vậy, tức là với mỗi khách hàng như vậy họ tiếp tục họ sử dụng sản phẩm, họ tiếp tục đặt những gói SOP. This will be the best for the very good customer.
Và đó sẽ chính là những người khách hàng tuyệt vời nhất của chúng ta. So the program, you can have the steady customer, the loyalty customer, and the loyalty customer can turn from the loyalty customer into the ideal. Và từ những khách hàng trung thành như vậy, từ những khách hàng thường xuyên vậy, họ lại tiếp tục trở thành nhà phân phối của chúng ta. So it helps you every way. Vậy thì Body Key có thể giúp cho các anh chị trong mọi ngóc ngách. It's my elementary school teacher. Ở đây là cô giáo tiểu học của tôi. Yeah, I go to help her. Và tôi cũng giúp đỡ cô ấy. These are all the cases that we do only 2 months. Và đây tất là tất cả những cái hình ảnh mà trong 2 tháng gần đây chúng tôi tìm kiếm những khách hàng mới, chúng tiếp cận lại với họ với Body Key. This is my customer. Đây là khách hàng của tôi. I changed the e-spring filter for her. Tôi đến tôi thay cái lọc e-spring cho cô ấy. I didn't see her for many years. Tôi cũng không gặp cô ấy trong một vài năm. When she met me and my wife, she surprised. Wow. Và khi cô ấy gặp lại tôi và vợ tôi thì cô lại wow, sao lại có thể ngạc nhiên như vậy? Now she become 9% my new frontline. Và bây giờ cũng trở thành một nhánh mới 9% của tôi tiếp. Just start last month. Và mới chỉ bắt đầu chính thức vào tháng vừa rồi. This lady, yeah. She joined Amway around 20 years ago and then quit. By now, she's her second time. Và cô này thì đã tham gia Amway khoảng 20 năm trước và bây giờ lại tiếp tục quay trở lại làm Amway. This is the way that we go out and then we go to our friend's home, following how to design the manual and program to them, tell them how to do the business, something like that. Và đây là cách mà chúng tôi đang làm home meeting hiện tại. Chúng tôi đến nhà khách hàng, chúng tôi chia sẻ cho họ, chúng tôi nói về những kế hoạch giảm cân, chúng tôi nói về những cái kế hoạch thiết kế bữa ăn cho họ và theo sát với họ, và từ đó thì họ trở thành những khách hàng, những nhà phân phối của chúng tôi. So when you believe, you change your action. Do đó cái yếu tố thứ ba là yếu tố vô cùng quan trọng, các anh chị phải hành động. Bởi vì chúng ta đã tin rồi, chúng ta đã thay đổi rồi, nhưng chúng ta sẽ hành động ra sao? And how to act to become the professional mentor. Vậy thì hành động như thế nào để có thể trở thành một người mentor chuyên nghiệp, một chuyên gia cố vấn? First, you have to be professional in knowledge. Cái điều đầu tiên đó là các anh chị phải trở thành một người chuyên nghiệp về mặt kiến thức. You have to understand this one. Các anh chị phải hiểu những bức tranh tương tự như thế này. It's very easy, but you have to understand. Thực ra nó rất là đơn giản, nhưng khi mà nhìn vào các anh chị có hiểu được bức tranh nói They điều call gì it the không? balance energy. Họ nói đây rằng là cái năng lượng cân bằng. Okay, you eat 1,500, you burn 1,500, your weight balance. Và ở trong cái việc mà năng lượng cân bằng ở đây thì sẽ chỉ ra cho các bạn là nếu các anh chị ăn vào 1.500 kcal và các anh chị đốt đi 1.500 kcal thì cân nặng của các anh chị cũng cân bằng. If you eat 7,000 calories, you gain 1 kg. Và khi mà các bạn ăn vào 2.000 kcal và các bạn chỉ có đốt được 1.500 kcal thôi thì lúc này cái lượng kcal thừa ra là 500 một ngày và nhân với 14 ngày tức là 7.000 kcal, tức là cân nặng các bạn đã tăng thêm 1 kg. Most people know this. Khá nhiều người thì đã biết về cái khái niệm này. When they notice the way that people that they lost their weight, they do is they try like me before I skip my dinner. Và với rất nhiều những người mặc dù họ đã biết điều này rồi nhưng mà cái giải pháp mà họ chọn ra đó là họ bỏ bữa để giảm cái lượng calorie đầu vào. The popular way to lose their weight is to skip dinner, eat less. Với rất nhiều người thì họ nghĩ rằng cái cách đơn giản nhất đó là ăn ít đi và hoặc là bỏ bữa để có thể giảm cân. So most people try to eat less than the BMR. Và với một đa số mọi người thì cố gắng là ăn ít hơn cái BMI của mình. If you eat 1,000, your BMR 1,500, it means your weight will be lost. Và khi mà chúng ta ăn vào 1.000 kcal và cái chỉ số BMI chúng ta khoảng 1.500 thì cũng đồng nghĩa với việc là cân nặng chúng ta cũng sẽ giúp giảm đi. But the very important thing is that Nhưng cái điều quan trọng hơn cả đó là when you eat less, your nutrition will be less. khi mà chúng ta ăn ít đi thì dinh dưỡng của chúng ta cũng sẽ ít đi. That's why when people they skip their dinner or they eat less, they can drop down their weight not more than 3 to 5 kgs. Do đó là với những người mà họ bỏ bữa, họ ăn ít đi, họ không ăn bữa tối thì gần như là tối đa những cái số cân nặng mà họ giảm bớt được chỉ khoảng 2 đến 3 kg thôi. Because when your body lack of sufficient nutrition, your body, the BMR will be shut down, will be back into the safe mode to save energy. Do đó bởi vì là khi mà chúng ta bỏ bữa và khi mà chúng ta bị mất đi dinh dưỡng như vậy thì cái chỉ số chuyển hóa cơ thể BMI nó không được 1.500 như thế này nữa. Nó giống như máy tính của chúng ta, nó sẽ đi vào cái chế độ là dập máy sập nguồn.
Most people doesn't know this. Và đa số mọi người thì lại không biết đến khái niệm này. So when you eat less for 3 months, 4 months, and your BMI, your body will back to the same mode. It will drop down to 1,000. That's why when 1,000 equal to 1,000, even though you eat less, but your weight cannot drop down anymore. Và cái thực tế nó lại tiếp tục chỉ ra rằng là một cái yếu tố là nếu mà chúng ta tiếp tục cứ bỏ bữa như vậy thì cái năng lượng đầu vào chúng ta nạp là 1.000, nhưng BMI của chúng ta lúc này nó đang chạy cái chế độ tiết kiệm điện rồi, nó từ 1.500 nó xuống còn có 1.000 nữa thôi, thì lúc đấy là hai cái lượng kilocalo lại bằng nhau, do đó cân nặng lại không giảm tiếp được nữa mặc dù chúng ta bỏ bữa. Some people when they see this, they focus on this. Và do đó là với một số người khi mà họ nhìn vào cái hình ảnh này thì họ chú ý vào cái hành động thứ hai. They try to increase the activity. Họ cố gắng là họ gia tăng cái cường độ luyện tập. They want to eat more. Họ muốn ăn nhiều hơn. But they have to increase more activity. Nhưng mà ăn nhiều hơn có đồng nghĩa với việc là họ phải cố gắng đốt được nhiều hơn. Suppose you eat 2,000. Đôi khi là các bạn ăn 2.000 kilocalo. Your BMI 1,500. So you have to burn. You run. You bicycling more than 500. Và BMI của các bạn vẫn dừng ở mức 1.500, nhưng các bạn đã biết được cái khái niệm này rồi thì các bạn cố gắng tập luyện để các bạn có thể đốt được thêm khoảng 500 kilocalo mỗi ngày. You can lose your weight more than maybe 5 to 10 kgs by exercising. Và lúc đó thì là lúc mà chúng ta có thể gia tăng cường độ tập luyện để giúp cho chúng ta là đốt được nhiều hơn, và lúc đó là giảm cân hiệu quả hơn. But during the exercise, if you have insufficient nutrition, nhưng mà trong cái chế độ luyện tập của chúng ta mà chúng ta lại không có nạp đầy đủ dinh dưỡng, your metabolism rate will drop down again. Lúc đó cái chế độ sự chuyển hóa chúng ta lại tiếp tục là bị giảm xuống. And when you stop running, when you stop bicycling, và khi mà các bạn dừng cái chế độ luyện tập lại, dừng chạy, dừng đạp xe lại, activity drop down. Lúc đó thì cái chế độ luyện tập của chúng ta, những cái calorie mà được đốt bởi cái năng lượng luyện tập nó cũng đi xuống. But they still eat the same. Và các bạn lại vẫn đang giữ nguyên cái mức ăn của mình. The weight will bouncing back and yo-yo effect. Là lúc đó là cái lúc mà cân nặng của chúng ta lại quay trở lại tăng trở lại, và đó là cái lúc mà hiệu ứng yo-yo nó bắt đầu xảy ra. But with the body key program, nhưng mà với body key của chúng ta, với chương trình body key, we eat less. Chúng ta ăn ít hơn, but sufficient nutrition. Nhưng vẫn đầy đủ dinh dưỡng. Body key, double X, omega 3. Bởi vì body key, double X, omega 3, protein, các sản phẩm như vậy. Your body will never get back to the same mode. Do đó là cái chế độ chuyển hóa của chúng ta, cái BMI của chúng ta nó sẽ không bao giờ bị chạy xuống cái chế độ tiết kiệm điện nữa. And you focus on this too, because we building muscle by exercising. Và khi mà các bạn tham gia chương trình body key thì các bạn cũng chú ý vào cái hoạt động thứ hai này để chúng ta tăng cường cái cường độ luyện tập của chúng ta. Your muscle mass is up. Thì lúc đó là cái lúc mà cái số khối lượng về cơ của chúng ta cũng sẽ được tăng lên. So you can burn more. Thì lúc đó các bạn sẽ đốt được nhiều hơn. You eat less and burn more. Sufficient nutrition. That's why the program is very perfect. Do đó là các bạn ăn thì ít năng lượng hơn, ăn ít đi, nhưng mà các bạn đốt được nhiều hơn. Thì lúc đó là và vẫn đầy đủ chất dinh dưỡng, thì đó là cái lúc mà chúng ta gọi đây là một chương trình hoàn hảo của chúng ta. This is the very important slide for me to teach to my mentor. Và đây là một cái slide cực kỳ quan trọng của tôi khi mà tôi dạy những thế hệ mentor tiếp theo của tôi. Họ phải hiểu cái điều này. If they understand this, they can explain to people. Because most people, before getting to the program, they have the questions. Is it yo-yo? Is it yo-yo? Bởi vì khi mà chúng ta nắm được cái yếu tố này thì chúng ta có thể là chia sẻ đến người khác. Những người mentor chúng ta có thể chia sẻ tiếp tục được. Bởi vì câu hỏi mà rất nhiều người bị đặt lại là giảm cân xong có tăng lại giống cái hiệu ứng yo-yo không? And some people, they try many ways before getting to this program. Try to cut their meal, eat less, exercise, but still doesn't work. So they will know the results and the reason why the way that they have ever did never work. Do đó là cái thực tế chỉ ra rằng rất nhiều người họ thường xuyên đặt ra những câu hỏi như vậy, bởi vì họ đã thường xuyên trải qua rất nhiều những cái cách thức làm việc khác rồi. Họ ăn ít đi, họ có thể tập luyện nhiều hơn, nhưng mà họ lại không biết được cái cốt lõi của vấn đề như thế này. Và nếu như các bạn có thể giải thích được cho họ và chỉ được ra cho họ cái kết quả thì họ sẽ tin các bạn và hiểu. And if you can explain this to your customer, they will believe in you that you know it for real. Và bởi vì các bạn mà có thể giải thích được cái điều này cho khách hàng của các bạn thì họ sẽ tin tưởng vào các bạn, họ sẽ tin tưởng vào chương trình này.
The second slide is body energy requirements. Cái slide thứ hai này tôi muốn chia sẻ rất là quan trọng, đó là về cái năng lượng yêu cầu cho cơ thể của chúng ta. Okay, our body uses energy in 3 types. Cái năng lượng trong cơ thể của chúng ta sử dụng năng lượng theo ba cách. First is food digestion. Cái đầu tiên đó là hấp thụ thức ăn. We cannot bother with this. Và các điều này thì chúng ta không có lo lắng. Second is activities. Cái thứ hai đó là về các cái hoạt động. From 100, it affects 30%. Nếu như mà trong 100% thì cái hoạt động của chúng ta chiếm khoảng 30% trong cái năng lượng yêu cầu. Most people that doesn't know this, they try to increase activities to lose their weight. Với một số người mà họ không nắm được cái này thì họ cố gắng là đẩy nhiều hơn cái hoạt động để có thể là giảm cân, tức là tập nhiều hơn, hoạt động nhiều hơn. But if they know that the BMR is 60%. Nhưng mà khi mà họ biết cái điều đó thì cái BMI nó chiếm đến 60%. If you are an investor, invest one, affect 30. Invest one, affect 60. Which one we have to invest? Vậy thì nếu như các bạn là một người đầu tư thông minh, các bạn đầu tư 1 đồng tiền, các bạn bỏ ra chỉ để kiếm lại được 30%, hay là các bạn bỏ ra 1 đồng tiền để kiếm lại được 60%, đâu là lựa chọn của chúng ta? Hỡi các nhà đầu tư thông minh. So the key is we have to increase the BMR. Do đó cái yếu tố quan trọng nhất đó là chúng ta cần phải tăng cái chỉ số chuyển hóa cơ thể BMI của chúng ta. And how? Vậy thì làm thế nào để có thể tăng được? How we can increase this? Làm thế nào để tăng được cái chỉ số này? This is a very key one. Và đây cũng là một trong những yếu tố cực kỳ quan trọng chúng ta phải nắm You vững. can increase the metabolic rate by 2 things. Chúng ta tăng cái chỉ số chuyển hóa cơ thể này bằng 2 cách. First, Hai điều. you have to increase your muscle. Cái điều đầu tiên là chúng ta tăng lượng cơ, khối cơ. Second, you have to improve your hormones. Cái thứ hai đó là chúng ta tăng cường hormone, Especially the growth hormone. đặc biệt là hormone tăng trưởng. Okay, so how to increase your muscle? Vậy thì làm thế nào để tăng cường được cơ của chúng ta? First, exercise. Đầu tiên đó là luyện tập. Exercise. But exercise, there are 4 ways of exercise. Nhưng mà exercise tức là bài luyện tập thì lại có 4 cái cách luyện tập. If you do on the cardiovascular, running, Nếu walking, các bạn làm một số các hoạt động như là bicycling, cardio, như là chúng ta bơi, chúng ta chạy, chúng ta đạp xe chẳng hạn, it doesn't help much on building muscle. thì nó cũng không giúp cho các bạn nhiều lắm trong việc là xây dựng được cơ, tăng cơ. It helps you to burn calories, Nó giúp cho các bạn là đốt cháy được calo, but it doesn't help much to build more muscle. nhưng mà không giúp được nhiều trong cái việc là chúng ta tăng cơ. Okay? This is the type of the cardiovascular. Đấy là những cái hoạt động cardio mà chúng ta đang làm hàng ngày. So my program, I don't focus much on the cardiovascular. Thì với chương trình mà đội nhóm chúng tôi làm thì chúng tôi không tập trung nhiều vào các hoạt động cardio, tức là những hoạt động chạy bộ, bơi, đạp xe vân vân này. It will help people to have strong heart, Bởi vì đây là những hoạt động để giúp chúng ta cải thiện và nâng cao cái chức năng tim mạch của chúng ta, reduce the heart attack rate, để giúp cho chúng ta là không bị đau tim vân vân, những nguy cơ về bệnh tim. but doesn't help on building the muscles. Nhưng mà nó lại không giúp được nhiều trong việc là giúp cho chúng ta tăng cơ. If people they love, they can do it. It's fine. Nếu như mà mọi người, những khách hàng của chúng ta muốn thực hiện những hoạt động này thì họ hoàn toàn có thể là The thực hiện. second is flexibility. Cái yếu tố thứ hai đó là những yếu tố về những cái bài tập về mặt nó linh hoạt hơn. It's like yoga. Nó như là yoga hay là thiền. This help to release your pain after exercise. Nó giúp cho chúng ta là không bị giải thoát được khỏi những cái cơn đau sau những cái bài luyện tập, tức là giúp cho chúng ta tĩnh lại và Make your body relax. giúp cho cơ thể chúng ta thư giãn. Okay? And reduce the risk of the injury. Và giúp cho chúng ta là giảm thiểu nguy cơ bị chấn thương. No need to go to the massage so often. Cũng không cần phải đi đến những dịch vụ massage thường xuyên nữa. Okay? But doesn't help much on building the muscle. Nhưng mà cũng không giúp cho chúng ta tăng cơ nhiều. Okay? And the third one is balance. Cái thứ ba đó là những hoạt động gọi là những bài tập cân bằng. This also doesn't help much on the building muscles. Nó cũng không giúp cho việc chúng ta tăng cơ nhiều. Only one way is this one we call body weight or weight training. Thì chỉ có một hoạt động mà sẽ giúp cho chúng ta tăng cơ hiệu quả nhất, thì đó là những hoạt động mà tức là nặng hơn. This will help on building more muscle.
Thì đây là những hoạt động ví dụ như là chúng ta đẩy tạ, chúng ta sử dụng máy, chúng ta sử dụng những cái đồ nặng hơn để chúng ta có thể tập ấy, thì nó sẽ giúp cho các anh chị là xây dựng cơ. There are two ways, in gym or in home. Nó sẽ có hai cách, một là chúng ta đến phòng tập gym, hai chúng ta tập tại nhà. Okay, in gym it's very difficult for people. Bởi vì khi mà đến For phòng me. tập gym thì sẽ không phải tất cả, không phải Difficult ai cũng for có thể me. đến được. So I Thậm chí select rất là khó với tôi. in-house exercise. Do đó tôi chọn những bài tập tại nhà. It's better. Nó dễ hơn cho tôi và cho Very nhiều người. easy for people to join the program. Nó dễ cho tất cả mọi người đều có thể tham gia chương trình và đều theo được. They have only the yoga mat, just only that. Chỉ cần một cái thảm yoga That's enough. đã đủ rồi. So I increase by exercise. Do đó cái việc mà chúng ta tăng chỉ số chuyển hóa cơ thể này thì cái điều đầu And tiên đó là the tăng chế độ luyện tập. The second is you have to have sufficient protein. Yếu tố thứ hai đó là nạp đầy đủ lượng protein. Because when you lose your weight, Bởi vì khi mà chúng ta giảm cân, your body will need the energy. And if they will take out from your muscle. thì cơ thể chúng ta sẽ cần năng lượng, và để có được năng lượng thì cái mà nó sẽ đốt đầu tiên đó là cơ của các anh chị. And when you exercise, Và khi mà chúng ta tập luyện đầy đủ, your cells is also gone. các tế bào của chúng ta cũng sẽ bị mất đi. So the protein will comes to fix it. Do đó là protein đầy đủ giúp cho chúng ta là tái tạo lại những cái tế bào mất đi đó And building the new cells. và xây dựng những cái tế bào mới. Okay? That's why you have more stronger and more muscle. Do đó chúng ta And sẽ looks có, healthier. do chúng ta sẽ trông khỏe mạnh hơn và chúng ta sẽ trông vững chãi hơn. So the sufficient protein is 1.2 times your weight. Okay? Chúng ta nhớ cái công thức tính protein đúng không ạ? 1,2 gram nhân với cân nặng của chúng And ta. the third thing is enough sleep. Remember? Và cái yếu tố thứ ba đó là chúng ta cần phải ngủ đủ. Because the body will be fixed by the mechanic during the 10 p.m. to 2 p.m. only. Bởi vì thân thể của chúng ta thường là nó sẽ được tái tạo, nó sẽ được xây dựng lại tốt nhất trong khoảng thời gian từ 10 giờ đêm đến 2 giờ sáng. Các anh chị nhớ không ạ? Suppose when you exercise during the day and at night when you sleep, right? When you sleep, okay, the mechanic will get out of the cell and they get up at 10 p.m. to 2 a.m. Your mechanic in your body, okay? They get out. When they get out, they ask for the protein to fix your muscle, to build more muscle. That's why you have to have sufficient protein at the right time of sleeping, okay? Otherwise, if you don't have sufficient protein, the mechanic will get up, but no protein to fix it. That's why when you get up in the morning, you don't feel fresh. Vậy thì cái cơ chế của chúng ta hình dung nó sẽ hoạt động như này. Khi mà chúng ta tập luyện xong, chúng ta đi ngủ thì các cái tế bào của chúng ta bắt đầu nó đi ra ngoài để nó xây dựng những cái hormone tăng trưởng cho các anh chị. Nhưng mà khi mà chúng ta có đầy đủ protein ấy, thì nó sẽ giúp thúc đẩy cho cái việc là các tế bào đấy được xây dựng lên nhanh hơn và giúp cho chúng ta khỏe mạnh hơn. Nhưng ngược lại, nếu chúng ta tập xong sau đó chúng ta đi ngủ, khi mà các tế bào đi ra ngoài thì giống như nó không có đồ ăn đấy, không có protein để ăn, thì cái việc mà chúng ta sẽ không có đầy đủ cái tế bào, nó không được tái tạo trong giai đoạn từ 10 giờ đến 2 giờ sáng như vậy, thì làm cho các anh chị khi mà thức dậy buổi sáng sẽ rất là mỏi mệt. Okay, sufficient protein I tell you already. Normal, 1 kg per 1 grams. Weight loss period, 1 kg is 1.2 to 1.6 grams. But for the building muscle mass, for like macho man, something like that, 1.6 to 2.0 grams. Vậy thì đây là một số cái chỉ số để các anh chị chúng ta có thể dễ dàng mà lưu lại. Đó là với những người bình thường là 1 gram protein, những người giảm cân là khoảng 1,2, This 1,6. information, my mentor, they have to know. Và với tất cả những cái thông tin mà tôi vừa chia sẻ cho các anh chị, thì những người mentor của tôi họ bắt buộc phải biết. Very important but easy. Rất là quan trọng nhưng mà lại rất là dễ dàng để có thể nắm bắt. And the hormones will be improved because of the sufficient vitamin, mineral, omega 3 and fiber. Và cái yếu tố thứ hai mà giúp chúng ta tăng cường chuyển hóa cơ thể đó là tăng về hormone. Thì hormone này sẽ giúp cho chúng ta được tăng cường thông qua là những cái chế độ dinh dưỡng và đầy đủ, bao gồm là vitamin, khoáng chất và omega 3. Your enough Và sleep sơ nữa. affect on this and also affect on the hormone. Vậy thì cái yếu tố ngủ đủ nó sẽ giúp cho chúng ta trong hai việc. Thứ nhất đó là giúp cho chúng ta tăng cường cơ, cũng như là giúp cho chúng ta là tăng cường cái hormone tăng trưởng. And that's why we have to put double X, omega 3 and the fiber it doesn't necessary. It have already in the body heat. It's fine.
Do đó là cái yếu tố rất là quan trọng, đó là chúng ta có những sản phẩm như double X hay omega 3 để chúng ta có thể nạp đầy đủ vitamin và khoáng chất. So if you take care of these four, Vậy thì khi mà chúng ta làm tốt 4 cái yếu tố nền tảng này, your muscle increase, thì cơ bắp của chúng ta cũng sẽ được tăng trưởng. your hormone improve, Hormone chúng ta cũng sẽ được cải thiện. your BMI increase. Và lúc đó thì chỉ số chuyển hóa cơ thể tăng lên. So you're healthy, younger, and you can eat more, but doesn't get fat anymore. Do đó lúc đó là cái lúc mà chúng ta chỉ số chuyển hóa cơ thể That's chúng ta the tốt key. hơn, là lúc chúng ta khỏe mạnh hơn, trẻ hơn và chúng ta có thể ăn nhiều hơn nhưng không lo ngại về béo. That's the key. Đó chính là cái yếu tố quan trọng, đó là chìa khóa quan trọng nhất. And this one I used to compare the price of the meal, because most people when they want to get into the program, they always ask how much, how much, how much. Đây là cái yếu tố mà tôi cũng thường xuyên chia sẻ cho mọi người, đặc biệt là những mentor chúng tôi cũng phải nắm, bởi vì là yếu tố chúng tôi so sánh đó là so sánh về giá, bởi vì ai cũng hỏi là giá bao nhiêu. Is it expensive or not? Nó có đắt hay không? Chương trình của các bạn có đắt hay không? So this one, I tell them that the perfect meal for this that I told you already, that if we compare the perfect meal of this in US, 10 US, but with body key, one meal only 3 US. Và đó là chúng tôi luôn luôn đưa ra các bài so sánh về giá để có thể đảm bảo một cái bữa ăn mà đầy đủ chất dinh dưỡng giống như 6 cái dĩa này ấy, thì nó sẽ mất khoảng 10 đô la. Trong khi là chúng ta cũng có một bữa ăn rất là đầy đủ chất dinh dưỡng bằng body key thì chỉ mất có 3 đô la thôi. To tell them and compare and let them know that our program is very cheap per meal. Và đó là cái cách mà chúng tôi chia nhỏ bữa ăn ra để giúp cho họ có thể hình dung ra từng cái bữa ăn thì nó cũng rất là rẻ. Okay, and I tell them how to eat, and I decide. I show them how to eat it in the program. Và sau đó thì tôi chia sẻ tiếp là cái cách mà ăn uống, giống như là chúng ta nói là cứ 2 tuần một lần là những cái chế độ khác nhau ạ. The second part is you have to be, when you are professional in knowledge, it's good now. Cái điều đầu tiên mà chúng ta đang là những người Your customer will get into your program. khi mà chúng ta đã là những người chuyên gia về những mặt kiến thức của chúng ta. The second part is more important than this. It's the professional in follow up. Khi mà chúng ta đã là những chuyên gia về mặt kiến thức, chúng ta có đầy đủ, là những người khách hàng chúng ta tin tưởng rồi. Nhưng cái phần thứ hai thậm chí còn quan trọng hơn, đó chúng ta phải chuyên nghiệp trong việc là chúng ta theo sát được khách hàng của chúng ta. Have you remember the 5 key factors? Vậy thì các bạn có nhớ 5 cái yếu tố mà tôi vừa chia sẻ với các bạn không ạ? Remember? First, Yếu tố đầu tiên là gì ạ? sufficient protein. Điều đầu tiên đó là có protein đầy đủ. Second, Yếu tố thứ hai là gì ạ? calorie control. Kiểm soát về mặt calorie đầu. Third, Yếu tố thứ ba là gì ạ? sufficient water. Có uống đầy đủ nước. Fourth, Thứ tư ạ? exercise. Tập Five, Thứ năm đó là ngủ yes, đủ. that's the checklist to follow up with your customer. Đó là danh sách để chúng ta theo sát với khách hàng của chúng ta. Đó là 5 cái danh sách quan trọng. You have to decide the checklist to your customer. Các bạn phải quyết định đây là cái danh sách chúng ta sẽ đưa cho khách hàng của chúng ta theo sát, bám sát với họ. And you have to let them message to you every day. Và các bạn cũng có thể nên là cố gắng là liên lạc với họ và giúp cho họ là nhắn tin rồi là trao đổi thường xuyên với các anh chị mỗi That ngày, they are on the right track or not. để biết được rằng là họ có đang trong một cái quá trình đúng hay không, hay là họ có bị đi lệch ra hay không. If which one out of the track, you can recommend them and motivate them. Bởi vì nếu như ai đó mà chúng ta đi ra ngoài, tức là bị đi lệch một chút ấy, thì cái vai trò chúng ta giống như chúng ta đều biết, chúng ta là chiếc la bàn để kéo họ trở lại. And you have to be very good at cheering up and motivation. Và các bạn cũng cần phải rất là tốt trong cái việc là chúng ta liên tục là đưa ra những lời tích cực, động viên, truyền cảm hứng, truyền động lực cho họ. Suppose Leo came to my program, and for the second factor, he eat more than the BMI. Ví dụ như là bạn Dương ở đây, bạn đã tham gia vào chương trình của tôi và bạn đã ăn nhiều hơn cái chỉ số BMI của bạn ấy, thì sao? Some mentor will tell Leo, like, hey Leo, that doesn't good. Why don't you follow up on this checklist? Với một số mentor thì họ sẽ nói rằng là này Dương, như thế là không tốt đâu. Hãy theo sát 5 cái yếu tố trong danh sách của tôi đưa cho bạn. If I tell Leo like this, Leo will feel suppressed. Nhưng mà khi mà tôi nói với cả Dương như vậy thì có thể bạn Dương cũng sẽ cảm thấy rất là không thoải mái. It means that I'm not good at cheering up and motivation. Thì đó là lúc mà chúng ta nhìn thấy rằng là chúng ta đang chưa đủ để có thể truyền được động lực cho họ. You have to change the way to communicate to your customer. Thì lúc đó là lúc mà chúng ta sẽ phải thay đổi cách thức mà chúng ta truyền đạt cho khách hàng. Ví dụ như, I will tell Leo, hey, wow, out of 5, you can do it perfectly 4. Only one that you
miss it, it's fine. Tôi sẽ nói với Leo, tôi sẽ nói với bạn Dương rằng là trong 5 cái danh sách này bạn đã làm tốt 4 điều rồi. Chỉ một điều chúng ta vẫn còn đang cần phải cải thiện, điều đó rất là tuyệt vời. He feel more happy. Thì lúc đó bạn Dương sẽ cảm thấy là dễ dàng hơn, đúng không ạ? And I tell him more. Và sau đó tôi sẽ nói với Dương nhiều hơn trong cái điều mà bạn đang chưa làm tốt. And I'll tell Leo more. Hey Leo, if you cooperate with me and you can improve on the second factor. Và Dương à, nếu như mà bạn tiếp tục làm việc với tôi, tiếp tục là chúng ta đi sát chương trình này và chúng ta cải thiện được yếu tố thứ hai, đó là năng lượng đầu vào. I'm trying to help you. Tôi đang cố gắng để giúp đỡ bạn. But you have to help me too. Nhưng mà bạn cũng phải giúp đỡ tôi lại tôi nhé. By following 5 key factors. Bằng cách là cố gắng chúng ta cùng nhau chúng ta đi hết 5 cái danh sách này và theo sát cái tiến độ này. You will be very success. Và lúc đó thì cả hai chúng ta sẽ đều thành công. And I'm really happy. Và tôi sẽ vô cùng là vui mừng cho bạn. And he can go on. Và lúc đó thì bạn có thể tiếp tục. This is called cheering up and motivation. Đó là cách mà chúng ta khích lệ và chúng ta truyền động lực cho mọi người. Very important. Cái điều này cực kỳ quan trọng. Especially the first week. Đặc biệt là trong tuần đầu tiên. If you can cheering up and motivate them to go on the right track on the first week, the rest for the 7 week will be very easy. Nếu các bạn có thể khích lệ họ và truyền động lực cho họ trong từ tuần đầu tiên thì 7 cái tuần kế tiếp nó sẽ rất là đơn giản đối với tất cả. If the first week difficult and you cannot get them into the right track, it's difficult for the whole section. Bởi vì cái tuần đầu tiên mà nó đã khó khăn với họ rồi thì toàn bộ những cái tuần tiếp theo nó sẽ tiếp tục khó khăn hơn đối với họ nữa nếu như bạn không giải quyết được cho họ. And third, you have to take them to the commitment partner. Và sau đó thì các bạn phải đưa họ lên đến một cái cấp độ, đó là cấp độ về mặt cam Just kết. like I asked from Như là một Leo người cộng tác cam kết. that I would like, I come here to help you, but you have to help me too. Giống như tôi nói với bạn Dương vừa rồi, tôi ở đây là để giúp đỡ bạn, nhưng bạn cũng có thể giúp đỡ lại tôi được không? To let him know that his mission is not only his mission, but it's our mission. Để bạn Dương bạn biết rằng là đây là một cái trách nhiệm, nhiệm vụ không chỉ của riêng bạn ấy mà là của hai chúng ta. This is Của hai người. the mentality. Thì đó là cái cách và tâm lý của chúng ta làm việc. Okay? Very important. Very Điều này important. cực kỳ quan From trọng. my experience, very important. Đó là kinh nghiệm của tôi, đó là phải mang được cái tính cam kết giống như là hai người cộng sự làm việc cùng với nhau. Okay. And this is the one that I do, and I have the checklist here. Và tôi luôn luôn có cái danh sách ở đây. Đây là cái danh sách mà tôi tự tạo nên. You have to decide on the follow-up sheet for yourselves. Và các bạn, đây là một cái danh sách rất quan trọng trong việc mà chúng ta bám This is sát tiến độ với khách hàng. the follow-up every week. Đây là cái tiến độ mà chúng tôi theo sát hàng tuần với họ. Every week I have to go to meet my customer Tuần nào tôi cũng sẽ đến gặp khách hàng của tôi to check each week difference. để kiểm tra cái sự khác biệt sau từng tuần. The first one is weight, Các yếu tố đầu tiên đó là về cân nặng của họ thay đổi như thế nào sau fat từng tuần. percentage. Cái thứ hai đó là về lượng mỡ. Okay, visceral fat. Cái thứ ba đó là về mỡ nội tạng. Okay, and muscle percentage. Cái thứ tư đó là về phần trăm cơ. Okay, body age, Cái thứ năm đó là về tuổi sinh học. BMR, Cái thứ năm đó là về chỉ số chuyển hóa cơ thể. Sau đó là BMI. Fat mass, Sau đó là về khối mỡ. and the muscle mass. Và sau đó là khối cơ. Also, we have the body measurement, Thông qua cái việc là chúng ta kiểm tra cấu trúc lại cơ thể của họ. the waist, Và sau đó là vòng bụng, the hip, vòng eo, okay, the thigh, vòng đùi, left and right. Okay, the arms, left and right. cả vòng tay, vòng bắp tay nữa, bên trái bên phải, We have to đùi, measure trái it phải. to see the difference. Và cái điều này nó xảy ra là hàng tuần tôi đều kiểm tra chỉ số này When để your kiểm tra là customer- họ thay đổi khác biệt như thế nào. When your customers see the difference, Bởi vì khi mà khách hàng chúng ta nhìn thấy những sự thay đổi, những sự khác biệt. only one week, his waist dropped down 3 centimeters. Ví dụ chỉ sau một tuần mà vòng bụng của họ giảm được 3 cm, They will feel more happy. họ sẽ cảm thấy vui hơn, hạnh phúc hơn. They want to be very good on the track more and more. Họ sẽ muốn tiếp tục bám sát cái tiến độ của chúng ta càng ngày càng nhiều hơn, càng ngày càng cam kết hơn. So you have to keep everything on track. Do đó tất cả chúng ta đều phải bám sát cái tiến độ này và theo sát nó. This is also important. Cái điều này cực kỳ quan trọng. You can print from the Excel anything that you can have the follow-up, you can decide by Các anh yourself. chị có thể làm thành file Excel, các anh chị có thể viết ra theo từng tờ giấy theo cách của các anh chị. Nhưng cái yếu tố quan trọng nhất là chúng ta phải bám sát tiến độ Okay. theo những con số này. This just like I meet this lady.
She's 59 years old, and I follow up her every week by myself. Her weight dropped down 9.3 kgs, visceral fat dropped down 6 units, muscle mass plus 1.5%, body age minus 4 years, waist less 28 centimeter, 1 foot. Her waist Và đây là cái cách mà more tôi than đang 12 inches. Và đây là cái cách mà tôi đang theo sát khách hàng của tôi hàng ngày. Thì đây là một người phụ nữ 59 tuổi và tôi theo sát họ hàng tuần. Và mỗi tuần như vậy thì tôi cuối cùng là tôi tổng kết lại là cái kết quả của họ như thế nào. Cân nặng họ giảm được 9,3 kg, cái lượng mỡ ở nội tạng giảm đi 6 đơn vị, phần trăm cơ tăng 1,5%, cái tuổi sinh hóa giảm đi 4 tuổi. Tuổi sinh học. This will show that the program is successful or not to your customer. Và cái điều đặc biệt nhất đó là vòng bụng giảm đi 28 cm. Thì đây chính là cái tư liệu quan trọng nhất để chúng ta hình thành và chúng ta giúp cho nhà phân phối hay khách hàng của chúng ta tin tưởng vào chương trình. If everything is on track, it's successful 100%. Bởi vì tất cả chúng ta nếu chúng ta bám sát được cái tiến độ này và không bị đi quá xa thì chắc chắn là chúng ta sẽ thành công 100%. Yeah, just like this guy. Yeah, and he followed me. Đây đều là những cái hình mẫu mà I đã show theo them. sát. I show them how I do it. I teach them how I do it. So that's my new mentor. Tôi chỉ cho họ là tôi đã làm như thế nào. Tôi chỉ cho những người mentor của tôi là tôi làm như thế nào và sau đó họ có thể làm y hệt như tôi. Okay. Third, you have to be professional in presenting business opportunity. Và cái yếu tố quan trọng thứ ba đó là các anh chị phải thực sự là chuyên nghiệp trong việc là chia sẻ về cơ hội kinh doanh. You have to turn the customer into ideal. Bởi vì cái điều quan trọng hơn cả nữa đó là khi mà các anh chị đã có một nền tảng khách hàng vững vàng rồi thì chúng ta cần phải chuyển họ trở thành nhà phân phối của chúng ta. Some people, when they change about 2 weeks to 1 month, Có một số người sau khi mà họ đã có thể thay đổi sau có 2 tuần cho đến 1 they tháng, can lose more than 2 kg, 4 kgs. họ có thể giảm được khoảng 2-4 kg. They feel more healthier. Họ cảm thấy là họ khỏe hơn. They will refer their friends to us. Và lúc đó thì họ sẽ có thể là mời gọi những người bạn của họ, giới thiệu những người bạn của họ cho mình. Some people around them will notice that they are slimmer, they are healthier. Và với những người xung quanh của những người khách hàng của chúng ta, họ cũng sẽ nhìn nhận được rằng là những người khách hàng của chúng ta đã thay đổi. So we have to write them the marketing plan. Và lúc đó là cái lúc mà chúng ta có thể chỉ cho khách hàng của chúng ta là cơ hội kinh doanh này nó có thể đơn giản như thế nào để giúp cho các bạn cũng có thể làm được. Show them the business opportunity. Chia sẻ họ về cơ hội kinh doanh này. If there are, this is my normal practice. If you can invite people to get to program, more than 8 to 10 people, you can have more than 2,000 US dollar per month. Đây là cái kinh nghiệm của tôi để tôi có thể chia sẻ với các bạn, đó là với những người tuyến dưới của tôi khi mà họ làm đúng theo những cái điều này, khi mà mỗi tháng họ mang lại được khoảng 8 đến 10 cái người khách hàng thì cái thu nhập của họ trung bình là khoảng 2.000 đô một tháng. And I tell my customer, don't worry how to present it. I will be the one who present for you. Và đừng có lo lắng, tôi nói với những khách hàng của tôi sau khi mà tôi đã chia sẻ về cơ hội kinh doanh này thì nói với họ là đừng lo lắng về cái việc phải chia sẻ cơ hội kinh doanh, tôi sẽ làm giúp cho bạn. From my experience, if I present 10, và từ cái kinh nghiệm của tôi, nếu như mà tôi giúp cho họ chia sẻ cơ hội kinh doanh đến với khoảng 10 người khách hàng của khách hàng, 6 will get into the program. thì khoảng 6 người sẽ tiếp tục tham gia chương trình của tôi. 6 out of 10. 60%. So if they can refer more than 20, Vậy thì nếu như mà họ có thể giới thiệu hoặc là họ có thể có thêm khoảng 20 người bạn nữa thì sao? 15 to 20, if my customer can refer, Thì sẽ là khoảng, tức là nếu như mà những người khách hàng của tôi cũng có thể giới thiệu thêm khoảng 15-20 người. there will be 8 to 15 get into the program. Vậy thì sẽ có khoảng từ 8 cho đến 15 người sẽ tiếp tục tham gia chương trình này sau khi nghe tôi chia sẻ. My customer can become 21%. Và lúc đó thì là lúc mà người khách hàng của tôi đã có thể trở thành 21%. And Tôi đã giúp được cho họ rồi. easily they can see the future of the business. Và từ đó họ có thể nhìn thấy tương lai của công việc kinh doanh này chỉ thông qua việc tham gia chương trình Body Key. That's why I have new front line. Many new front line. Do đó là tại vì sao tôi lại có thể mở thêm rất nhiều những nhánh mới. Because I turn from customer into IBO. Bởi vì tôi biến những khách hàng của tôi trở thành nhà phân phối. Okay? And so the last step is never give up spirit. Và cái yếu tố thứ tư đó là yếu tố đó là tinh thần không bao giờ bỏ cuộc.
Okay, you believe, you change your action like a pro, how to be the professional mentor. And the last one, never give up spirit. Bởi vì chúng ta đã tin tưởng, chúng ta thay đổi, chúng ta đã hành động như những chuyên gia. Thì đây là phần thứ tư, đó là chúng ta phải trang bị cho mình một tinh thần không bao giờ bỏ cuộc. I heard that this year you have the ALS to Alaska. Và tôi biết được rằng năm nay chúng ta đi ALS ở tại Alaska, đúng không các anh chị? And the Diamond invitation to Prague. Và các anh chị Diamond sẽ đi Praha. Right, and the next year? Và năm the next year. ALS. Okay, Seoul, Korea. And the Diamond invitation? Diamond invitation will be Las Vegas. Las Vegas. Oh yeah, Las Vegas. Okay. Năm sau thì chúng ta sẽ đi ALS ở tại Seoul, rồi các anh chị Diamond sẽ đi Las Vegas. So you have to stick on that goal. Vậy thì chúng ta sẽ phải tiếp tục gắn chặt cái tư tưởng chúng ta vào cái kế hoạch đó, vào mục tiêu đó. You have to focus on your goal. Các bạn phải tập trung vào mục tiêu của mình. And focus on the action, the process to achieve your goal. Và tập trung vào cái hành động này, tập trung vào quá trình để có thể tiến tới mục tiêu của chúng ta. This month is June. Và đây là tháng 6 rồi. If you change yourselves, nếu như các bạn thay đổi bản thân mình, June and July. vào trong tháng 7 và tháng 8, trong tháng 6 và tháng 7, 2 months, right? các bạn sẽ có khoảng 2 tháng tính từ thời điểm này. Right? And you have August and September to warm up. Và các bạn sẽ có tháng 8 và tháng 9 để bắt đầu khởi động năm tài chính mới. With your downline. Với tuyến dưới của các bạn. If you can invite your downline. Và nếu như các bạn có thể mời những người tuyến dưới của các bạn to get into program 6 legs. làm vào những chương trình này, và chúng ta có thể sắp đặt được 6 cái nhánh như vậy, chúng ta cùng tham gia chương trình, cùng làm với chúng ta. With you this month. Làm ngay từ tháng này. And your 6 leg change their body. Và 6 cái nhánh này của các bạn đều có thể thay đổi được bản thân của họ. They can become maybe 9% to 12%. Họ có thể trở thành 9-12%, đúng không ạ? And you help them to build more customers. Và lúc đó thì Your họ six sẽ là legs. những người mà tiếp tục lại xây dựng nên 6 cái nhánh tiếp tục, ví dụ như 6 nhánh khách hàng tiếp theo thì sao? So you have 2 more months on July, on August and September. Vậy thì toàn bộ kế hoạch đó các bạn sẽ có 2 tháng, tháng 7 và tháng 8 để các bạn chuẩn bị. If your 6 legs can qualify to 21% on September this year. Và nếu như mà 6 cái nhánh mà các bạn đã vừa đặt ra và tham gia chương trình Body Kim, các bạn thay đổi rồi và họ có thể trở thành 21% thì sao? Next year, or you can become at least diamond for sure. Vậy thì cứ chúng ta duy trì như vậy thì năm sau chúng ta đã có thể trở thành diamond. If you miss it, you can become emerald. Và nếu chúng ta không đạt được điều đó, chúng ta có thể đã trở thành But if you emerald. achieve it, you can become founder diamond. Và nếu như mà chúng ta làm được cái điều đó trong xuyên suốt 12 tháng, các anh chị đã là founders diamond. And your business will grow much more better than you can think it. Và lúc đó là cái lúc mà các bạn sẽ thấy rằng là công việc kinh doanh của các bạn phát triển còn kinh khủng hơn tất cả những cái gì các bạn có thể tưởng tượng được. The last one that I want to share with you is from Janma. You know him, right? Never give up. Today is hard. Tomorrow will be worse, but the day after tomorrow will be sunshine. Đây là một câu nói rất nổi tiếng của tỷ phú Trung Quốc Jack Ma. Đó là đừng bao giờ từ bỏ. Ngày hôm nay có thể rất khó khăn, ngày mai có thể có tệ hơn nữa, nhưng ngày mốt, ngày kia nó sẽ là những ngày tươi sáng. So my key points, you have to believe. Vậy thì yếu tố quan trọng đầu tiên đó là các bạn phải tin tưởng, các bạn phải thay đổi, and then never các give bạn phải hành động. up until you success become the diamonds for next year. You Và can các do bạn it. đừng bao giờ Thank từ you. bỏ cho đến khi nào các bạn là diamond năm sau. Cảm ơn tất cả anh chị. Để tất cả chúng ta cùng đứng lên và cùng chào tay thật lớn và thật dài. Bây giờ Okay. I have five posters. Và trong cái bài tập mà tập luyện ở nhà như vậy để giúp cho tăng cơ ấy, thì có 5 cái bài tập. Okay. The first one is squat. You know squat? Cái bài tập đầu tiên đó là squat, tức là các anh chị để tay thẳng. Okay. 20 times per set. Làm 20 lần cho một lần, tức là đứng lên ngồi xuống như vậy 20 lần. Okay. The first one is squat. Mỗi lần các anh chị làm squat The là second 20 one lần. is side plank. Your side plank. Cái thứ hai đó là side plank, tức là chúng ta làm plank giống như buổi sáng nay nhưng mà nằm nghiêng 30 seconds. trong 30 giây. Okay. The third one. Cái thứ is ba planking. là plank giống như động tác sáng nay của chúng ta. Đây là plank. Bài thứ 5 đó là bài chống đẩy, thì nó có vẻ hơi khó cho các chị phụ nữ một chút thôi. And we do this 3 sets. Và chúng ta sẽ làm thành 3 lần, tức Consecutive. là
Tức là mỗi lần chúng ta làm cả 5 động tác như vậy với cái thời gian và cái số lần giống như em vừa nói, và mỗi ngày tập luyện thì chúng ta sẽ làm 3 set như thế. Okay. Cùng buổi luôn hả? Đúng rồi, trong một buổi chúng ta sẽ làm 3 lần bao gồm 5 động tác như vậy. Five posture, right? One set. 5 động tác chúng ta gọi là một set đúng không ạ? Một set tập luyện là 5 động tác. And consecutively 3 sets. Vậy thì trong mỗi ngày của các anh chị chúng ta sẽ tập 3 cái set như vậy. Okay. That's it. Cố gắng tập luyện 5 ngày một tuần. Easy but impact, effective. Nó rất là dễ dàng tập nhưng mà cực kỳ hiệu quả. Yeah. You can. I'm sorry. You can touch on my abs. Yeah. Very strong firm. Yeah. Pardon me? Oh. Repeat the exercise. Squash. Thứ đầu tiên là cái bài tập về squash là chúng ta để thẳng tay như này, Side plank. cúi xuống này và đứng lên, cúi xuống đứng lên 20 lần. Second side plank. Cái thứ hai đó là side plank, tức là nằm plank nghiêng. Cái thứ ba là plank giống như sáng nay, là plank của các anh chị. Cái thứ tư đó là crunch, tức là nằm ra và co duỗi chân. Cái thứ năm đấy là chống đẩy. Push up. 5 cái bài tập đấy là một set. Mỗi lần chúng ta tập 3 set. Planking. Một ngày 3 set. Một ngày tập đấy là 3 set. Một ngày tập là 3 set. Một ngày á, sáng chiều tối 3 set. Tập một lần cũng được, hoặc là chia ra 3 lần. Tức là tùy các anh chị, có thể là các anh chị tập một lần một ngày, nhưng mà giống như là mọi người đều chia sẻ, cố gắng chúng ta tập một tuần là 5 lần. This is the way that I do, but you can consult with your physical trainer. It doesn't matter, but the key is what, you know. Đây là cái bài tập mà chúng ta đừng có lo lắng quá nhiều về cái cường độ hay là cái tần suất, bởi vì có thể là các anh chị có người tập được nhiều hơn, người tập được ít hơn, nhưng mà cái điều tối quan trọng đó là The key of exercise is you have to do it every day. cái điều quan trọng đó là hàng ngày chúng ta đều phải tập. Yeah, your discipline is the key. Cái điều đấy là cái điều cơ bản nhất nhưng mà lại là điều quan trọng nhất. But if you do this the whole 8 weeks, your body will change and your muscle will be up. Nhưng mà khi mà chúng ta làm được điều này trong suốt 8 tuần thì cơ thể chúng ta sẽ hoàn toàn thay đổi và cơ của chúng ta sẽ tăng lên, tôi đảm bảo điều đó. Hương xin trả lời, tức là bổ sung thêm cái ý của anh ấy. Tức là cái bài tập để tăng cơ thì thực ra là trong video clip của mình ấy, nó có 5 cái bài tập. Và 5 cái bài tập đấy nó rất là linh hoạt cho tất cả mọi người mà không phải đến phòng tập. Và bản thân mình cũng là cái người mà đã áp dụng triệt để 5 cái bài tập đó. Thì mình có thể chia nó ra là 20 phút buổi sáng là mình làm cái bài tập khởi động. Thế còn 3 cái bài tập level 2, 3 và sau đó thì là cool down ấy, thì nó sẽ rất tốt cho buổi tối khi mình tập 45 phút, tổng cộng là mình có 65 phút thì cái cơ của mình nó sẽ tăng rất là tốt. Thế còn có một cái câu hỏi cho anh ý, đấy là cái kinh nghiệm về, tức là trong cái bài trình bày của anh ấy thì mình thấy rằng cái phần protein ấy, để xây cơ, để tăng cơ nó rất là quan trọng. Thế nhưng mà với cái kinh nghiệm của anh mà anh đã tư vấn cho khoảng 1.000 người rồi, thì trong những trường hợp mà những người bị gút, bản thân mình cũng có những khách hàng bị gút thì họ rất là sợ khi phải dùng protein. Vậy thì cái trường hợp như thế này thì mình sẽ giải quyết như thế nào? Xin cảm ơn. Alright. No, because my client, he already reduced 8 kilos, but he's afraid of using Protein, although he tried sometime. In my experience, they can take it, but no problem at all. But they can. So I think that your advice for your clients in this case is they should take more of the omega-3. The omega-3 will help to release the pain for the gout. That one. Thực ra thì về phía kinh nghiệm của tôi thì nếu như mà những cái khách hàng của có bạn có vấn đề như vậy thì họ có thể uống thêm omega 3 nhiều hơn một chút, bởi cái yếu tố đó nó sẽ giúp cho bệnh gút nó đỡ đi. But the protein doesn't affect on that disease. Nhưng mà protein của chúng ta thì nó không có gặp ảnh hưởng với những người bị bệnh gút. Yeah. I already tried. Yes. But they have to skip some kind of food that the effect on the joint. Nhưng với những người bị bệnh gút như vậy thì họ phải loại bỏ một số thức ăn mà nó gây hại cho bệnh gút. The top of the leaf, something like that, all kind of food that will affect on the gout. Em chỉ có một cái thắc mắc là tại vì trong bài chia sẻ của thầy không thấy nhắc cái in-body band đó, cho nên là em Bên kia ứng dụng khác mà. Okay.
Đối với đội nhóm của tôi thì cái việc sử dụng vòng embodiment họ vẫn sử dụng chứ, nhưng mà đối với những người trẻ mà họ quen dùng những cái đồ công nghệ, họ thích đeo embodiment và kết nối với điện thoại thì họ sẽ thường xuyên sử dụng hơn. Nhưng đội nhóm chúng tôi, những người già mà họ không sử dụng theo dạng như vậy thì họ không cần dùng embodiment, chúng tôi vẫn tư vấn và thường xuyên làm việc với họ được. It will be more difficult to the older people. Bởi vì đôi khi cái công nghệ này nó hơi khó dùng cho một số người cao tuổi. Đây là đi đo lúc nãy thì nói là cái buổi trưa đó, ví dụ như khẩu phần ăn của mình, cái năng lượng mình nạp vào á, là ví dụ cần á, là 1/200, thì cái buổi trưa đó mình ăn cả 1/200 luôn hay là sao? Đúng rồi, quên phải của nó. Yeah. The total calorie for the whole day 1,200, but you have to deduct from the body heat 130, and deduct from the protein. One scoop is 40 calorie. Okay, if you intake 3 scoop of protein, so it's 120 plus 130. So the breakfast you intake calorie 250 already, and the dinner 250 already. So total together 500. So lunch you can take 1,200 minus 500. Thì cái câu hỏi thầy đã giải quyết được đó là chúng ta cần phải cộng toàn bộ cái năng lượng hàng ngày của chúng ta theo công thức của thầy. Ví dụ như là 1.200 chẳng hạn, thì 1.200 đó phải bao gồm cả cái lượng protein và meal replacement các anh chị uống trong bữa sáng và tối. Thì một cái khẩu phần về meal replacement là 130. Đúng rồi, 130 cộng với cả ví dụ các anh chị uống 3 muỗng protein là 120 nữa, tức là mỗi bữa sáng là 250, bữa tối là 250, tức là đã là 500 rồi. Vậy thì bữa trưa còn lại các anh chị sẽ chỉ ăn khoảng 700 mà thôi. Okay. Some Tùy thể trạng từng người, bởi vì nó là BMI của các anh chị. I add more. Some people when they take breakfast with the body key in the morning. Okay. Tôi muốn đưa thêm một số thông tin với một số người họ ăn bữa sáng với cả meal replacement. Okay. Some most people they feel hungry around 4 p.m. Với một số người như vậy thì họ sẽ cảm thấy rằng 3 p.m., 4 p.m. if they are the salary and worker. 4 p.m. is if they eat in lunch. Yeah, they take lunch ready, right? Because they eat less lunch than before. Around 4 p.m. they feel hungry. Thì trong trường hợp đấy thì 2 tuần đầu tiên, bởi vì họ thay thế bữa sáng bằng meal replacement, họ giảm cái bữa trưa đi, ví dụ còn khoảng có 700 kcal. Với một số người thì tầm 3-4 giờ chiều họ bắt đầu sẽ có cảm giác hơi đói. We have two choice. Thì chúng ta sẽ có 2 lựa chọn cho nhóm này. First, they can take boiling egg. Đầu tiên đó là họ có thể ăn một trái trứng luộc, or boiling chicken breast, hoặc là một cái miếng ức gà luộc hấp. Or they can take the protein. Hoặc là họ có thể uống protein. Only để có thể là bỏ đi cái cảm giác đói. No need to mix with body key. Only protein. Chỉ cần protein thôi. 1 or 2 scoop. 1 đến 2 muỗng là được. To feel full. Thì cái cảm giác lúc đói vào khoảng 3-4 giờ tối, 3-4 giờ chiều nó sẽ đỡ đi, nó sẽ mất đi. Đấy là cái tip của tôi. If they take 2 spoon of protein, so it's 80. So at lunch he can take only 620. Okay, to make the calorie deficit 300 calorie. Có một câu hỏi thầy ạ. Lê muốn hỏi là khi mà thầy nói về ăn đủ lượng protein nhân với hệ số 1,2 gram, 1,2 gram đúng không ạ, nhân với cân nặng của một người, thì ví dụ ở đây là một người nặng 60 cân thì sẽ một ngày ăn 72 gram protein, tương đương với 9 thìa protein thực vật của mình. Thế thì 72 này là đây chỉ là protein thực vật của mình, và ngoài ra người ta vẫn ăn thêm thịt, cá, hay là bao gồm cả thịt cá ở trong 72 gram này. For the protein, suppose his weight is 60. Hãy giả dụ như cái người đó cân nặng là 60 cân. So they need protein 72 grams. Và họ sẽ cần 72 gram protein. 72 grams have to minus body key 6 grams each. Cái 72 gram đó sẽ trừ đi body key. Trong body key thì có 6 gram protein. Because we take body key, breakfast and dinner. Bởi vì khi mà chúng ta ăn vào bữa trưa và bữa tối, tức là hai gói 6 grams đã là 12 rồi. Times 2, so we have to 22 minus 12.
Thì lúc đó họ sẽ là 72 gram, đó trừ đi 12. So 60 grams of protein that you really need from all plant protein. Thì còn 60 gram còn lại thực ra nó đến từ all plant protein, tức là chỉ duy nhất cái nguồn đấy. Okay, and the questions that she asked that do we have to include from the protein from eggs, from food or anything? For me, okay, I don't include it. Thì với kinh nghiệm của tôi thì theo như câu hỏi của chị Lê là những cái protein này có bao gồm những cái loại protein đến từ động thực vật khác hay không? Thì theo kinh nghiệm của tôi thì tôi không có bao gồm. I fixed on the 60 divided by 8. Bởi vì là tôi đã đưa ra một cái định lượng cụ thể con số đo lường như vậy thì tôi đặt ra là 60 và chia cho 8 mà thôi. If they can take chicken breast, they can take boiling eggs. I assume them as an extra. Thì nếu như mà bên ngoài cái việc mà họ có thể ăn thêm là ức gà và trứng vân vân ấy, thì kilocalories đấy tôi sẽ tính là cái việc là tăng thêm, chứ tôi không tính trong cái tiêu chuẩn mà tôi đang đưa ra cho họ. It will be more better for them. Bởi vì như vậy thì nó sẽ tốt hơn cho họ trong việc định lượng và tốt hơn cho mình. Because the protein is vary from 1.2 to 1.6. Bởi vì cái protein mà dành cho một người giảm cân như vậy thì nó có thể là đi từ 1.2 đến 1.6 gram trên một cân. So they can take it. Do đó là họ có thể là ví dụ thay vì 1.2 từ all plant protein rồi 0.4 còn lại có thể từ một cái khác. But be careful. Nhưng mà hãy cẩn thận. The food, if you take more food, you have to be the limit on the control calorie. Bởi vì khi mà chúng ta ăn những cái nguồn thực phẩm bên cạnh đấy thì chúng ta cần phải đo lường về calorie rất là kỹ càng. Okay. Thế thì theo Lê hiểu là tức là không là cái chương trình đấy là nó áp dụng trong vòng 2 tháng nên mình sẽ dùng một lượng protein nhiều như thế. Nhưng mà sau khi khách hàng đã về được cái đúng cái cân nặng như mục tiêu rồi thì sau đấy sẽ giảm xuống uống bao nhiêu thìa protein một ngày ạ? After they get out of the program, the protein total together will be back from 0.8 to 1 grams per times the weight. 0.8 to 1. Thì sau khi mà họ đã giảm cân rồi, sau khi mà kết thúc chương trình đấy rồi, họ trở về cái ngưỡng bình thường ấy, thì ngưỡng bình thường đó là protein là trong khoảng từ 0,8 gram cho đến 1.0 nhân với cái hệ số trọng lượng cơ thể. Back to normal. Tức là quay trở lại chỉ số bình thường. But include all the food that have the protein. Nhưng mà sẽ bao gồm tất cả cái đồ ăn mà có chứa protein, đúng không ạ? Cho em hỏi một câu hỏi là thông thường khi tham gia vào chương trình Body Key thì mình sẽ tham gia cái bài khảo sát và được Body Key tư vấn là cái lượng ăn đầu vào của mình ấy, thì dùng để cân bằng với cả BMI. Thế thì để đảm bảo là mình giảm được cân mà nó an toàn cho sức khỏe, nghĩa là không ảnh hưởng đến não hay đến hệ thần kinh hay là tim mạch hay gan, thì giống như là cái giáo sư Mai vừa chia sẻ ngày hôm qua, thì trong cái bài trình bày của anh ở đây thì có cái khuyến nghị là cái lượng đầu vào, cái calo mình nạp vào ấy thì bằng lượng đầu vào trừ cái 300. Thì trong trường hợp này thì anh sẽ giải thích cho khách hàng như thế nào? 300, yes. Okay. I try before according to the in-body band. Tôi đã cố gắng trước đây khi mà tôi theo sát bằng in-body band. Okay, and the weight it lost but it's slow. Thì cái việc giảm cân nó vẫn giảm nhưng mà nó sẽ giảm chậm hơn. It's too slow for me. Thì đối với tôi là nó giảm như vậy là giảm, quá là chậm so với tôi. It's too slow for me. Nó quá chậm so với tôi thôi. That's why I have my own downline. Do đó là tôi mới có hệ thống riêng, tuyến dưới riêng của tôi. I group up 20 of my leaders. Tôi mới gom lại là 20 người lãnh đạo của tôi To test để có thể kiểm tra. First, for the new formula BMR minus 300. Xem là cái công thức BMR trừ đi 300 đấy nó đúng như thế nào trong cái group 20 người đấy. And compare to the normal. Và so sánh với cái chế độ bình thường theo như những cái khuyến nghị kia. It's faster. Thì cái chế độ từ đội nhóm của tôi thì nó nhanh hơn. And the metabolism rate is still good. Và cái chỉ số chuyển hóa cơ thể vẫn rất là tuyệt vời, tăng lên. So that's why I tell them that this is my formula. Do đó đấy là lý do vì sao mà tôi chia sẻ với các anh chị rất kỹ, đây là công thức từ tôi và đội nhóm của tôi mà thôi. That's the one that I apply on myself. Đó là cái mà chúng tôi đang áp dụng cho đội nhóm của chúng tôi. But with the Amway, the in-body band is BMR.
Còn lại thì với Amway và Embody Band nó vẫn rất là đúng so với những cái chia sẻ. But for me, it's too slow for me. Chỉ có điều là nó quá chậm so với tôi thôi. When it's too slow, Amway people they don't want. I mean, bởi vì đối với tôi một cái chia sẻ từ những nhà phân phối thì trong Amway các anh chị biết ở đây khi mà chúng ta giảm quá chậm và cái hiệu quả đến quá chậm, But đối it với khách hàng chúng ta họ không được. but it have to be based on the scientific Nhưng mà nó vẫn phải tốt nhất về mặt khoa học, đúng không ạ? and not harm to your body. Và không gây ảnh hưởng đến sức khỏe của chúng ta. Yeah, that's why I have to test on my team first. Và đó And là lý it do vì works. sao mà chúng tôi kiểm tra rất là kỹ với đội nhóm của chúng tôi khi mà chúng tôi làm cái công thức này. Câu hỏi của em là em muốn hỏi anh ấy là anh có kinh nghiệm chia sẻ với những khách hàng nào có vấn đề bướu cổ hay không? Tại vì bị bướu cổ, tại vì những người bướu cổ họ sẽ rất là ngại dùng đậu nành, và tức là có trong protein của mình á. Không biết là anh đã có kinh nghiệm với những khách như vậy hay không, và cái cách mà anh chia sẻ với họ. Chị chờ một chút để em dịch cái biếu cổ này. Thyroid syndrome. Okay. Yeah, so if they have any issue with that happens, that's Okay. Okay. If they have the thyroid, right? Most of the people that they have the problem, they call it hypothyroid. There are two types, hyper and hypo. Okay. The one that they eat less. They eat less, but they get fat very easy. Okay. They call it hypothyroid. Cường giáp. Tức là khi mà chúng ta nói về bệnh biếu cổ như vậy thì sẽ có hai cái trường hợp xảy ra, đó là cường giáp và thiểu giáp. My sister-in-law, she also has a thyroid syndrome. Chị dâu của tôi thì cũng có cái vấn đề về biếu cổ như vậy, về thiểu giáp. This affect on the hormones directly. Thì cái điều đó nó gây ảnh hưởng đến hormone một cách trực tiếp. Okay, and it's a very difficult situation for the person who has the thyroid. Và thực ra đó là một cái tình huống rất là khó cho những người khách hàng mà họ bị gặp vấn đề về biếu cổ. But they get into my program. Nhưng mà sau đó họ tham gia vào chương trình của chúng tôi. The result not 100%, but around 40 to 50%. Thì cái kết quả nó không đạt được giống như 100% so với những người khác, nhưng mà kết quả vẫn đạt được từ 40 đến 50%. If I take 2 months, they will take 4 months. Thì nếu như mà chúng ta cần 2 tháng thì họ có thể cần 4 tháng. But later and later, the hormones will be improved. Nhưng mà sau đó thì cái hormone nó sẽ được tiếp tục tăng trưởng và sẽ được tiếp tục cải thiện. And better Và trở nên tốt dần lên. Yes. Dạ. The conclusion, they can get to the program, but slow result. Vậy thì cái câu trả lời tốt nhất cho chị đó là họ vẫn có thể tham gia vào chương trình, nhưng mà cái kết quả của họ có thể chậm hơn những người khác. No effect, I mean no harmful for them. Đối với chúng tôi thì không thấy những cái ảnh hưởng xấu đến sức khỏe cho họ. Okay. Anh Sơn trước. Hồi nãy là thầy có nói là thầy tổ chức cái OPP bằng Body Key tại trung tâm của thầy. Thầy có thể chia sẻ là cái cách thầy tổ chức như thế nào không? Oh, okay. Okay. The OPP, there are 3 sections. Thì cái bài OPP Body Key đấy thì có 3 phần. Okay. The first one, cái phần đầu tiên là the first one, there will be the first speaker. The first speaker will talk about the importance of the good things when they lose their weight. Thì chúng tôi sẽ có một diễn giả đầu tiên, phần đầu tiên là của diễn giả đầu tiên. Họ chia sẻ là cái điều mà tuyệt vời khi mà chúng ta có thể giảm cân một cách lành mạnh. Why they have to lose their weight? Tại sao chúng ta lại cần phải giảm cân đi? And explain how many ways in this world to lose their weight. Và giải thích cho họ rằng là có bao nhiêu cách trên thế giới này có thể giúp cho chúng ta giảm cân. And tell them which way is the best way. Và sau đó nói cho họ là cách nào là cách tốt nhất. And show them the results of our program. Và chỉ cho họ kết quả mà chúng ta đạt được từ cái chương trình của chúng tôi. To make them believe in our program. Và ngay cái phần đầu tiên nó giúp cho họ là tin tưởng vào chương trình của chúng tôi trước. And tell them how we do it. Và nói cho họ là chúng tôi đang làm những gì. This is the first part. Đó là cái phần đầu tiên trong bài OPP. To make them
interested and try to get into the program. Để làm cho họ yêu thích và quan tâm đến chương trình này, mong muốn tham gia chương trình. The second part, Phần thứ hai, we have 5 testimonials. chúng tôi có 5 cái người tức là chia sẻ cảm nhận. Who experienced in the program? Who experienced in the program? Tức là những người đã có kinh nghiệm, trải nghiệm với cả chương trình này And very successful. và rất là thành công với chương trình. Let them talk. Để cho họ chia sẻ cảm nhận. 5 minutes per person. 5 phút một người. Chúng ta có 5 người. And the last part, và cái phần cuối cùng is a success rally. Đó là success rally. Yeah. Một đại hội thành công. Emerald and up. Để có thể chia sẻ cho những người Emerald trở lên. Yeah. The total overall around 2.5 hours. Và toàn bộ chương trình OPP nó kéo dài khoảng hơn 2 tiếng, 2 tiếng rưỡi. Okay. Thì đó là cái cách mà chúng tôi đang vận hành hiện tại. Okay. Thank you so much. Chúng tôi có một cái khách hàng mà họ nặng 105 cân, họ thành công nhiều khách hàng. Một số khách hàng ấy chứ không phải là ít đâu. Thế và họ cũng rất là mong muốn giảm cân. Thì với cái trường hợp như thế này thì cái vận động rất là khó khăn. Vậy thì anh có một cái kinh nghiệm nào để giúp tư vấn cho những người này? Những cái bài tập cụ thể, bởi vì là chúng tôi ở rất là xa họ. Actually, for the overweight, 100 over kilograms, they have a problem with that joint. Thực ra đối với đa số những người mà trên 100 cân thì họ đều có vấn đề về cái khớp xương. We have to skip some posture. Do đó là với một số bài tập thì chúng ta cần phải bỏ qua cho họ, họ có thể không tập. Most likely the squat one. Gần như là cái bài tập squat mà đứng lên ngồi xuống họ sẽ không thể làm được. The one that doesn't affect on the joint, they can do it. Với những cái bài tập mà nó ảnh hưởng đến cái cấu trúc khớp ấy, thì họ sẽ không có thực hiện được. It will be very difficult to those guys to do any exercise. Và thực sự phải nói rằng là sẽ rất khó để cho những người này họ thực hiện bất cứ bài tập nào. But I will encourage them to do it as much as you can. Nhưng mà tôi luôn luôn là khích lệ và động viên họ là hãy có thể làm nhiều nhất có thể. Step by step. Từng bước một. At first they cannot finish it. Đầu tiên thì họ có thể là không hoàn thành những bài tập. Doesn't matter. Không vấn đề gì cả. Let them start. Cứ để họ khởi động trước, họ bắt đầu. And they can do more and more. Và sau đó họ có thể làm tốt dần lên, làm nhiều. Because the muscle will be building more and more each day. Bởi vì lượng cơ của chúng ta thì được xây dựng hàng ngày, mỗi ngày lên một chút. Okay. And another one that I recommend for the over 100. Và một cái phần khác nữa mà tôi luôn luôn khuyến cáo cho những người mà trên 100 kg. Okay. The most important, they have to strolling, walk, not run, walk. Cái điều quan trọng nhất đó là họ phải trải nghiệm, đó là họ phải đi bộ chứ đó. Tức là chưa cần họ chạy nhưng họ phải đi bộ. Increase a bit more speed, not normal speed. Và sau đó thì họ tăng tốc dần lên chứ không phải là đi bộ với một cái vận tốc bình thường. Half an hour. Khoảng nửa tiếng. Yeah. That's it. Và điều đó là cái mà tôi luôn luôn là khuyến cáo cho những người trên 100 kg. To get him into the discipline. Bởi vì là cái điều đó sẽ giúp cho anh nâng cao tính kỷ luật. Right. But you have to be very more careful and take care of them very closely. Nhưng mà các anh chị là một người mentor thì các anh chị luôn luôn phải lưu ý đó là các anh chị chăm sóc họ thực sự là gần gũi, tức là dành cái điều quan tâm cho họ nhiều hơn những người khác nữa. Because most of the 100 over, they have the problem with the blood pressure. Bởi vì với đa số những người mà trên 100 kg thì họ đều đã gặp vấn đề về huyết áp cao rồi. Cholesterol, blood pressure. Rồi cholesterol, rồi some huyết áp. people with the blood sugar. Một số người thì là đường trong máu cao nữa. Everything. Rất nhiều bệnh. So it's the special for you have that's called the difficult case. Do đó đây là một cái nhóm mà chúng ta có thể gọi là những nhóm ca khó đấy, thì phải có chăm sóc đặc biệt. If you don't have the experience for the normal case, no need to go for the advanced case. Thì đối với tất cả các anh chị, nếu như chúng ta chưa thực sự trải nghiệm và chúng ta có những cái kinh nghiệm tốt với cả những cái trường hợp mà bình thường ấy, thì chúng ta đi với những ca khó đấy thì sẽ gặp rất khá nhiều vấn đề đấy. Otherwise, you will feel not believe in yourselves. Và nếu mà chúng ta không giúp được những ca khó như vậy thì quay trở lại chúng ta cũng sẽ không tin tưởng bản thân mình. You start with the not so advanced case first, and when you take care of them and change, that you can do it.
tốt nhất là chúng ta hãy bắt đầu với những trường hợp mà nó không phải là quá khó làm cơ bản trước. Chúng ta làm được chúng ta tự tin hơn rồi chúng ta nâng cao cái trình độ chúng ta dần lên. That's my advice. Thì đó là cái lời khuyên của tôi. Chúng ta sẽ có một khoảng cuối cùng được không ạ? Vâng ạ. Tôi xin phép được hỏi một câu hỏi này ạ. Theo như là cái version 1 Body Key chúng tôi là những người thực hiện thì chúng tôi có những cái đội nhóm để thi đấu và chăm sóc những cái người khách hàng của mình. Thế tuy nhiên nếu như một người user mentor mà có thể là chăm sóc được rất là nhiều người, và đặc biệt là trong cái câu chuyện của anh thì nói là hệ thống của anh có hàng trăm người, hàng nghìn người như vậy, thì cái việc dành thời gian như thế nào để có thể chăm sóc được và tạo ra được cái hệ thống? Chia sẻ chúng tôi kinh nghiệm đó. Tôi cảm thấy là rất là mất thời gian, rất là khó khăn. The way to take care of the customer. For me, my own customer, I cannot take care more than 10. Thì với kinh nghiệm của tôi thì khi mà chúng ta chăm sóc những người khách hàng của chúng tôi thì kể cả với bản thân tôi thì tôi không có đủ khả năng để có thể chăm sóc được nhiều hơn 10 người. If more than 10, it's not effective. I cannot take care of them. Đối với tôi nếu mà trên 10 người thì nó không còn hiệu quả nữa để có thể chăm sóc họ một cách toàn diện. The way to do it. Vậy thì cái cách mà chúng ta làm với họ. We have to build more mentor. Chúng ta phải có thêm nhiều mentor trong đội. Train more mentor. Huấn luyện thêm nhiều mentor. And let them help to help us to take care of the customer. Và để giúp cho các mentor giống như cánh tay nối dài, chúng ta cũng có thể chăm sóc được cho những khách hàng. At the same time. Trong cùng một lúc. Don't worry that we waste time. Đừng lo lắng là chúng ta tốn quá nhiều thời gian cho những khách hàng. We have to waste time. Bởi chúng ta cần phải tốn nhiều thời gian như vậy. Because it's worth to waste time. Bởi vì nó đáng để chúng ta tốn nhiều thời gian như vậy. We have loyalty customer. Chúng ta có những khách hàng trung thành. We have the future IBO. Chúng ta có những nhà phân phối tương lai. And we can build a relation. I can suppose like Leo. Và chúng ta có thể tăng cường cái he mối is quan hệ. my new customer. Okay? The way the old way when we sponsor, I want to build more relation with you. Thì với một người khách hàng như là anh Dương ở đây thì tôi luôn luôn muốn tăng cường cái mối quan hệ. It's not easy for me to meet him every week if he is customer. Thì trước đây với những cái cách mà chúng ta chia sẻ cơ hội kinh doanh thông thường ấy, thì rất là khó để chúng ta có thể gặp khách hàng của chúng ta hàng tuần để có thể gặp gỡ họ và nói chuyện với họ. But with the Body Key program, he is very happy for me to meet him. Nhưng mà với Body Key thì người khách hàng chúng ta lại cực kỳ vui mừng và hạnh phúc khi mà hàng tuần được gặp chúng ta. So I can have chance to follow him. Do đó tôi có thêm cơ hội để tiếp tục theo sát cái tiến độ của anh ấy. To help him to change his health. Và tiếp tục giúp cho anh ấy thay đổi cái sức khỏe. I can have more chance to talk about his life. Và chúng ta có thêm nhiều cơ hội để hiểu nhiều hơn về cuộc sống của anh ấy. I can know his attitude. Tôi có thể hiểu hơn nhiều về thái độ của anh ấy. I can know his dream. Có thể hiểu hơn về ước mơ của anh là gì. I can sponsor him very easy. Và lúc đó tôi có thể bảo trợ anh một cách rất là đơn giản. And he can become the new legs. Và anh ấy sẽ có thể trở thành chân mới của tôi. So I don't care to waste time. Do đó tôi không có lo ngại về việc là chúng ta tốn thời gian cho các trường hợp khách hàng của chúng ta. I care only no customer, nothing to do. Cái mà tôi lo lắng nhất đó là tôi không còn khách hàng nào và tôi không có việc gì để làm mà thôi. This is a very good activities to meet customer, to meet new downline, to build more relation, to know their dreams, to know their life, and we can have new legs. Đó là cơ hội tuyệt vời để chúng ta có thể hiểu thêm về họ, cuộc sống của họ, ước mơ của họ, và từ đó thì giúp cho họ có một cuộc sống tốt hơn và chúng ta có một chân mới, đúng không ạ? It's the way to follow the people very naturally. Và đó là cách mà chúng ta theo sát mọi người, bám sát tiến độ với họ một cách rất là tự nhiên. In the old way, when I sponsor, it's like the follow up is the business follow up. Theo những cái cách mà chúng ta đang làm trước đây ấy, thì khi mà chúng ta muốn theo sát một người khách hàng, một người tuyến dưới chúng ta, thì đó là theo một cái cách mà luôn luôn phải nói về kinh doanh. This kind of the follow up is the friends follow up. It's been meeting, friends meeting. Nhưng mà với Body Key thì nó giống như là một gặp gỡ giữa những người bạn. It will build more strong relation. Nó giúp cho chúng ta tăng cường mối quan hệ gắn kết hơn. And strong business. Và từ đó thì cái kinh doanh của chúng ta cũng sẽ bền chặt hơn. And your team will be bigger and bigger by this. Và từ đó thì cái đội nhóm chúng ta sẽ trở nên lớn dần lên thông qua những công việc như vậy.
And when you take care of 1 to 10 customer, after that, you will have more experience and you will spend less time because you know what is the good criteria, what is the key important to check up, and you can take care more and more people by less time. Và khi mà chúng ta đã có thể là có kinh nghiệm và chúng ta có thể chăm sóc được khoảng 10 người như vậy rồi, chúng ta có nhiều kinh nghiệm hơn thì những cái trường hợp tiếp theo chúng ta sẽ xử lý theo ít thời gian hơn. Chúng ta sẽ biết được đâu là cái yếu tố quan trọng nhất để có thể chia sẻ với họ, và từ đó khi mà chúng ta có thể là tăng cái số lượng người lên nhưng mà chúng ta sử dụng thời gian hiệu quả hơn. When you listen to me through two sections, you will feel a bit difficult. Bởi vì khi mà các bạn nghe về tôi nói trong ngày hôm nay hai cái bài nói này, không biết là có cảm thấy khó khăn không? You feel very difficult sometimes because many things to do. But when you get into the field and you experience it, you will see that you can do it step by step. Bởi vì mặc dù nghe tôi nói là rất nhiều slide, rất nhiều những cái chia sẻ, nhưng mà thực sự khi mà chúng ta đi ra ngoài thị trường thì chúng ta thực sự là làm với họ, chúng ta lăn xả với họ thì chúng ta sẽ thấy công việc nó dễ dàng hơn rất nhiều. Yeah, and it's not difficult and it's not easy. Thực ra nó không hề khó khăn, nó không hề dễ dàng. It's not difficult. It's not easy. Nó không hề khó khăn, nó không hề dễ dàng. But it's possible for you. Nhưng mà nó là khả thi dành cho tất cả các anh chị. Vâng, cảm ơn tất cả các anh chị và chúng ta sẽ dành thời gian nếu chúng ta có cơ hội tối nay Double Diamond chúng ta cũng sẽ tham gia cùng gala dinner với tất cả các anh chị. Chúng ta sẽ có nhiều cơ hội nói chuyện hơn. Bây giờ thì để cho ban tổ chức nhắc nhở các anh chị được không ạ? Một tràng pháo tay thật lớn cho Double Diamond Bravo của chúng ta được không ạ? Thank you. Chia sẻ rất tích cực.